Cuối triều đại nhà Thanh, có một thương nhân nổi tiếng tên là Trần Đình Hải, ông ta có vô số tài sản nhưng lại không có con cái. Ngay lúc ông ấy đang tuyệt vọng, tình cờ cứu được một nhà phong thủy hàng đầu của triều đình nhà Thanh là Kim Sơn. Hai người vừa gặp đã thân, Lý Kim Sơn liền ở lại nhà Trần. Thấm thoát đã nửa năm trôi qua, chỉ một lần, sau 3 vòng rượu, Trần Đình Hải bày tỏ nỗi khổ tâm trong lòng. Hiền đệ, anh, Trần Đình Hải, mặc dù có cả gia tài, giờ đã qua tuổi trung niên, nhưng dưới gối lại không có nổi một mụn con. Lý Kim Sơn có chút kinh ngạc, anh ấy đã xem qua tướng mạo của Trần Đình Hải từ trước. Vốn là người không có số giàu nhưng lại sở hữu gia tài khổng lồ, vốn dĩ phải có 2 con trai và 1 con gái, nhưng lại không có nổi một đứa con nào. Mệnh cách của anh ấy dường như đã bị thay đổi, trong nửa năm qua ở nhà họ Trần, ăn uống không trả tiền, đã bắt đầu thấy áy náy. Liền động lòng trắc ẩn, muốn giúp Trần Đình Hải tìm hiểu nguyên nhân. Anh Trần, tôi xem tướng anh lẽ ra phải có đông con cháu, sao lại không có nổi một mụn con? Mệnh cách của anh chắc đã xảy ra vấn đề. Hiền đệ, anh còn biết xem tướng nữa à? Lý Kim Sơn mỉm cười gật đầu. Ngày hôm sau, Lý Kim Sơn liền giúp Trần Đình Hải xem phong thủy. Phong thủy nhà ở không có vấn đề gì, vậy rất có thể là phong thủy âm trạch có vấn đề. Trần Đình Hải dẫn Lý Kim Sơn đến khu mộ tổ của nhà họ Trần. Khi thấy phong thủy ở đây, Lý Kim Sơn không khỏi kinh ngạc. Đây là thế phong thủy dấu vàng dưới gối. Hiền đệ, mắt nhìn thật tinh tường. Phong thủy mộ tổ nhà tôi đúng là dấu vàng dưới gối, tụ tài. Lý Kim Sơn khẽ nhíu mày, anh đã hiểu lý do Trần Đình Hải không có con cái. Trần Đình Hải vốn là mệnh bận rộn với thất sát nhập mệnh, người có mệnh cách này bận rộn, cả đời cũng không có tiền của. Thế nhưng anh ta lại có cả gia tài khổng lồ, dấu vàng dưới gối là thế phong thủy tụ tài cao cấp, nhưng không phải ai cũng có thể chôn ở huyệt bảo địa. Nếu muốn chôn tại huyệt bảo địa này, tổ tiên phải có đức dày và phúc lớn. Nếu không, sẽ tổn hại đến đời sau, khiến hậu duệ tuyệt tự tuyệt tôn. Nhìn ngọn đồi giống hình chiếc gối và 2 ngôi mộ nằm trên đó, Lý Kim Sơn bước tới 2 bước, nghiêm mặt nói: trong thuật phong thủy có câu này, gọi là dấu vàng dưới gối tuyệt tự tuyệt tôn. Thế phong thủy dấu vàng dưới gối đòi hỏi âm đức và phúc báo rất lớn của người đã khuất, tổ tiên nhất định phải có âm đức và phúc báo rất dày. Trần Đình Hải nghe tới đây liền làm vẻ mặt hoảng hốt, thế phải làm sao đây? Hiền đệ có chỗ nào không cần âm đức và phúc báo mà cũng là bảo địa không? Lý Kim Sơn trả lời ngay có thì có, nhưng Lý Kim Sơn còn chưa nói xong, Trần Đình Hải nghe tới đây đã mừng rỡ khẩn cầu: hiền đệ, em phải giúp anh, nếu không, anh Trần Đình Hải sẽ tuyệt tự tuyệt tôn mất. Lý Kim Sơn nhíu mày chặt, anh Trần, không phải tôi không muốn giúp anh, nhưng nếu tôi giúp anh nghịch thiên cải mệnh, ắt sẽ phải chịu thiên khiển. Nặng thì bị sét đánh chớt, không có kết cục tốt, nhẹ thì mù mắt què chân, 3 kiếp không ngừng gặp tai họa. Lý Kim Sơn bày tỏ sự lo lắng trong lòng, nhưng Trần Đình Hải quỳ xuống khẩn cầu, cảm kích báo đáp: hiền đệ, vì anh đã cứu mạng em hãy giúp anh đi, nếu em bị thiên khiển, anh nhất định sẽ phụng dưỡng em tới cuối đời. Lý Kim Sơn thở dài, anh là người biết ơn và báo đáp. Thấy đối phương khẩn cầu tha thiết, cuối cùng anh cũng mềm lòng. Lý Kim Sơn chọn một ngày lành tháng tốt, chuẩn bị động thổ và di rời mộ phần của cha mẹ Trần Đình Hải. Trên đường lưu lạc, Lý Kim Sơn tình cờ phát hiện một huyệt phong thủy bảo địa hạng nhất gọi là Liên Bồng Bão Tử. Chôn cha mẹ Trần Đình Hải ở đây là rất phù hợp. Khi Trần Đình Hải thấy thế phong thủy của huyệt Liên Bồng Bão Tử, trong lòng vô cùng kinh ngạc. 7 ngọn đồi bao quanh, nhìn từ xa trông như một bông sen. 7 ngọn núi giống như các hạt sen, được bao quanh bởi các ngọn đồi. Bên cạnh 7 ngọn núi còn có một ngọn núi cao, đây chính là chủ phong của huyệt Liên Bồng Bão Tử. Giống như một người lớn đang chăm sóc 7 đứa trẻ. Hiền đệ, nếu anh chuyển mộ phần cha mẹ tới đây, có phải sẽ có con nối dõi không? Liên Bồng Bão Tử là thế phong thủy sinh con hạng nhất, nhìn thấy 7 ngọn núi được bao quanh, giống như 7 hạt sen trong bông sen. Dự báo sẽ sinh được 7 đứa con trai. Theo yêu cầu của Lý Kim Sơn, Trần Đình Hải chôn cha mẹ mình ở đỉnh núi cao nhất của dãy núi này và xây 7 ngôi mộ trống dưới 7 ngọn núi này. Khi mọi việc đã hoàn tất, mặt đất bỗng nhiên rung chuyển. Trời quang mây tạnh nhưng sấm chớp đùng đùng. Lý Kim Sơn hoảng sợ, mặt tái xanh. Trần Đình Hải cũng hoảng hốt không biết làm sao. Hiền đệ, chuyện gì xảy ra vậy? Lý Kim Sơn im lặng, anh bỗng cảm thấy tầm nhìn ngày càng mờ dần. Cuối cùng chìm vào bóng tối, trở thành một người mù. Anh đã sớm đoán trước sẽ chịu thiên khiển, không ngờ lại đến nhanh như vậy. Sau khi Trần Đình Hải chuyển mộ phần cha mẹ đến huyệt Liên Bồng Bão Tử, chỉ trong vòng 1 năm, vợ ông, dù đã ngoài 50, vẫn liên tiếp sinh cho ông 7 đứa con trai. Điều này ứng với lời Lý Kim Sơn đã nói, liên sinh thất tử. Trần Đình Hải vui mừng có 7 đứa con trai, vô cùng hạnh phúc. Trong 2 năm đầu chăm sóc Lý Kim Sơn rất chu đáo, cho ở trong phòng khách tốt nhất. Mỗi ngày đều có sơn hào hải vị phục vụ, nhưng thời gian trôi qua, Trần Đình Hải cảm thấy nuôi một người mù vô dụng trong nhà là điềm xui. Ông cũng quên đi những lời đã hứa ban đầu, ông đuổi Lý Kim Sơn ra khỏi phòng khách tốt nhất, chuyển anh ta vào căn phòng chứa củi, còn đổi sơn hào hải vị thành đồ ăn thừa. Lý Kim Sơn vô cùng phẫn nộ, tìm Trần Đình Hải để nói lý lẽ, nhưng anh lại phát hiện một sự thật không thể chấp nhận. Trần Đình Hải đắc ý nói, 2 năm trước tôi cứu anh là vì tôi nhìn thấy lệnh bài kinh thiên trên người anh. Tôi đoán anh là thầy phong thủy trốn khỏi hoàng cung, nên mới đưa anh về nhà nuôi dưỡng. Chỉ là để lấy lòng anh, giúp tôi tìm một huyệt phong thủy bảo địa, để tôi có thể duy trì dòng dõi nhà họ Trần. Bây giờ tôi đã có 7 đứa con trai, anh chẳng còn giá trị gì nữa. Tại sao tôi phải tiếp tục nuôi anh nữa?
Lý Kim Sơn lúc này mới hiểu ra, từ đầu đến cuối Trần Đình Hải đều đã tính toán anh. Sau khi biết sự thật, anh vô cùng phẫn nộ, Trần Đình Hải, kẻ tiểu nhân vô ơn, tôi sẽ liều mạng với anh. Lý Kim Sơn muốn liều mạng nhưng bị Trần Đình Hải đá ngã, sau đó nhốt anh vào chuồng ngựa, cho ăn ngủ chung với ngựa. Thời gian bị nhốt kéo dài suốt 10 mấy năm, mãi cho đến khi ông nội tôi, Lý Thiên Thành, xuất hiện, số phận của Lý Kim Sơn mới thay đổi. Khi đó, ông nội tôi chỉ mới 10 mấy tuổi, làm công ngắn hạn cho nhà Trần Đình Hải, chủ yếu là chăm sóc ngựa, vì vậy mà ông quen biết Lý Kim Sơn đang sống trong chuồng ngựa. Theo thời gian trôi qua, hai người trở thành tri kỷ khác tuổi. Lý Kim Sơn kể cho ông nội về hoàn cảnh của mình, ông nội rất đồng cảm với tình cảnh của Lý Kim Sơn, thường mang đồ ăn ngon về cho anh. Mối quan hệ giữa hai người ngày càng tốt đẹp, Lý Kim Sơn nhận ông nội làm đệ tử, đặt tên là Lý Thiên Thành, truyền toàn bộ kỹ năng của mình cho ông. Qua lời kể của ông nội, Lý Kim Sơn biết rằng Trần Đình Hải chẳng phải người tốt, thường ngày ức hiếp kẻ yếu, coi thường mạng sống người khác, không việc ác nào không làm. Hắn là một ác bá khét tiếng trong vùng, điều này càng khiến anh hối hận vì đã giúp kẻ ác tìm ra một huyệt phong thủy bảo địa. Không ngạc nhiên khi thiên khiển lại đến nhanh như vậy. Thoáng chốc đã hơn 20 năm trôi qua, 7 đứa con trai của Trần Đình Hải, đứa thì thành sĩ quan quốc quân, đứa thì cưới con gái nhà quyền quý. Thế lực nhà họ Trần ngày càng lớn mạnh, chẳng khác nào hoàng đế của thành Tân Châu. Ông nội tôi đã chăn ngựa cho nhà họ Trần suốt bao năm nhưng không nhận được một đồng. Đi đòi tiền công còn bị đánh một trận. Trong lòng uất ức, ông kể chuyện này cho Lý Kim Sơn nghe. Lý Kim Sơn nghe xong vô cùng phẫn nộ, anh nghiêm mặt nói: "Thành Nhi, ta muốn con làm một việc, con có dám không?" "Sư phụ, chỉ cần không phải việc trái đạo đức, không có gì con không dám. Ta muốn con phá hủy thế phong thủy liên bồng bão tử của tổ tiên Trần Đình Hải." Ông nội tôi lập tức đồng ý, một là để báo thù cho sư phụ, hai là để trừ khử mối họa cho dân thành Tân Châu. Thấy ông nội đồng ý, Lý Kim Sơn rất hài lòng, liền dạy ông cách phá thế phong thủy liên bồng bão tử. "Thành Nhi, con nghe kỹ, đừng có lơ là, muốn phá thế liên bồng bão tử, phải thực hiện vào đêm trăng tròn, khi mặt trời chưa lặn. Trước đó, con cần phải nằm chờ sẵn phía sau mộ cha mẹ Trần Đình Hải. Đợi đến khi trăng sáng lên, con sẽ thấy trên đỉnh mộ sẽ xuất hiện một bông sen. Sau đó, từ bông sen sẽ có 7 đứa trẻ nhảy ra quây quanh ông bà chúng. Rồi con sẽ thấy từ mộ bước ra một đôi vợ chồng già cùng chơi đùa với 7 đứa trẻ. Lúc đó, con đừng sợ, hãy canh đúng lúc, chạy lên đỉnh mộ, nắm chặt bông sen và nhổ bật gốc nó lên. Rồi lập tức quay người chạy đi, nhớ là tuyệt đối không được quay đầu lại." Nghe xong, ông nội tôi vẻ mặt đầy tò mò hỏi: "Sư phụ, nếu con quay đầu lại thì sẽ thế nào?" "Con sẽ bị dọa chết." Dù đã học được kỳ môn phong thủy từ Lý Kim Sơn trong vài năm, ông nội tôi chưa từng có kinh nghiệm thực chiến. Nghe lời sư phụ nói huyền bí như vậy, ông vẫn có chút không tin. Lý Kim Sơn dù đã mù vẫn hiểu ông nội tôi đang nghĩ gì, anh mỉm cười nói: "Thành Nhi, tối nay là đêm trăng tròn, đợi khi con đến đó sẽ biết sư phụ nói có đúng hay không." Ông nội tôi theo lời Lý Kim Sơn dặn dò, đến sớm và nằm phục phía sau mộ cha mẹ Trần Đình Hải. Phải nói là ông nội tôi rất can đảm, thậm chí còn ngủ thiếp đi phía sau mộ. Không biết từ lúc nào có cơn gió lạnh thổi qua, đánh thức ông. Ông nội ngẩng đầu nhìn lên bầu trời, lúc này trăng đã lên cao. Vẫn chưa thấy bông sen nào trên đỉnh mộ, chứ đừng nói là có 7 đứa trẻ xuất hiện. Ông nghĩ thầm, chắc sư phụ mình khoác lác thôi, định về nói lý lẽ với ông. Nhưng ngay lúc đó, một cảnh tượng kỳ lạ xảy ra. Ánh trăng chiếu lên đỉnh mộ, ánh sáng lóe lên không ngừng. 3 bông sen vàng từ từ hiện lên trên đỉnh mộ. 7 đứa trẻ nhỏ bằng ngón tay cái xuất hiện trên bông sen, sau đó nhảy xuống từ bông sen. Ngay khi chạm đất, chúng trở nên to lớn như những đứa trẻ bình thường. 7 đứa trẻ quây quanh mộ gọi ông bà: "Ông bà ơi, ra chơi với chúng cháu đi, đợi chút nhé, ông bà ra ngay đây." Dù có gan lớn, ông nội tôi cũng run rẩy vì sợ hãi. Ông nghe thấy tiếng ông lão vang lên từ trong mộ, rồi ngay sau đó thấy một ông lão và một bà lão mặc trang phục lộng lẫy bước ra từ trong mộ. Ông nội không dám chần chừ, nhân lúc 7 đứa trẻ đang chơi đùa cùng hai ông bà, ông lặng lẽ trèo lên đỉnh mộ, nắm chặt phần gốc của bông sen, dùng hết sức nhổ bật bông sen ra khỏi gốc, rồi lập tức quay đầu bỏ chạy. Ngay lúc đó, phía sau nổi lên cơn gió lạnh, cùng với tiếng khóc của 7 đứa trẻ và tiếng gào thét của hai ông bà: "Trả lại linh căn phong thủy cho ta, phá hoại phong thủy nhà họ Trần. Ta sẽ bắt ngươi đền mạng." Ông nội sợ hãi chạy trối chết. Có lẽ vì tò mò, trong lúc chạy trốn, ông nội vẫn quay đầu lại nhìn một cái. Chỉ thấy hai ông bà già và 7 đứa trẻ với gương mặt hung dữ đang lơ lửng trên không trung đuổi theo ông. Ông nội sợ hãi đến tái xanh mặt mày, không dám quay đầu lại, chỉ biết chạy thục mạng. Khi đã thoát khỏi phạm vi của huyệt liên bồng bão tử, tiếng động phía sau mới biến mất. Ông nội chạy một mạch về đến chuồng ngựa, kể lại cảnh tượng vừa rồi cho Lý Kim Sơn. Biết ông nội đã quay đầu nhìn lại, Lý Kim Sơn có phần ngạc nhiên. "Gan cậu lớn thật đấy." Khi biết ông nội đã phá hủy huyệt liên bồng bão tử, Lý Kim Sơn vui mừng cười ha ha. Giờ đây, tâm nguyện đã hoàn thành. Tối hôm đó, ông nội liền cõng Lý Kim Sơn rời khỏi nhà họ Trần. Huyệt phong thủy liên bồng bão tử của nhà họ Trần bị phá, chưa đến nửa tháng sau, nhà họ Trần gặp phải tai họa lớn. Trần Đình Hải không hề biết rằng huyệt liên bồng bão tử bị phá sẽ mang đến tai họa lớn thế nào cho nhà họ Trần. Ông đang bế đứa cháu mới sinh, cười tươi nhìn cháu chơi đùa, thì đột nhiên đứa trẻ trong tã ngừng thở mà không rõ lý do. Cùng lúc đó, những tin xấu liên tiếp truyền đến. Trong chưa đầy 1 tháng, 7 người con trai của Trần Đình Hải đều chết bất ngờ.
hơn 10 đứa cháu trai, cháu gái cũng đột ngột qua đời. Lúc này, Trần Đình Hải mới nhận ra có điều bất thường. Ông vội vã đi tìm Lý Kim Sơn ở chuồng ngựa nhưng đã không thấy bóng dáng anh, chỉ thấy trên tường có dòng chữ lớn: kẻ làm nhiều điều ác sẽ tuyệt tự tuyệt tôn. Trần Đình Hải chỉ biết trơ mắt nhìn hậu duệ lần lượt rời xa mình. Không chịu nổi cú sốc này, ông hóa điên. Nghe nói sau đó Trần Đình Hải chết khi đang nằm trên mộ của cha mẹ, bị chết cóng. Kẻ đáng thương ắt có chỗ đáng trách, nếu ông ta làm nhiều việc thiện, tích đức cho đời sau, có lẽ kết cục sẽ không bi thảm như vậy. Kể xong câu chuyện, ông nội nâng chén rượu lên, ông nội uống cạn chén rượu, chìm sâu trong hồi ức. Lý Thừa Phong tin tưởng tuyệt đối vào lời của ông nội, nhưng vẫn giả vờ không tin và nói: "Ông nội, câu chuyện này ông bịa giỏi lắm, kể thêm một câu chuyện nữa đi." "Đây không phải là chuyện bịa đâu, hãy vào gầm giường của ta và kéo cái hộp ra. Bên trong có một chiếc hộp nhỏ, mở ra xem sẽ biết ta nói thật hay không." Lý Thừa Phong kéo chiếc hộp ra từ dưới gầm giường, bên trong là một chiếc hộp nhỏ tinh xảo. Khi mở hộp ra, anh sững sờ tại chỗ, bên trong là một bông sen vàng, trên bông sen còn có 7 lỗ nhỏ, nhưng những hạt sen đã không còn. Dưới bông sen còn có một đoạn rễ sen. Nhìn vào bông sen trong hộp, Lý Thừa Phong ngạc nhiên nói: "Ông nội, đây là bông sen mà ông nhổ từ huyệt liên bồng bão tử sao?" "Đúng vậy, bông sen này được gọi là Tất Tử Liên, do linh khí của địa mạch hóa thành, hấp thu tinh hoa của trăng, là báu vật nghìn năm khó gặp, trên thế gian này có lẽ chỉ có duy nhất một bông sen này." Nhìn vào bông sen trong tay, Lý Thừa Phong cảm thấy xúc động không nguôi. Con người thực ra rất nhỏ bé, chỉ biết nắm giữ chút khoa học hiện đại mà phủ nhận những di sản văn hóa cổ xưa, đây là tổn thất lớn nhất của nhân loại. Lý Thừa Phong vốn định từ bỏ ý định mở lại Tùy Duyên Đường, nay đã đưa ra quyết định, dù có trở thành người như ông nội, anh cũng muốn mở lại Tùy Duyên Đường. Nhìn vào ánh mắt khao khát tri thức của cháu trai, ông nội bất đắc dĩ lắc đầu, trong lòng có chút hối hận vì đã kể câu chuyện này. Năm xưa, ông bất chấp tất cả để chọn con đường này cũng vì muốn khám phá những điều chưa biết và thần bí của thế gian này. Lý Thừa Phong nhìn ông nội với ánh mắt đầy kiên định, vẻ mặt nghiêm túc nói: "Ông nội, cháu muốn mở lại Tùy Duyên Đường." Ông nội không trả lời, chỉ nâng chén rượu uống cạn. Ông im lặng rất lâu rồi chậm rãi nói: "Con ạ, một khi đã bước vào con đường này, con sẽ không có duyên với vợ con, giàu sang, quyền lực. Con có sợ không?" Lý Thừa Phong không suy nghĩ mà trả lời ngay. Những gì ông nội nói như là mất vợ, cô độc, nghèo khó, bệnh tật là hình phạt của trời đối với những người dò tìm thiên cơ, được gọi là ngũ tệ tam khuyết. Ngũ tệ đứng trước, tam khuyết đứng sau. Ông nội thở dài, ngày đó, khi nhặt Lý Thừa Phong ở cạnh thùng rác, có lẽ đã là định mệnh. Định mệnh rằng con sẽ đi trên con đường này, vậy thì để ta cho con bái tổ sư, mở pháp nhãn cho con, truyền cho con lệnh Khâm Thiên. Ông nội lấy ra một miếng ngọc trao vào tay Lý Thừa Phong. Trên miếng ngọc khắc 3 chữ Khâm Thiên lệnh, phía sau khắc hình một con rồng sống động. Ngày xưa, Khâm Thiên lệnh là biểu tượng của thân phận phong thủy sư Khâm Thiên Giám, đại diện cho năng lực và địa vị. Dưới sự hướng dẫn của ông nội, Lý Thừa Phong quỳ 3 lạy 9 vái trước tổ sư môn Kỳ môn là Quách Phác, rửa mắt bằng nước trời, thanh tẩy thân thể bằng đất. Sau đó, anh nhận lấy la bàn tam hợp: "Tiểu Phong, từ hôm nay con là truyền nhân đời thứ 8 của phái Kỳ môn." Nước trời mở mắt để nhìn biến chuyển nhật nguyệt tinh tú, thân đi đất để tìm long mạch địa khí. "Hãy nhớ làm nhiều việc thiện, tích đức để tránh tai họa trời giáng. Không được dùng thuật để hại người. Cháu xin khắc ghi lời dạy của ông nội." Trong lòng Lý Thừa Phong không khỏi cảm thấy kích động. Từ hôm nay, anh chính thức trở thành một phong thủy sư Kỳ môn. Ông nội tìm kiếm trong phòng rất lâu, cuối cùng tìm thấy một chiếc túi dưới gối. Ông đổ tất cả đồ trong túi lên bàn, trên bàn rơi ra vài chùm chìa khóa, một vài chiếc mai rùa và một chuỗi khúc xương. Ông nội cầm một chùm chìa khóa đưa cho Lý Thừa Phong. "Đây là chìa khóa của Tùy Duyên Đường, giờ nó thuộc về con." Lý Thừa Phong nhận lấy chìa khóa, nhưng ánh mắt lại dừng ở những chiếc mai rùa và chuỗi xương. "Ông nội, đây là gì vậy?" "Ta cũng không biết, mấy chiếc mai rùa và chuỗi xương này đều là của Thái sư gia truyền lại cho ta. Trước khi ngài qua đời, ngài bảo ta tìm cách giải mã những chữ trên đó. Nhưng muốn giải mã chúng thật sự rất khó, đến cả ma quỷ cũng không nhận ra." Lý Thừa Phong cầm lên một chiếc mai rùa, trên đó khắc đầy những ký tự cổ xưa. Đây có lẽ là chữ Giáp Cốt. Lý Thừa Phong cũng không nhận ra những chữ cổ này. Những chiếc mai rùa và chuỗi xương này không biết đã truyền lại bao nhiêu đời. Thái sư gia và ông nội đều muốn giải mã chữ trên đó. Những chữ này còn cổ xưa hơn cả chữ Giáp Cốt. Một giáo sư nghiên cứu chữ Giáp Cốt suy đoán rằng chữ trên đó có thể là một loại văn tự cổ xưa hơn. Sáng sớm hôm sau, Lý Thừa Phong cầm chìa khóa ông nội đưa, một mình đến khu phố cổ của Thanh Châu. Con đường cũ kỹ dẫn lối, hai bên đường là hàng cây pháp thụ. Cửa tiệm hai bên đường khép kín, có một cửa tiệm với tấm biển sơn đỏ treo trên cửa, chữ vàng trên biển ghi Tùy Duyên Đường. Anh mở cửa bước vào Tùy Duyên Đường, nội thất bên trong rất đơn giản, tường trắng không trang trí nhiều, chỉ treo một bức chân dung tổ sư Quách Phác. Bên dưới chân dung là một bàn thờ. Lý Thừa Phong không nhận ra rằng từ khi bước vào Tùy Duyên Đường, bức chân dung của tổ sư đột nhiên cử động, hai mắt ông cứ nhìn chằm chằm vào anh. Diện tích của Tùy Duyên Đường không lớn, chỉ khoảng 3-40 mét vuông, bên trong là một phòng ngủ để nghỉ ngơi. Bên trái, sát tường là một chiếc bàn gỗ đỏ và một chiếc ghế thái sư. Ở cửa bên phải là một chiếc bàn trà được chạm khắc từ gốc cây và một bộ sofa gỗ đỏ. Lý Thừa Phong cúi xuống, thấy vài đồng tiền xu dưới bàn trà.
Anh nhớ ông nội từng nói rằng bố trí phong thủy của Tùy Duyên Đường gọi là mở cửa đón khách, là một thế phong thủy phổ biến để thu hút tài lộc, thường thấy ở các nhà hàng, câu lạc bộ, spa và khách sạn, với ghế sofa và bàn trà đặt bên phải cửa hoặc đại sảnh, dưới bàn trà đặt vài đồng xu. Trong mắt người bình thường, đây chỉ là nơi để khách nghỉ ngơi, nhưng trong mắt các phong thủy sư, đây là thế thu hút tài lộc và khách hàng. Lý Thừa Phong tiến đến bàn thờ, đầu tiên thắp 3 nén nhang cho tổ sư, sau đó bắt đầu dọn dẹp. Hơn 2 năm không có ai chăm sóc, nên tiệm phủ đầy bụi. Khi Lý Thừa Phong cúi đầu dọn dẹp, đột nhiên nghe thấy một giọng nói phía sau. "Này nhóc, lại đây lau dọn bàn ăn của ta." Giọng nói bất ngờ khiến Lý Thừa Phong giật mình, anh vội quay lại nhưng không thấy ai. Chỉ thấy bức chân dung của tổ sư treo trên tường, với vẻ mặt đầy nghi ngờ. Kỳ lạ, chẳng lẽ mình nghe nhầm? Lý Thừa Phong không để tâm, lấy khăn lau kỹ bàn thờ trước chân dung tổ sư. Khi anh cúi xuống lau bàn thờ, tổ sư Quách Phác trong bức chân dung mỉm cười và gật đầu. May là Lý Thừa Phong không nhìn thấy cảnh này. Lý Thừa Phong hoàn toàn không hay biết, tiếp tục dọn dẹp. Từ sáng đến trưa mới dọn dẹp sạch sẽ tiệm, vừa chuẩn bị uống nước nghỉ ngơi, một người phụ nữ khoảng 20 tuổi với gương mặt thanh tú xuất hiện ở cửa. Cô ngập ngừng một chút. "Tôi tên là Diệp Mộng Giao, đến tìm ông Lý." Lý Thừa Phong có chút ngạc nhiên, ông nội đã ẩn cư nhiều năm, không còn giúp ai xem phong thủy, vậy mà vẫn có người tìm đến. Nếu tôi đoán không lầm, cô đến tìm ông nội tôi vì cha của mình, phải không? Sao anh biết được? Diệp Mộng Giao hơi sửng sốt. Lý Thừa Phong đoán không sai, Diệp Mộng Giao tìm đến Lý Thiên Thành chính là vì cha của cô. 2 năm trước, cha của Diệp Mộng Giao đột nhiên thức dậy và không hiểu sao đôi mắt bỗng nhiên mù. Để chữa trị cho cha, gia đình Diệp đã mời nhiều chuyên gia y tế, đưa đến nhiều bệnh viện, nhưng đôi mắt vẫn không thấy ánh sáng. Sau 2 năm điều trị, mắt của Diệp Cô Thành vẫn không có tiến triển. Cách đây vài ngày, Diệp Mộng Giao nghe từ bác sĩ Trung y lão luyện Khương Quốc Hoa rằng bệnh của cha cô có thể không phải bệnh mà bác sĩ thông thường không thể chữa được, và ông ấy khuyên cô đến Tùy Duyên Đường tìm ông Lý Thiên Thành. Diệp Mộng Giao hàng ngày đều đến Tùy Duyên Đường, nhưng cửa tiệm đóng kín. Hôm nay cuối cùng cô đợi được cửa mở, nhưng người ra lại là Lý Thừa Phong. Diệp Mộng Giao với ánh mắt phức tạp, nhìn Lý Thừa Phong với giọng nghi ngờ. "Anh thật sự có thể chữa khỏi mắt cho cha tôi sao? Không chữa được thì không lấy tiền, nếu chữa khỏi thì ít nhất cũng 2,000 đồng." Lý Thừa Phong giơ 2 ngón tay lắc lư. Diệp Mộng Giao khẽ cau mày. "Nếu anh chữa khỏi cho cha tôi sẽ trả anh 10,000. Nếu không chữa được, anh phải đưa tôi gặp ông nội của anh." "Được." Lý Thừa Phong cố gắng giữ bình tĩnh. Với một người vừa tốt nghiệp đại học như Lý Thừa Phong, 10 vạn là một con số khổng lồ. Sau khi hai người đạt được thỏa thuận, Diệp Mộng Giao lái xe đưa Lý Thừa Phong về nhà cô ấy. Do Diệp Mộng Giao không có thiện cảm với Lý Thừa Phong, cô không nói với anh một lời nào trên đường. Rất nhanh, họ đến biệt thự của gia đình Diệp. Lý Thừa Phong vừa bước ra khỏi xe đã sững sờ trước cảnh tượng trước mắt. Một ngôi nhà độc lập 3 tầng, phong cách kiến trúc châu Âu trông rất uy nghi. Anh theo sau Diệp Mộng Giao vào biệt thự, Diệp Mộng Giao không quay đầu lại, giọng lạnh lùng nói: "Đi dép vào, đừng làm bẩn sàn nhà của tôi." Cảm giác nhục nhã dâng trào trong lòng. Vừa thay dép xong, một giọng nói vang lên trong phòng. "Mộng Giao, sao cháu lại đưa ăn mày về nhà?" Diệp Vô Song, cô của Diệp Mộng Giao, từ cầu thang bước xuống. "Cô, anh ấy là thầy phong thủy, là người cháu mời về để xem mắt cho ba." Lý Thừa Phong nén giận trong lòng, quay sang nhìn Diệp Mộng Giao. "Diệp tiểu thư, nếu gia đình cô không hoan nghênh tôi nghĩ chuyện này coi như xong." "Tạm biệt." Lý Thừa Phong vừa định rời đi thì một giọng nói giữ anh lại. "Đứng lại, nhà họ Diệp không phải là nơi anh muốn đến thì đến, muốn đi thì đi." Diệp Vô Song chỉ vào đôi dép Lý Thừa Phong đang mang, không hài lòng nói: "Anh làm bẩn đôi dép này rồi, đôi dép này có giá 200 đồng, anh phải bồi thường đúng giá, nếu không đừng mong rời khỏi nhà họ Diệp." Chưa kiếm được đồng nào lại còn phải đền 200 đồng, mặt Lý Thừa Phong tái lại. Lúc này, Diệp Mộng Giao khó chịu nói: "Cô à, dù sao anh ấy cũng là người cháu mời tới, để anh ta đi thôi." Diệp Vô Song tỏ ra không mấy hài lòng. "Cút đi, đồ ăn mày, đừng có hòng đến nhà họ Diệp mà lừa gạt nữa." Lý Thừa Phong không nói lời nào cay nghiệt, vì anh biết vào lúc này nói lời cay nghiệt cũng vô ích. Tiếc rằng trên người anh không có tiền, nếu có tiền nhất định anh sẽ rút 200 đồng ra và ném vào mặt cô ta. Anh tức giận xoay người chuẩn bị rời đi. Ngay lúc đó, một chiếc BMW tiến vào sân nhà họ Diệp, cửa xe từ từ mở ra. Một người đàn ông trung niên mặc áo dài xanh hơn 50 tuổi bước xuống xe. Diệp Vô Song thấy người đàn ông, vẻ mặt giận dữ ban đầu lập tức biến thành nụ cười rạng rỡ. Cô bước nhanh vài bước đến trước mặt người đàn ông. "Thầy Hồ, cuối cùng thầy cũng tới. Diệp tiểu thư, xin lỗi vì đã để cô phải chờ lâu." Lý Thừa Phong có chút ngạc nhiên, không ngờ lại gặp Hồ Nham Tùng ở đây. Người này không phải người bình thường, ông là phó hội trưởng Hiệp hội Huyền thuật Thanh Châu, thường xuất hiện trên các chương trình truyền hình nói về phong thủy và dưỡng sinh. Khi còn đi học, Lý Thừa Phong từng xem chương trình của ông. Diệp Vô Song mời Hồ Nham Tùng vào biệt thự, khi đi qua cửa ra vào, Hồ Nham Tùng nhìn thấy đôi dép trên sàn nhà, vẻ mặt hiền từ, ông mỉm cười nói: "Diệp tiểu thư, tôi thay đôi dép khác nhé, kẻo làm bẩn sàn nhà." "Thầy Hồ, thầy khách sáo quá rồi. Thầy đến nhà họ Diệp chúng tôi là vinh dự của chúng tôi." Diệp Vô Song liếc nhìn Lý Thừa Phong ở bên cạnh, lườm một cái và nói với giọng mỉa mai: "Thấy chưa, đây mới là thầy phong thủy, soi gương tự nhìn lại mình đi. Lông còn chưa mọc đủ đã tự xưng là thầy phong thủy."
Hồ Nham Tùng cũng nhìn Lý Thừa Phong lúc này, ông không nói gì nhưng ánh mắt tỏ ra khinh miệt. Lý Thừa Phong đang định rời đi thì từ trong biệt thự lại vang lên một giọng nói. Thầy Hồ, làm phiền thầy phải đích thân đến đây, thất lễ quá, mong thầy bỏ qua. Diệp Cô Thành bước ra khỏi biệt thự với sự giúp đỡ của người giúp việc. Trao đổi vài câu với Hồ Nham Tùng, Lý Thừa Phong quay lại nhìn Diệp Cô Thành, lập tức âm thầm kinh ngạc. Chỉ thấy đôi mắt Diệp Cô Thành bị bao phủ bởi một luồng khí đen, cổ ông ấy cũng bị luồng khí đen quấn quanh. Cả chân phải và ngực của ông ấy cũng có luồng khí đen bao quanh. Nếu là trước đây, Lý Thừa Phong chắc chắn sẽ không thể thấy được luồng khí đen bao quanh Diệp Cô Thành. Kể từ khi anh bái tổ sư ra và mở thiên nhãn, anh có thể nhìn thấy những thứ mà người thường không thấy được. Anh lúc này đã hiểu ra nguyên nhân khiến Diệp Cô Thành đột nhiên mù mắt không hề đơn giản. Nhìn vào luồng khí đen quấn quanh cổ và chân phải của ông, cùng với khí đen ở ngực trùng với vị trí của phổi, có lẽ không lâu nữa ông ấy sẽ gặp chuyện. Diệp Vô Song thấy Lý Thừa Phong vẫn đứng yên tại chỗ, khó chịu nói: "Sao còn chưa biến đi, đồ vô dụng, tôi đi ngay đây, trước khi đi, tôi muốn nói vài lời." Lý Thừa Phong nhìn Diệp Mộng Giao, nghiêm túc nói: "Diệp tiểu thư, chắc đây là cha cô, hãy chăm sóc tốt cho cha cô, trong 2 ngày tới ông ấy sẽ gặp chuyện, không quá 3 ngày, chân, phổi và cổ của ông ấy sẽ có vấn đề." Câm miệng, Diệp Mộng Giao rất tức giận, không ngờ Lý Thừa Phong lại nói những lời như vậy. Anh đang nguyền rủa cha tôi sao? Không ngờ anh lại là người như vậy. Diệp Vô Song cũng tức giận quát lớn: "Cút ngay cho tôi, nếu không tôi sẽ đánh gãy chân anh và xé rách cái mồm thúi của anh." Lý Thừa Phong chỉ biết thở dài, nếu họ không tin, ở lại đây chỉ khiến người khác thêm khó chịu. Anh đành lặng lẽ rời đi, với tâm trạng ít nhiều chán nản. Anh tưởng rằng có thể kiếm được một món hời, nhưng lại không những không kiếm được mà còn bị người ta khinh rẻ và sỉ nhục. Đằng sau lại vang lên giọng trách móc của Diệp Cô Thành với Diệp Mộng Giao: "Giờ lừa đảo nhiều lắm, sau này đừng đưa người lạ về nhà nữa." "Dạ, con biết rồi." Lý Thừa Phong quay về Tùy Duyên Đường, ở đó chờ suốt 2 ngày. Mỗi ngày đều có người ghé qua, nhưng thấy bên trong chỉ có một thanh niên là lại quay đi ngay. Lý Thừa Phong đành ngồi trên ghế thái sư nhìn điện thoại, vô tình thấy một bản tin. 5 học sinh tiểu học ở Thanh Châu đi tém ở đập nước Thanh Thành, 2 em bị chết đuối, nay đã qua 3 ngày mà vẫn chưa tìm thấy thi thể. Đội cứu hộ vẫn đang tiếp tục tìm kiếm. Ngay khi Lý Thừa Phong cảm thấy thương tiếc, một cặp vợ chồng trẻ với đôi mắt ngấn lệ bước vào Tùy Duyên Đường. Cặp vợ chồng này có lẽ vì quá đau lòng nên không để ý rằng trong tiệm là một thanh niên, liền khóc lóc kể lể: "Thưa ông, con trai chúng tôi bị chết đuối khi tém ở đập nước, thi thể đến giờ vẫn chưa tìm thấy. Chúng tôi phải làm sao đây? Tôi chỉ muốn được nhìn thấy con lần cuối. Xin ông giúp chúng tôi tìm con đi, chỉ cần tìm được con, bao nhiêu tiền chúng tôi cũng đồng ý trả." Lý Thừa Phong nghĩ đến tin tức vừa đọc, nghĩ thầm liệu có phải trùng hợp không, liền rót 2 chén trà an ủi: "Đừng lo, đội cứu hộ nhất định sẽ tìm được con của hai người. Anh chỉ là một thầy phong thủy, không muốn can thiệp vào những chuyện này. Những việc như thế này nên tìm thầy Âm Dương." Cặp vợ chồng trẻ ấy lại khẩn thiết cầu xin, có lẽ nỗi đau mất con khiến họ mất hết lý trí, họ quỳ sụp xuống đất. Lý Thừa Phong không hiểu vì sao cặp vợ chồng trẻ này lại tìm đến đây, nhìn hai người họ van nài, cuối cùng anh cũng mềm lòng, quyết định giúp họ tìm lại thi thể của con. Anh bảo họ đi mua 2 cái bầu rượu, giấy tiền, hương nến và 2 con gà trống. Lý Thừa Phong mang theo giấy vàng, chu sa, bút lông, đi cùng đôi vợ chồng trẻ này đến đập nước Thanh Thành. Trên đường trò chuyện, anh biết được người chồng tên là Vương Quân. Con họ tan học xong, đi cùng vài người bạn ra đập nước tém. Một người bạn vô ý trượt chân vào vùng nước sâu, con trai của Vương Quân là Vương Tiểu Minh thấy bạn đuối nước nên định tới cứu, không ngờ lại bị bạn kéo xuống nước theo. Rất nhanh, họ đã đến đập nước Thanh Thành, đội cứu hộ vẫn đang tiếp tục tìm kiếm và trục vớt. Cha mẹ của cậu bé đuối nước khác đã khóc đến khô cả nước mắt, ngồi trên đất, nhìn chằm chằm vào mặt nước vô hồn. Lý Thừa Phong chọn một chỗ bằng phẳng bên cạnh đập nước, chuẩn bị tìm xác của 2 đứa trẻ ở đây. Lúc này, đội trưởng đội cứu hộ Trương Tuấn Kiệt tiến lại gần, nhìn Lý Thừa Phong trẻ tuổi, không vui hỏi: "Cậu tới đây làm gì?" Lý Thừa Phong còn chưa kịp trả lời thì Vương Quân đã vội lên tiếng giải thích: "Đội trưởng Trương, đây là thầy Lý tôi mời từ Tùy Duyên Đường tới, để giúp tôi tìm con trai." "Anh bị điên rồi sao? Chỉ cậu ta mà có thể giúp anh tìm con à?" Trương Tuấn Kiệt tức giận nhìn Lý Thừa Phong. Lý Thừa Phong cũng không muốn cãi cọ với Trương Tuấn Kiệt, vì anh ta chỉ muốn tốt, sợ Vương Quân và vợ bị lừa. Lý Thừa Phong nghiêm túc nói: "Anh yên tâm, không tìm được con, tôi sẽ không lấy một đồng." Nghe Lý Thừa Phong nói vậy, Trương Tuấn Kiệt trông bớt căng thẳng hơn. Dưới ánh nhìn chăm chú của mọi người, Lý Thừa Phong đặt 2 con gà trống bên bờ đập nước. Kỳ lạ thay, 2 con gà trống nằm xuống đất bất động. Rồi anh châm 6 cây nhang trước mặt 2 con gà, đốt 2 đống tiền vàng mã, miệng lẩm nhẩm cầu nguyện, như thể đang nói chuyện với 2 con gà. Khi đốt xong, 2 con gà trống đồng loạt kêu lên một tiếng. Lý Thừa Phong đặt 2 chiếc bầu bên cạnh con gà trống, ngay sau đó một cảnh tượng kỳ lạ đã xảy ra. Khi chiếc bầu chạm đất, 2 con gà trống lập tức mất đi hơi thở. Trương Tuấn Kiệt, vợ chồng Vương Quân, vợ chồng Dương Đông Minh và người thân của họ đều ngạc nhiên trước cảnh tượng này. 2 con gà trống tại sao lại đột nhiên chết như vậy? Vương Quân hỏi: "Thầy Lý, chuyện này là sao?" Lý Thừa Phong không trả lời mà chỉ nói nhỏ tiếng lại: "Đưa tôi ngày sinh tháng đẻ của con các anh." Lý Thừa Phong dùng bút chu sa viết lên giấy vàng, ghi lại ngày sinh tháng đẻ của các đứa trẻ, sau đó lần lượt đốt trước 2 chiếc bầu. Sau khi hoàn tất, Lý Thừa Phong bấm quyết kiếm, chỉ vào 2 chiếc bầu và hét lên:
Lên, hai chiếc bầu bên bờ nước như có sinh mệnh, nghe tiếng hô, tự nhảy xuống nước. Hai chiếc bầu rơi xuống nước, hướng vào sâu bên trong đập nước. Không lâu sau, hai chiếc bầu dừng lại giữa làn sóng. Dù có sóng gió gì, hai chiếc bầu vẫn như bị cố định, nằm yên bất động trên mặt nước. Vương Quân nhìn thấy, phấn khởi hỏi, thầy Lý, chuyện này là sao? Tại sao bầu lại dừng lại? Có phải con chúng tôi ở ngay dưới đó? Lý Thừa Phong gật đầu, nhìn vợ chồng Vương Quân và Dương Đông Minh với vẻ nghiêm nghị, nói, mọi người làm ơn lánh đi một chút, khi các vị đứng đây, bọn trẻ sẽ không nổi lên. Chúng không muốn thấy các vị buồn, càng không muốn các vị thấy bộ dạng của chúng lúc này. Vương Quân và Dương Đông Minh bất đắc dĩ, họ đã hiểu rằng Lý Thừa Phong, dù còn trẻ nhưng thật sự có tài. Họ chỉ còn cách nghe theo lời anh ấy. Vừa đi xa được vài bước, hai chiếc bầu nổi trên mặt nước bỗng nhiên biến mất, từ từ chìm xuống. Trương Tuấn Kiệt hét vào chiếc thuyền tìm kiếm, thợ lặn, mau xuống kiểm tra xem bầu đi đâu rồi. Hai thợ lặn mới vừa thay trang bị mang theo đèn pin nhảy xuống nước. Họ lặn xuống theo hướng mà bầu đang chìm dần. Chiếc bầu chìm không quá nhanh, nên hai thợ lặn dễ dàng tìm thấy chúng. Họ sử dụng máy quay để ghi lại quá trình chìm của hai chiếc bầu. Trương Tuấn Kiệt bảo người tìm kiếm chuyển tín hiệu đến điện thoại của anh. Anh chăm chú nhìn màn hình, thấy hai chiếc bầu từ từ chìm xuống. Đúng là không thể tin được, nếu không tận mắt chứng kiến, tôi cũng chẳng dám tin. Sau khoảng 10 phút, hai chiếc bầu chạm đáy, nằm trên lớp bùn đen. Trương Tuấn Kiệt giơ điện thoại lên trước mặt Lý Thừa Phong và hỏi nghi ngờ, hai đứa trẻ đâu rồi? Lý Thừa Phong không nhìn vào màn hình mà chỉ lặng lẽ quan sát mặt nước gợn sóng. Anh nhìn thấy ánh sáng xanh mờ ảo dưới nước, ở đập nước này có thứ không sạch. Trương Tuấn Kiệt tiếp tục nhìn vào màn hình, và khi thấy hình ảnh trên màn hình, anh hét lên hoảng sợ và làm rơi điện thoại. Anh thấy một cái đầu trẻ con trồi lên khỏi lớp bùn từ từ. Các cứu hộ trên thuyền cùng xem video cũng la hét vì hoảng sợ. Hai thợ lặn dưới nước soi đèn pin vào bầu cũng đang thắc mắc không thấy đứa trẻ nào. Đột nhiên, bùn bên dưới bỗng động đậy và một cái đầu trẻ con từ từ trồi lên. Hai thợ lặn hốt hoảng giật mình, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Họ tiếp tục dùng đèn pin chiếu vào bầu để quay lại, chỉ thấy chiếc bầu từ từ di chuyển lên trên, như thể có một lực lượng bí ẩn kéo thi thể ra khỏi lớp bùn dày. Khoảng 5 phút sau, thi thể một đứa trẻ trồi lên từ bùn, rồi thi thể đứa trẻ khác cũng được kéo lên. Đứa trẻ phía sau bám chặt vào tay đứa trẻ phía trước. Đèn pin chiếu vào khuôn mặt hai đứa trẻ, miệng, mũi và tai chúng đầy bùn. Mắt chúng trợn trừng, đầy kinh hoàng, như thể chúng đã thấy thứ gì đáng sợ trước khi chết. Khi hai chiếc bầu tiếp tục nổi lên, sau khoảng 20 phút chúng trồi lên mặt nước. Ngay lúc đó, hai chiếc bầu liền nứt ra, và cùng lúc đó, hai thi thể trắng bệch nổi lên. Trương Tuấn Kiệt nhìn hai thi thể trên mặt nước rồi quay sang Lý Thừa Phong và nói với vẻ áy náy, ông Lý, lúc nãy có gì mạo phạm, mong ông bỏ qua. Không sao, tôi không trách cậu đâu, cậu cũng chỉ có ý tốt thôi. Lý Thừa Phong điềm đạm nói, mắt anh vẫn dán vào ánh sáng xanh mờ dưới mặt nước, thứ gì đó rất kỳ lạ lóe lên rồi biến mất. Ở hồ nước này có thứ không sạch sẽ, sau này hãy tránh xa nó ra. Đào một hố để chôn hai con gà này đi. Sau đó Lý Thừa Phong dặn dò vài việc rồi quay đi, không nhắc gì về tiền thù lao. Lý Thừa Phong trở về khu phố cổ Thanh Châu khi trời đã xế chiều, trong túi chỉ còn 10 đồng. Anh ghé vào quán nhỏ ven đường ăn bát mì, và khi trở lại Tùy Duyên Đường, thấy hai người phụ nữ đứng trước cửa. Chính là hai người đã đuổi anh khỏi nhà họ Diệp, Diệp Vô Song và Diệp Mộng Giao. Thấy hai người phụ nữ, mặt Lý Thừa Phong thoáng trầm xuống. Tại sao hai người này lại có mặt ở đây? Diệp Mộng Giao bước tới trước mặt anh với vẻ áy náy, ông Lý, xin lỗi ông, hôm đó là lỗi của tôi. Lý Thừa Phong khẽ hừ lạnh, nếu cô đến để xin lỗi thì không cần thiết đâu, về đi, tôi không muốn thấy các cô. Lý Thừa Phong rút chìa khóa, mở cửa rồi bước vào Tùy Duyên Đường. Diệp Mộng Giao không muốn rời đi, đứng ở cửa và tiếp tục nói, ông Lý, xin ông thu hồi lời nguyền, đừng làm hại cha tôi. Lý Thừa Phong không biết rằng lời anh nói trước khi rời khỏi nhà họ Diệp đã trở thành hiện thực. Và với sự ám chỉ của Hồ Nham Tùng, Diệp Mộng Giao và Diệp Vô Song lập tức nghĩ đến Lý Thừa Phong. Hồ Nham Tùng nói với Diệp Mộng Giao rằng ông ấy không thể chữa khỏi cho Diệp Cô Thành. Muốn hóa giải lời nguyền thì phải tìm người đã đặt lời nguyền và xin sự tha thứ của anh ta. Chỉ khi lời nguyền được hóa giải, Diệp Cô Thành mới có thể bình phục. Vì vậy, Diệp Mộng Giao và Diệp Vô Song mới đến Tùy Duyên Đường. Lý Thừa Phong nghe một hồi mới hiểu ý của Diệp Mộng Giao. Nếu biết thế này, tôi đã không nói những lời đó. Diệp tiểu thư, tôi nghĩ cô hiểu lầm rồi. Cha cô thành ra thế này không liên quan gì đến tôi. Đừng làm phiền tôi nữa được không? Giọng chua ngoa của Diệp Vô Song vang lên. Lý Thừa Phong thở dài, giải thích với hai cô này cũng vô ích. Nói thật nhé, cha cô như vậy không phải do số mệnh thì là do phong thủy nhà các cô có vấn đề. Chẳng liên quan gì đến tôi. Lý Thừa Phong quay nhìn Diệp Vô Song kỹ càng hơn và nhận ra đôi mắt và cổ cô ấy cũng bị bao phủ bởi luồng khí đen. Anh bèn mỉm cười, đồ đanh đá, cô mạnh miệng lắm mà. Nói cho cô biết, chưa đến 3 ngày cô cũng sẽ bị mù và câm thôi. Nói xong, Lý Thừa Phong lập tức hối hận, có những lời thật sự không nên nói bừa. Vừa dứt lời, Diệp Vô Song giận dữ chỉ vào Lý Thừa Phong mắng chửi. Nhưng vừa chửi được vài câu, cô ấy đột nhiên thấy thị lực mờ dần. Hoảng hốt bịt mắt lại, lắp bắp nói, mắt tôi không thấy gì nữa rồi. Mộng Giao, cậu đang ở đâu? Mắt tôi không thấy gì cả. Diệp Vô Song tỏ ra cực kỳ hoảng loạn, giơ hai tay ra loạng choạng tìm kiếm khắp nơi.
Diệp Mộng Giao vội vàng tiến lên giữ lấy tay của Diệp Vô Song, không thể tin được vào mắt mình, vừa nãy mắt anh vẫn còn bình thường mà. Sao tự dưng lại không thấy được chứ? Diệp Mộng Giao dìu cô em họ quay người chuẩn bị đi tìm Hồ Nham Tùng. Diệp Vô Song cũng lúc đó quay lại nói một câu thù hằn, họ Lý kia, nhà Diệp ta sẽ không để yên đâu. Lý Thừa Phong nhìn hai bóng dáng xinh đẹp rời đi, đã đoán được rằng Diệp Cô Thành và Diệp Vô Song cả hai đều trở thành mù lòa và câm nín, chắc chắn là do có vấn đề ở phong thủy tổ tiên của họ. Nếu không giải quyết vấn đề ở mộ phần tổ tiên, thì người tiếp theo gặp chuyện sẽ là Diệp Mộng Giao. Lý Thừa Phong đóng cửa tiệm Tùy Duyên Đường, lắc đầu bất lực. Mở lại tiệm Tùy Duyên Đường mấy ngày rồi mà chưa kiếm được đồng nào, lại còn gặp phải rắc rối lớn thế này. Lý Thừa Phong nằm trên giường trằn trọc không ngủ được, ngày mai tiền cơm không biết lấy đâu ra. Không biết bao lâu sau mới thiếp đi, mơ màng nghe thấy tiếng gõ cửa. Anh đứng dậy mở cửa phòng, thấy trước cửa có hai cậu bé nhỏ đứng đó, hai đứa nắm tay nhau, không mặc áo, người ướt sũng. Lý Thừa Phong thấy hai đứa bé bị dọa run cầm cập. Anh chợt nhớ ra hai đứa trẻ bị đuối nước tìm thấy nhờ thuật tìm xác ban ngày. Hai đứa nhỏ nói với giọng đầy biết ơn, anh đừng sợ, tụi em đến để cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã tìm thấy tụi em từ dưới nước, để ba mẹ tụi em được nhìn thấy lần cuối. Lý Thừa Phong thở dài, không còn sợ nữa, nhìn hai đứa nhỏ bằng ánh mắt đầy cảm thông. Đây là việc anh nên làm, các em không cần bận tâm. Hy vọng kiếp sau các em sớm được đầu thai, tránh xa nước một chút. Hai đứa trẻ cùng gật đầu, mắt ngấn lệ nói, trong hồ chứa nước Thanh Thành có một con cá phát sáng, bọn em chính là bị con cá đó kéo xuống nước. Nhìn hai đứa nhỏ biến mất, Lý Thừa Phong giật mình tỉnh dậy trên giường. Anh chợt nhận ra mọi chuyện vừa xảy ra chỉ là một giấc mơ, nhưng giấc mơ đó lại chân thực đến lạ kỳ. Lý Thừa Phong ngồi dậy trên giường, nghĩ đến lời hai đứa nhỏ nói trước khi biến mất. Anh ngẫm nghĩ, tại sao cá trong hồ lại phát sáng? Đúng lúc đó, bên ngoài vang lên tiếng đập cửa, cùng với tiếng gào giận dữ của Diệp Mộng Giao. Lý Thừa Phong nhíu mày nhìn đồng hồ, mới hơn 4 giờ sáng. Anh mặc áo, mở cửa phòng, thấy Diệp Mộng Giao đứng ở cửa. Lý Thừa Phong khó chịu nói, Diệp tiểu thư, tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, bố và cô của cô trở thành tàn tật không liên quan gì đến tôi. Xin cô đừng làm phiền tôi nữa, được không? Diệp Mộng Giao không nghe lời giải thích của anh, trừng mắt đầy hận thù nhìn Lý Thừa Phong, như muốn liều mạng với anh. Tối qua, Diệp Vô Song bị mù, thức trắng đêm, nửa đêm muốn nhờ Diệp Mộng Giao rót nước cho mình, nhưng dù cố gắng thế nào cũng không thể phát ra âm thanh. Chỉ trong vòng 6-7 tiếng đồng hồ, Diệp Vô Song đã biến thành người câm. Diệp Mộng Giao biết tin cô trở thành người câm, giận dữ vô cùng, trời chưa sáng đã đến Tùy Duyên Đường đòi Lý Thừa Phong giải thích. Diệp Mộng Giao nhìn Lý Thừa Phong với ánh mắt đầy căm phẫn, rồi tiến vào Tùy Duyên Đường, mở túi xách ra, đổ tất cả mọi thứ trong túi lên bàn trà. 10 sấp tiền đỏ tươi rơi xuống bàn trà, anh chẳng phải muốn tiền sao? Đây là 100.000 đồng, chỉ cần anh hóa giải lời nguyền trên bố và cô tôi sẽ đưa thêm 900.000 nữa. Lý Thừa Phong ngạc nhiên, anh nhìn chằm chằm vào sấp tiền trên bàn trà, nuốt nước bọt, lần đầu tiên trong đời thấy nhiều tiền như vậy. Đang lo hôm nay không có tiền ăn, thì có người mang tiền đến. Nhìn bộ dạng của Lý Thừa Phong chưa từng thấy tiền bao giờ, ánh mắt Diệp Mộng Giao tràn đầy khinh miệt. Trong lòng nghĩ, chỉ là 100.000 đồng thôi mà, không cần làm lớn chuyện thế. Thấy Diệp Mộng Giao chi mạnh tay vậy, Lý Thừa Phong liền thay đổi thái độ, vẻ mặt vừa rồi còn giận dữ này đã nghiêm túc. Anh không rời mắt khỏi tiền, sợ tiền bay mất, làm bộ nghiêm túc nói, Diệp tiểu thư, tiền bạc không quan trọng, tôi coi tiền như rác rưởi. Chính lòng hiếu thảo của cô dành cho cha và cô mới cảm động tôi. Vì lòng hiếu thảo ấy, tôi đồng ý giải trừ lời nguyền trên người cha và cô của cô. Diệp Mộng Giao tin chắc rằng cha và cô mình trở thành người mù và câm là do Lý Thừa Phong nguyền rủa. Lý Thừa Phong hiểu rõ, nếu nói với cô rằng tất cả đều do phong thủy gây ra, cô chắc chắn sẽ không tin. Vì vậy, anh thuận theo ý cô, nói đó là lời nguyền. Nhìn vẻ mặt giả tạo của Lý Thừa Phong, Diệp Mộng Giao càng căm ghét anh hơn, chỉ muốn đá anh một cái cho hả giận. Nếu đã đồng ý rồi thì mau giải trừ lời nguyền trên người cha và cô tôi đi, để họ bớt đau khổ một chút. Được rồi, cô đợi một chút, tôi lấy ít đồ. Lý Thừa Phong cầm 3 hộp la bàn lên, ngồi vào xe của Diệp Mộng Giao. Đây là lần thứ 2 anh ngồi trên xe cô, nhìn cô lái xe với vẻ mặt lạnh lùng, Lý Thừa Phong không để tâm đến thái độ của cô. Dù sao vì tiền mà anh mới đồng ý giúp cô, Diệp Mộng Giao muốn về nhà họ Diệp để Lý Thừa Phong giải trừ lời nguyền. Không ngờ anh ta lại nghiêm túc nói, Diệp tiểu thư, muốn giải trừ lời nguyền thì tôi phải đến khu mộ tổ tiên nhà họ Diệp của các người xem qua. Tại sao phải đến khu mộ tổ tiên nhà chúng tôi? Việc này có liên quan gì đến giải trừ lời nguyền sao? Dĩ nhiên là có, nếu không đến xem khu mộ tổ tiên của các người, tôi không thể giải trừ lời nguyền trên người cha và cô của cô. Sau khoảng 2 giờ, cuối cùng họ cũng đến khu mộ tổ tiên nhà họ Diệp ngoài thành Thanh Châu. Lý Thừa Phong xuống xe, nhìn khu đất nhà họ Diệp trước mặt, một ngọn đồi hình bầu dục nằm trên đất, là đỉnh chính của khu đồi. Phía trước đỉnh chính còn có một ngọn đồi nhỏ nối liền với đỉnh, nhìn từ xa trông giống như một con rùa đang nằm bò trên đất. Anh quay lại nhìn không xa phía trước, cách đó khoảng 50 mét có một con sông lớn, nước chảy men theo sườn đồi xuống hạ lưu. Nhìn thế đất phong thủy ở đây, Lý Thừa Phong không khỏi tán thưởng, một thế phong thủy kim quy ấp trứng tuyệt đẹp. Diệp Mộng Giao đứng bên cạnh đầy vẻ khó hiểu, anh vừa nói gì? Tôi nói khu phong thủy của tổ tiên nhà cô là kim quy ấp trứng. Trước đây Diệp Mộng Giao có nghe cha kể, nhà họ Diệp phát đạt nhờ khu phong thủy kim quy ấp trứng này. Là người có học thức,
Diệp Mộng Giao không tin vào những điều này, trong mắt cô, nhà họ Diệp phát đạt là nhờ sự nỗ lực và cố gắng của tổ tiên, chẳng liên quan gì đến những thứ huyền bí như phong thủy. Lý Thừa Phong nhìn khu phong thủy kim quy ấp trứng trước mặt, có chút ngưỡng mộ nói, nhà họ Diệp các người giàu có cũng nhờ thế phong thủy kim quy ấp trứng ở đây. Trong phong thủy có câu, kim quy ấp trứng, gia tài vạn quan. Nhà họ Diệp các người có ngày hôm nay cũng nhờ vào. Vớ vẩn, nhà họ Diệp chúng tôi có tiền chẳng liên quan gì đến phong thủy. Phong thủy chỉ là mê tín phong kiến thời xưa, chẳng tồn tại thực sự. Tôi không tin phong thủy, cái thứ mơ hồ không thể thấy, không thể sờ này có thể ảnh hưởng đến tài vận của con người. Lời của Lý Thừa Phong chưa dứt, đã bị Diệp Mộng Giao bên cạnh cắt ngang, cô với vẻ trí thức kiêu ngạo. Cô ta phủ nhận sự tồn tại của phong thủy. Anh nhìn người phụ nữ trước mặt, khẽ hừ nhẹ 2 tiếng. Đúng là tóc dài nhưng hiểu biết ngắn. Phong thủy và bí thuật đã tồn tại hàng ngàn năm, đó là báu vật mà tổ tiên để lại cho chúng ta. Ngày nay phần lớn đã thất truyền, cũng chỉ vì bị những kẻ tự xưng là trí thức phủ nhận. Hôm nay nhất định phải dạy cho người phụ nữ này một bài học. Anh lấy điện thoại ra, giơ trước mặt Diệp Mộng Giao, vẻ mặt nghiêm túc hỏi, Diệp tiểu thư, cô có biết đây là gì không? Điện thoại, 2 chiếc điện thoại cách nhau cả ngàn dặm tại sao lại có thể gọi cho nhau? Vì điện thoại có thể nhận tín hiệu. Diệp tiểu thư, tôi hỏi thêm một câu, cô có thấy được tín hiệu điện thoại không? Diệp Mộng Giao lập tức cứng họng, trên đời này có rất nhiều thứ chúng ta không thể nhìn thấy bằng mắt, như từ trường, không khí. Chẳng lẽ cô cũng phủ nhận sự tồn tại của chúng? Cô không biết phải trả lời thế nào, cô lại cảm thấy lời của Lý Thừa Phong rất có lý. Lý Thừa Phong tiếp tục lắc điện thoại nói, cô có thể không tin vào nó, nhưng không thể phủ nhận sự tồn tại của nó. Điều này là không tôn trọng người xưa. Phong thủy là một thứ vượt qua khoa học, có thể vì không thích anh, Diệp Mộng Giao biết lời của Lý Thừa Phong rất có lý, phong thủy có thể tồn tại và có tác động lớn đến cuộc sống của con người. Nó giống như tín hiệu điện thoại là thứ chúng ta không nhìn thấy. Nhưng cô lại không muốn tin vào Lý Thừa Phong, như thể cố tình muốn đối lập với anh. Hừ, bất kể anh nói thế nào, trong mắt tôi phong thủy không tồn tại. Anh đã không tin vào phong thủy, sao lại tin rằng tôi đã nguyền rủa cha và cô của cô? Cái này, Diệp Mộng Giao đỏ bừng mặt, không nói nên lời. Phong thủy vốn không tồn tại, thì lời nguyền sao có thể tồn tại? Như vậy không phải là tự mâu thuẫn sao? Lý Thừa Phong chỉ mỉm cười, tiếp tục nói, Diệp tiểu thư, tôi sẽ để cô thấy tận mắt sự tồn tại của phong thủy. Đi, chúng ta ra khu mộ tổ tiên nhà họ Diệp xem. Lý Thừa Phong cảm thấy như mình là người chiến thắng, tay chắp sau lưng, đầy vẻ đắc ý, bước đi về phía khu mộ tổ tiên nhà họ Diệp. Trong lòng anh cảm thấy lâng lâng, hôm nay, con nhóc này đã bị tôi thuyết phục, thật hả ra. Diệp Mộng Giao nhìn bóng dáng phía trước, cắn chặt môi rồi bước theo. Khu mộ của nhà họ Diệp rất rộng, ít nhất cũng chôn cất hàng trăm tổ tiên nhà họ Diệp. Phong thủy kim quy ấp trứng đòi hỏi cách chôn cất rất cẩn thận, vị trí mộ không được đặt trên lưng rùa, mà phải chọn vị trí dưới thân rùa. Nếu mộ đặt trên lưng rùa vàng, đó gọi là kim quy đẻ trứng. Trong giới phong thủy có câu, kim quy đẻ trứng, cả nhà tiêu vong. Tại sao lại nói kim quy đẻ trứng, cả nhà tiêu vong? Mọi người đều biết rằng trên lưng rùa, giữa thì cao, hai bên lại thấp. Nếu đặt trứng trên lưng rùa, trứng sẽ lăn xuống và có thể bị vỡ. Do đó, trong phong thủy có câu, kim quy đẻ trứng, cả nhà tiêu vong. Bất kể là mảnh đất phong thủy nào, vị trí đặt mộ rất quan trọng. Nếu chọn sai vị trí mộ, sẽ ảnh hưởng lớn đến con cháu đời sau. Khu mộ tổ tiên nhà họ Diệp trồng rất nhiều cây thông, rất tốt cho nơi ở của người đã khuất. Lý Thừa Phong lấy ra 3 hộp la bàn, nhìn phương hướng trên la bàn và kim chỉ đang xoay. Một lúc sau, kim chỉ dừng lại, chỉ về phía một ngôi mộ bên cạnh. Lý Thừa Phong cầm 3 hộp la bàn đến gần ngôi mộ, nhìn ngôi mộ trước mắt, nhíu mày nói, đỉnh mọc cây, con cháu không lối. Cây già xuyên quan, con cháu mệnh vong. Ngôi mộ này cực kỳ xấu. Lý Thừa Phong nheo mắt nhìn ngôi mộ trước mặt, trên đỉnh ngôi mộ cũng là nơi cao nhất, mọc lên một cây gai đường kính to bằng miệng bát. Việc cây mọc trên đỉnh mộ vốn là điều đại kỵ trong phong thủy, không ai lại trồng cây trên đỉnh mộ. Dù cây tự nhiên mọc lên, nhiều người cũng sẽ chặt bỏ ngay. Ở khu mộ tổ tiên, nếu trồng cây, phải giữ một khoảng cách nhất định với mộ. Nếu trồng cây quá gần hoặc trên đồi mộ, sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và tài vận của con cháu đời sau. Lúc này Lý Thừa Phong đã hiểu rõ, Diệp Vô Song và Diệp Cô Thành bị mù và câm chính là do liên quan đến ngôi mộ trước mắt. Diệp Mộng Giao thấy Lý Thừa Phong đứng trước ngôi mộ, liền bước tới với vẻ bực bội hỏi, khi nào anh mới giải trừ lời nguyền cho bố và cô tôi? Lý Thừa Phong không trả lời Diệp Mộng Giao, chăm chú nhìn cây trên đỉnh mộ rồi hỏi với vẻ nghiêm túc, người nằm trong mộ này là ai? Anh hỏi làm cái gì? Vì bố và cô của cô bị mù và là do ảnh hưởng từ ngôi mộ này. Hình như đây là mộ của ông cố tôi. Diệp Mộng Giao đầy vẻ băn khoăn, cô vẫn không hiểu tại sao bố và cô lại bệnh, lại có thể liên quan đến mộ của ông cố. Lý Thừa Phong đi vòng quanh ngôi mộ, vừa đi vừa nói, cây cũng có loại tốt xấu. Người xưa có câu, cây tốt trồng cạnh mộ, con cháu khỏe mạnh. Cây xấu trồng trên đồi mộ, cả nhà bệnh tật. Người già biết rằng ở đồi mộ và nghĩa trang, không thể tùy tiện trồng cây. Nếu trồng không cẩn thận sẽ gây rắc rối lớn. Trong dân gian còn có câu, mộ không trồng 3, nhà không trồng 4. Điều này cho thấy trồng cây ở nghĩa trang là rất quan trọng. Cây cũng chia ra cây cát và cây hung. Cây cát bao gồm bách, tùng, ngô đồng, cây du và cây liễu. Ở nghĩa trang, thường thấy nhất là cây tùng và cây bách, còn ngô đồng và cây du thì rất hiếm.
Hai loại cây này không phải ai cũng dám trồng, người không có đức lớn phúc lớn trồng hai loại cây này ở mộ tổ tiên, chỉ gặp phản tác dụng mà thôi. Vì vậy rất ít khi thấy người ta trồng cây ngô đồng và cây du ở nghĩa trang. Cây hung bao gồm cây gai, cây xuân và cây trà là. Những cây này nếu mọc ở khu mộ sẽ có ảnh hưởng xấu đến tài vận và sức khỏe của con cháu đời sau. Nếu có những loại cây này mọc ở mộ tổ, tốt nhất là nhổ chúng đi khi cây còn nhỏ, nếu không, đợi cây lớn, dễ đâm vào quan tài thì xử lý sẽ rất phiền phức. Nếu cây mọc xa mộ, ảnh hưởng không lớn, nhưng nếu mọc ngay trên đỉnh mộ sẽ gây tai họa lớn cho con cháu đời sau. Trên đỉnh mộ của ông cố Diệp Mộng Dao mọc đúng một cây gai. Nhìn độ dày của cây gai, ít nhất cũng đã 4 năm tuổi. Diệp Mộng Dao vẫn không tin việc bố và cô mình trở thành mù và câm lại có liên quan đến cây gai trên mộ của ông cố. Đừng ở đây nói linh tinh nữa, tôi không tin vào những lời ma quỷ anh nói. Chỉ là một cây mọc trên mộ, làm sao có thể ảnh hưởng đến người sống được. Người phụ nữ này thật cứng đầu, xem ra tôi phải nói những lời mạnh mẽ hơn. Lý Thừa Phong tiếp tục nói, nhìn vào quy mô khu mộ tổ của nhà họ Diệp, tôi đoán nhà họ Diệp cũng là gia tộc lớn. Nếu tôi không nhầm, con cháu nhà họ Diệp mắc bệnh chắc không chỉ có bố và cô của cô. Có lẽ còn nhiều người bị mù, què chân hoặc trở thành câm. Anh, sao anh biết được điều này? Diệp Mộng Dao kinh ngạc nhìn anh. Lý Thừa Phong nói không sai chút nào. Rất nhiều người trong nhà họ Diệp mắc bệnh lạ, người thì mù mắt, người thì què chân hoặc trở thành câm. Lý Thừa Phong thật sự rất muốn cười. Đây không phải là tôi đoán ra, mà là tôi nhìn từ ngôi mộ của ông cố cô mà thấy được. Nếu không giải quyết vấn đề của cây này, người trong nhà họ Diệp mắc bệnh sẽ ngày càng nhiều. Chẳng bao lâu nữa, cô cũng sẽ gặp chuyện. Diệp Mộng Dao lườm Lý Thừa Phong, cảm thấy như anh đang nguyền rủa cô. Mặc dù cô không muốn tin, nhưng việc Lý Thừa Phong chỉ dựa vào cây trên mộ ông cố mà biết nhiều người trong nhà họ Diệp bị bệnh, khiến cô phải suy nghĩ lại về vấn đề này. Có lẽ anh thật sự có thể chữa cho bố và cô của cô, cũng như những người khác trong nhà họ Diệp. Trong lòng cô vẫn còn băn khoăn không biết có nên tin anh hay không, khó khăn quyết định, mặt đầy nghi ngờ hỏi, anh nói cho tôi biết phải giải quyết thế nào. Có phải chỉ cần chặt cây này là xong không? Lý Thừa Phong lắc đầu, nghiêm túc nói, nếu là cây nhỏ, chưa ăn sâu vào quan tài thì có thể chặt bỏ. Sẽ không ảnh hưởng gì đến phong thủy, nhưng cây này đã lâu năm, chặt đi sẽ tổn hại đến con cháu. Tốt nhất là chuyển cây này sang chỗ khác. Cuối cùng, Diệp Mộng Dao quyết định tin tưởng Lý Thừa Phong. Những việc khoa học không giải quyết được, có lẽ chỉ có thể dựa vào thần học. Chuyển rời mộ tổ không phải chuyện nhỏ, Diệp Mộng Dao cũng không dám tự ý quyết định. Cô quyết định về báo cáo lại, để bố cô đưa ra quyết định. Diệp Mộng Dao biết rõ, nếu cô nói việc này với bố, bố chắc chắn sẽ nổi giận, thậm chí cô có thể bị mắng. Cô nghĩ ra một cách tốt hơn, để Lý Thừa Phong tự nói với bố cô. Lý Thừa Phong cũng không từ chối, anh tự tin rằng mình có thể khiến Diệp cô thành tin tưởng. Diệp Mộng Dao lái xe đưa Lý Thừa Phong trở về thành phố Thanh Châu. Trên đường trở về Thanh Châu, sắc mặt của Diệp Mộng Dao không còn lạnh lùng như trước. Cô dần nhận ra rằng có thể mình đã hiểu lầm Lý Thừa Phong và bắt đầu nghi ngờ những lời nói của Phó hội trưởng Hiệp hội Huyền thuật Thanh Châu, Hồ Nham Tùng. Bố và cô của cô đột nhiên mắc bệnh, có thật là do lời nguyền của Lý Thừa Phong không? Vừa lái xe, cô vừa tò mò hỏi, cách gọi đã thay đổi thành Lý Tiên Sinh. Lý Tiên Sinh, thật sự có tồn tại thuật nguyền rủa trong dân gian sao? Lý Thừa Phong, người vừa lên xe đã bắt đầu chơi điện thoại, không ngờ Diệp Mộng Dao lại chủ động nói chuyện. Lý Thừa Phong đặt điện thoại xuống, gật đầu và trả lời một cách nghiêm túc, thuật nguyền rủa dân gian thực sự tồn tại, nhưng nguyền rủa một người là việc vô cùng phức tạp. Không phải chỉ cần nói vài câu là có thể khiến người khác bị câm hay què. Nếu chỉ cần nói vài câu mà làm được vậy, thì thế giới này đã loạn từ lâu rồi. Lý Thừa Phong cũng muốn nhân dịp này giải thích rằng việc bố và cô của cô bị mù và câm không liên quan đến anh. Diệp Mộng Dao lúc này mới chợt nhận ra mình thật sự đã hiểu lầm anh. Nếu chỉ cần nói vài câu là khiến người ta bị mù và câm, thì có lẽ chỉ có thần tiên mới làm được. Chỉ là lúc đó cô quá lo lắng, cộng thêm những lời của Phó hội trưởng Hiệp hội Huyền thuật Thanh Châu, Hồ Nham Tùng, nói rằng bố cô bị nguyền rủa, khiến cô trong lúc nóng giận đã đổ lỗi lên Lý Thừa Phong. Khuôn mặt xinh đẹp của Diệp Mộng Dao thoáng chút ngượng ngùng, cô nhẹ nhàng nói lời xin lỗi, tôi đã hiểu lầm anh. Không sao, tôi không để bụng đâu, giữa chúng ta chỉ là một cuộc giao dịch. Lý Thừa Phong thản nhiên đáp. Khuôn mặt Diệp Mộng Dao thoáng vẻ ngượng ngùng, cô tò mò hỏi tiếp, anh thật sự biết thuật nguyền rủa sao? Biết, nhưng những người trong giới kỳ môn như chúng tôi không bao giờ dùng nó để hại người. Vì sử dụng thuật nguyền rủa hại người sẽ bị trời phạt. Trước thời nhà Đường, thuật nguyền rủa rất phổ biến ở Hoa Hạ. Do là một loại tà thuật gây hại nên đã bị các triều đại cấm đoán. Điều này cũng dẫn đến việc thuật nguyền rủa bị thất truyền. Ngày nay những thuật nguyền rủa còn lưu truyền trong dân gian chỉ là các phương pháp đơn giản như đánh tiểu nhân, trù ẻo kẻ xấu và tương tự. Như thuật phù chú ở Nam Dương hay tà thuật ở Thái Lan đều xuất phát từ thuật nguyền rủa của Hoa Hạ, được coi là một nhánh của nó. Muốn nguyền rủa ai đó, cần phải có vật làm trung gian, như tóc, móng tay, nước bọt, máu hoặc ngày tháng năm sinh của người bị nguyền rủa. Diệp Mộng Dao chăm chú lắng nghe, không ngờ thuật nguyền rủa lại phức tạp như vậy. Do mất tập trung nên cô vô tình vượt đèn đỏ, suýt chút nữa đâm vào xe bên phải. Diệp Mộng Dao hoảng sợ đạp phanh gấp, khiến Lý Thừa Phong đang ngồi ghế sau trò chuyện vui vẻ bị đập mạnh vào ghế trước. Anh bị chảy máu mũi, tức giận nói, Diệp tiểu thư, cô lái xe cẩn thận được không?
Không phải lỗi của tôi, chỉ là anh kể chuyện quá hấp dẫn khiến tôi không để ý. Ý cô là lỗi này là của tôi sao? Thấy Lý Thừa Phong bị chảy máu mũi, Diệp Mộng Giao chẳng những không thấy áy náy, mà còn vui vẻ cười lớn. Lý Thừa Phong che mũi nghĩ thầm, quả thật câu tâm phụ nữ là độc nhất, chẳng sai chút nào. Tâm trạng của Diệp Mộng Giao đã khá hơn nhiều. Ngâm nga một bài hát nhỏ, lái xe, Diệp Mộng Giao nhanh chóng trở về thành phố Thanh Châu. Khi về đến nơi đã là buổi trưa, Lý Thừa Phong từ sáng chưa ăn gì nên bụng đói cồn cào, anh muốn tìm một nơi để ăn, nhưng bị Diệp Mộng Giao từ chối. Cô trực tiếp đưa Lý Thừa Phong đến bệnh viện Thanh Châu. Diệp Mộng Giao vừa nhận một cuộc gọi, bởi vì bệnh tình của bố cô là nghiêm trọng nhất trong gia tộc, thêm vào đó, cô của cô cũng đột nhiên phát bệnh, gia tộc rất coi trọng chuyện này. Họ đã cử một người trong nhánh phụ của gia tộc, Diệp Vô Danh, dẫn theo 5 chuyên gia và giáo sư đến thành phố Thanh Châu để kiểm tra bệnh tình của Diệp Cô Thành và Diệp Vô Song. Khi Diệp Mộng Giao đến bệnh viện Thanh Châu, việc kiểm tra đã kết thúc. Diệp Cô Thành nằm trên giường bệnh với gương mặt mệt mỏi, Diệp Vô Song trông cũng rất khó coi. Diệp Mộng Giao đau lòng bước tới nắm lấy tay bố, nhưng chỉ có thể phát ra những âm thanh kỳ lạ. "Bố, con là Mộng Giao đây." Diệp Mộng Giao vội vàng lên tiếng, tiếp tục nói, "Bố, con đã tìm ra cách chữa bệnh cho bố rồi." Dù không thể nhìn thấy hay nói chuyện, nhưng nghe con gái nói đã tìm ra cách chữa trị, trong lòng ông không khỏi xúc động, muốn biết phương pháp đó là gì. Diệp Mộng Giao vẫy tay về phía Lý Thừa Phong, anh bước đến bên giường bệnh của Diệp Cô Thành. Anh kể về việc phong thủy của tổ mộ nhà họ Diệp gặp vấn đề, đặc biệt nhấn mạnh rằng nguyên nhân gây bệnh chính là do phong thủy. Ban đầu, Diệp Cô Thành không tin, vì ông nhận ra giọng người này giống với kẻ lừa gạt từng đến nhà ông vài ngày trước. Nhưng khi nghe Lý Thừa Phong nói rằng phong thủy tổ mộ nhà họ Diệp là phong thủy kim quy ấp trứng, ông lộ vẻ kinh ngạc. Nếu không hiểu về phong thủy, thì không thể nào mà dễ dàng nhận ra kim quy ấp trứng. Lý Thừa Phong kể xong, nghiêm nghị nói, "Diệp tiên sinh, nếu ông đồng ý di rời cây đó, xin hãy gật đầu. Nếu không đồng ý thì thôi." Diệp Cô Thành nằm trên giường bệnh, suy nghĩ một lúc rồi gật đầu. Ông không muốn làm người mù câm nữa, dù có một chút hy vọng cũng sẽ không bỏ qua. Dù bị lừa ông cũng không quan tâm, nhưng ngay lúc đó, một giọng nói vang lên từ cửa. Với giọng điệu kiêu ngạo, "Ai dám động đến tổ mộ nhà họ Diệp, nhà tôi sẽ không bỏ qua." Đó chính là Diệp Vô Danh, con cháu nhánh phụ được gia tộc cử đến. Lý Thừa Phong và Diệp Mộng Giao cùng lúc nhìn về phía cửa. Lý Thừa Phong nheo mắt, không dễ dàng thuyết phục được Diệp Cô Thành đồng ý di rời cây dâu gai trên tổ mộ. Vậy mà giờ lại xuất hiện một người nhà họ Diệp ngăn cản, chuyện này trở nên khó giải quyết hơn. Diệp Mộng Giao nhìn Diệp Vô Danh với ánh mắt khó chịu. Anh chỉ là một nhánh phụ của nhà họ Diệp, có tư cách gì xen vào chuyện của gia tộc? Còn nói năng ngạo mạn như thế, tôi động vào mộ của cụ, liên quan gì đến anh là người nhánh phụ? Anh có tư cách gì can thiệp vào chuyện của nhà họ Diệp? Khi nói câu này, Diệp Mộng Giao thể hiện sự quyết đoán của một tiểu thư. Câu nói này làm Diệp Vô Danh đau lòng sâu sắc. Trong nhà họ Diệp, địa vị của người nhánh phụ so với người nhánh chính có sự chênh lệch rất lớn. Người nhánh phụ trong nhà họ Diệp chỉ như người giúp việc, không có chút địa vị nào. May mắn thay, những năm gần đây, con cháu nhánh chính của nhà họ Diệp lần lượt mắc bệnh lạ, người thì mù, người thì què, hoặc trở thành câm điếc. Người nhánh phụ mới có cơ hội ngẩng đầu. Diệp Vô Danh mỉm cười, nhìn Diệp Mộng Giao với ánh mắt khinh thường, người nhánh phụ thì sao chứ? Bây giờ nhà họ Diệp đang do người nhánh phụ quản lý. Người nhánh chính của các người chẳng phải toàn những kẻ mù, què và câm sao? Có lẽ cô cũng sắp rồi. Lúc tôi đến, Tam Gia Gia đã dặn dò, vì Diệp Vô Song và Diệp Cô Thành đều mắc bệnh, toàn bộ sản nghiệp nhà họ Diệp ở Thanh Châu hiện do tôi quản lý, bao gồm cả khu mộ tổ của nhà họ Diệp, không có sự cho phép của tôi, ai cũng không được động vào. Nếu không có sự cho phép của tôi mà ai động vào khu mộ tổ nhà họ Diệp, tôi sẽ trục xuất người đó khỏi nhà họ Diệp. Những lời này của Diệp Vô Danh là nói cho Diệp Mộng Giao và Diệp Cô Thành nghe. Diệp Cô Thành nằm trên giường bệnh, thấy một người thuộc nhánh phụ nhà họ Diệp dám vô lễ với con gái mình, ông rất giận dữ, muốn ngồi dậy mắng anh ta nhưng không thể nói ra lời. Thậm chí muốn trừng mắt nhìn anh ta cũng không thể. Lý Thừa Phong đứng bên đã nhận ra đây là một cuộc đấu đá nội bộ của đại gia tộc. Con cháu nhánh phụ nhà họ Diệp lợi dụng lúc con cháu nhánh chính bệnh tật để tranh đoạt quyền lực và tài sản. Lý Thừa Phong là người rất thông minh, anh không muốn dính vào cuộc đấu đá gia tộc này, nếu không cẩn thận có thể mất mạng. Thấy tình hình không ổn, anh nhìn Diệp Mộng Giao giả vờ xin lỗi, "Diệp tiểu thư, thật xin lỗi, nhà tôi có việc, tôi xin cáo từ trước." Nói xong liền chuẩn bị chuồn đi, anh không muốn vì một vụ làm ăn mà mất mạng. Diệp Mộng Giao rất khó hiểu, không ngờ Lý Thừa Phong lại bỏ đi lúc cô gặp khó khăn nhất, không có chút khí khái đàn ông. Cô không biết rằng với những cuộc đấu đá gia tộc thế này, gặp phải ai cũng đều tránh càng xa càng tốt. Lý Thừa Phong bước đến cửa phòng bệnh, thấy Diệp Vô Danh và hai bác sĩ đứng chặn cửa, với nụ cười lịch sự, anh nói: "Ba anh có thể tránh ra một chút được không? Nhà tôi có việc gấp cần tôi về xử lý." Ánh mắt Diệp Vô Danh lạnh lùng nhìn Lý Thừa Phong, ánh mắt chứa đầy sát khí. Những lời vừa rồi anh ta nói với Diệp Cô Thành, anh ta đều nghe rõ mồn một. Với giọng điệu lạnh lùng, anh ta hỏi: "Vừa rồi là cậu đề nghị muốn động vào mộ tổ nhà họ Diệp?" Lý Thừa Phong nghe ra sát khí ẩn trong lời nói. Lúc này anh đã đoán được rằng cây gai trên mộ của cụ tổ Diệp Mộng Giao có liên quan đến người nhà họ Diệp. Nếu không thì ai lại để yên một cây gai mọc trên mộ tổ nhà mình? Người lớn tuổi đều biết rằng mộ mọc cây là điều không tốt, chưa kể đó lại là một cây gai độc. Anh nghĩ thầm thật là xui xẻo,
vừa nhận được một công việc lớn đã gặp phải chuyện này. Diệp Mộng Giao quả thực là một sao chổi, lần đầu đến nhà cô ấy thì bị cô nhỏ sỉ nhục, lần thứ hai thậm chí còn nguy hiểm đến tính mạng. Với vẻ mặt xin lỗi, Lý Thừa Phong vội vàng giải thích. Tôi vừa rồi chỉ nói linh tinh thôi, tôi chỉ là một tên lừa đảo, chẳng hiểu gì về phong thủy cả. Anh này, làm ơn cho tôi đi qua, tôi sẽ về nhà và sau này không lừa ai nữa. Diệp Vô Danh mỉm cười hài lòng và nói, anh là người rất thông minh đấy, tôi rất thích làm việc với người thông minh, tôi không quan tâm anh có biết xem phong thủy hay không. Tốt nhất đừng nhúng tay vào chuyện của nhà họ Diệp, nếu không, anh sẽ chết rất thảm. Anh hiểu không? Tôi hiểu, tôi rất hiểu. Lý Thừa Phong vội vàng gật đầu, sau đó anh rời khỏi phòng bệnh của Diệp Cô Thành, chạy vội vàng rồi biến mất không còn dấu vết. Diệp Mộng Giao thất vọng, người đàn ông nhát gan đó đã bị Diệp Vô Danh dọa cho chạy mất. Cô giờ đã tin rằng Lý Thừa Phong có thể chữa lành cho cha mình, nhưng mọi chuyện đã quá muộn. Diệp Vô Danh nhìn cô với ánh mắt đắc ý, cười mỉa và nói, đội ngũ y tế mà tôi mang đến lần này chắc chắn sẽ chữa khỏi cho cha cô và cô nhỏ của cô. Trong lòng Diệp Mộng Giao dấy lên một dự cảm không lành. Lý Thừa Phong rời bệnh viện và lên xe buýt về Tùy Duyên Đường. Trong lòng anh hiểu rõ dù thế nào đi nữa, cũng không nên can thiệp vào chuyện của nhà họ Diệp, nếu không sẽ gặp họa sát thân. Từ xưa đến nay, đấu đá trong hào môn luôn là tàn khốc và vô tình nhất. Khi về đến Tùy Duyên Đường, anh thấy trước cửa có hai người ngồi chờ, là vợ chồng Vương Quân và Dương Đông Minh. Họ còn mang theo nhiều quà như sữa hạt óc chó, xúc xích, thuốc lá, rượu. Nhìn dáng vẻ mệt mỏi của họ, có lẽ đã đợi rất lâu. Lý Thừa Phong cảm thấy rất áy náy. Anh biết rõ họ đến để cảm ơn. Những người đến nhờ xem âm dương và được giúp giải quyết vấn đề thường sẽ mang theo quà để đến cảm ơn. Vương Quân và phu nhân cùng Dương Đông Minh vội vã bước tới khi thấy Lý Thừa Phong. Họ mang nét mặt đầy xúc động, xen lẫn chút ngượng ngùng. Lý tiên sinh, cuối cùng ngài cũng đã trở về. Hôm qua ngài đã giúp chúng tôi tìm thấy con, hôm nay chúng tôi đặc biệt đến đây để cảm ơn ngài. Lý Thừa Phong mở cửa Tùy Duyên Đường và mời họ vào. Khi họ bước vào, thấy trên bàn trà đầy tiền đỏ, họ ngỡ ngàng. Sau đó, có chút lúng túng đưa tay ra sờ tiền trong vali. Vương Quân và Dương Đông Minh chạm vào túi tiền của mình, rồi lấy ra một xấp tiền đỏ, đặt lên bàn trà. Họ hơi ngại ngùng và nói, Lý tiên sinh, xin ngài đừng chê ít mà nhận lấy số tiền này, coi như là lòng cảm tạ của chúng tôi. Lý Thừa Phong nhìn tiền trên bàn, hiểu rằng họ có lẽ đã dốc hết tiền của để tìm con. Đây có lẽ là số tiền cuối cùng của họ, dù bản thân cũng không dư giả gì, nhưng anh không thể nhẫn tâm nhận hết. Lý Thừa Phong đi đến bàn trà, cầm hai xấp tiền lên. Mỗi xấp rút ra một tờ, rồi trả lại cho Vương Quân và Dương Đông Minh. Hai anh à, các anh đưa nhiều quá, 200 tệ là đủ rồi. Lý tiên sinh, số tiền này ngài nhất định phải nhận, nếu không thì là khinh thường chúng tôi. Hai bên đẩy qua đẩy lại một lúc lâu, Lý Thừa Phong giữ chặt tay họ lại, giả vờ nổi giận. Tôi nói 200 tệ là đủ rồi, bình thường, tôi đi xem sự việc cho người ta cũng chỉ lấy 100 tệ. Các anh mà còn ép nữa, tôi thực sự sẽ giận đấy. Vương Quân và Dương Đông Minh cười ngại ngùng, liên tục nói lời cảm ơn. Có một chuyện, Lý Thừa Phong đang phân vân không biết có nên nói với họ hay không, là chuyện con trai họ đã báo mộng. Anh Vương, anh Dương, có chuyện này không biết có nên nói hay không? Có chuyện gì cứ nói ra đi, chúng tôi đều nghe. Tối qua con của các anh chị đã báo mộng cho tôi. Hai đứa nhờ tôi nhắn lại với các anh chị, hãy quên chúng và sống vui vẻ. Vợ chồng Vương Quân và Dương Đông Minh nghe đến đây, nước mắt lập tức trào ra. Họ biết Lý Thừa Phong không phải người thường, nên rất tin vào lời anh nói. Họ cũng không ngờ rằng hai đứa con lại có thể báo mộng cho Lý Thừa Phong và mang theo một lời nhắn cho họ. Vợ chồng Vương Quân và Dương Đông Minh liền quỳ xuống, cảm ơn thầy Lý, mau đứng dậy đi. Lý Thừa Phong không chịu nổi cảnh này, quay đi để lau đi giọt nước mắt sắp rơi. Sau khi đỡ mọi người đứng dậy, anh nói, hai anh chị nên đốt thêm ít quần áo cho con. Tối qua chúng báo mộng cho tôi mà vẫn còn trần truồng. Chúng tôi hiểu rồi, tối nay tôi sẽ đốt quần áo cho con. Họ ngồi trong Tùy Duyên Đường một lúc rồi mới rời đi. Lý Thừa Phong trả lại tất cả lễ vật họ mang đến, chỉ nhận 200 tệ. Tất cả những gì vừa xảy ra đều được Diệp Mộng Giao ngồi trong xe nhìn thấy. Cô thấy bốn người họ trông rất quen, rồi cô chợt nhớ đến một tin tức trên mạng. Vài ngày trước, có hai học sinh tiểu học đã chết đuối khi tém ở hồ chứa. Thi thể tìm kiếm mãi mà không thấy, cho đến hôm qua, có một vị cao nhân bí ẩn dùng 2 quả bầu tìm thấy thi thể 2 đứa trẻ trong hồ chứa. Khi thấy 4 người rời khỏi Tùy Duyên Đường, Diệp Mộng Giao bất chợt nảy ra một nghi vấn, người dùng bầu tìm thấy thi thể của trẻ em kia chẳng lẽ lại là Thừa Phong? Sau khi tiễn họ ra về, Lý Thừa Phong nhìn thấy bên đường đối diện có một chiếc xe sang quen thuộc. Đang tự hỏi chiếc xe này của ai, Diệp Mộng Giao cũng vừa lúc mở cửa xe bước xuống. Lý Thừa Phong hoảng hồn buột miệng, cái quái gì, sao cô ấy lại tới nữa rồi? Anh vội chạy vào Tùy Duyên Đường và đóng cửa lại. Diệp Mộng Giao thấy hành động của Lý Thừa Phong thì tức giận, đạp mạnh 2 cái vào cửa, giận dữ hét lên. Lý Thừa Phong, đồ khốn, tôi đâu phải là ôn dịch mà sao anh phải trốn tránh tôi? Mau mở cửa cho tôi. Lý Thừa Phong đứng chặn cửa, không thoải mái đáp lại. Cô không phải ôn dịch, mà còn đáng sợ hơn cả ôn dịch. Chuyện nhà họ Diệp tôi không quản được, tôi sẽ trả lại cô 100.000 tệ ngay. Tôi chỉ là một thầy phong thủy, không phải anh hùng gì cả. Tôi còn muốn sống thêm vài năm nữa, xin cô tha cho tôi. Hai người cãi qua cửa suốt một hồi lâu. Diệp Mộng Giao muốn Lý Thừa Phong giúp cô di rời cây hòe gai trên đỉnh mộ,
Nhưng Lý Thừa Phong không muốn dính vào rắc rối của nhà họ Diệp. Diệp Mộng Giao mải mê tranh cãi với Lý Thừa Phong mà không nhận ra có một chiếc xe sang khác đậu không xa. Trên xe là Diệp Vô Danh. Diệp Vô Danh ngồi trong xe quan sát mọi chuyện xảy ra trước Tùy Duyên Đường, ánh mắt có vẻ không hài lòng. Giận dữ, Diệp Mộng Giao lại đạp thêm 2 cái vào cửa. Lý Thừa Phong, chỉ cần anh chữa khỏi bệnh cho cha tôi, Diệp Mộng Giao, sẽ đồng ý bất cứ điều kiện nào của anh. Thậm chí nếu anh muốn tôi làm bạn gái, tôi cũng không từ chối. Diệp Mộng Giao là mỹ nữ đứng top 3 ở thành phố Thanh Châu, có rất nhiều người đàn ông muốn theo đuổi cô. Nhưng tiếc thay, cô đã tính sai rồi, Lý Thừa Phong hoàn toàn không quan tâm đến điều đó. Trong Tùy Duyên Đường vang lên một giọng nói khinh bỉ, tôi là trai thẳng thép, không hứng thú với loại phụ nữ như cô. Diệp Mộng Giao tức giận đến dậm chân, cũng không làm gì được Lý Thừa Phong. Diệp Mộng Giao đành quay lưng rời đi, nhưng cô vẫn không từ bỏ hy vọng. Vì Lý Thừa Phong là hy vọng duy nhất để cứu cha cô và nhà họ Diệp. Lý Thừa Phong nhìn qua cửa sổ thấy Diệp Mộng Giao lái xe rời đi mới thở phào nhẹ nhõm, nhưng cũng không dám mở cửa ngay, sợ rằng cô ấy sẽ quay lại bất ngờ. Đang định rót ly nước để trấn tĩnh, cửa phòng trong Tùy Duyên Đường đột nhiên bị đạp tung. Kính cửa vỡ tung tóe trên sàn, một lỗ lớn xuất hiện trên căn phòng cũ kỹ. Lý Thừa Phong sợ hãi, quay đầu nhìn ra cửa, tưởng rằng Diệp lại quay lại, nhưng người đến không phải Diệp Mộng Giao. Khi nhìn thấy 3 người đứng đó, mí mắt phải của anh giật không ngừng. Diệp Vô Danh cùng 2 vệ sĩ đứng trước cửa, với dáng vẻ ngạo nghễ. Anh ta quét mắt một vòng khắp Tùy Duyên Đường, rồi phẩy tay, nói một cách bá đạo và ngạo mạn: "Đập nát cái cửa hàng nát này cho ta." Nghe thấy vậy, Lý Thừa Phong lập tức hoảng hốt, người này vừa đến đã muốn ra oai. "Đại ca, xin anh giơ cao đánh khẽ, tôi còn trông chờ vào cửa hàng nhỏ này để sống." "Cút ngay, không thì đập luôn cả mày." 2 tên vệ sĩ cao lớn đẩy mạnh Lý Thừa Phong qua một bên, lao thẳng vào Tùy Duyên Đường. Cái bàn trà chạm khắc từ gốc cây bị lật úp xuống đất. 10 cọc tiền đỏ rực rơi tứ tung trên sàn nhà. Bàn thờ trước hình ảnh tổ sư gia cũng bị đổ nhào xuống đất. Lư hương bị vỡ, tro bay tán loạn khắp nơi. Ngay khi bàn thờ bị lật đổ, Lý Thừa Phong vô tình nhìn thấy biểu cảm của tổ sư gia quét phát trong bức ảnh. Khuôn mặt vốn bình thản nay chuyển thành giận dữ. Anh vội dụi mắt, nhìn lại bức ảnh. Biểu cảm của tổ sư gia vẫn là bình thản, không có vẻ gì là giận dữ. Anh nghĩ chẳng lẽ mình nhìn nhầm. Nhìn thấy 2 tên vệ sĩ đập phá đồ đạc trong cửa hàng, cơn giận của Lý Thừa Phong đã đạt đến đỉnh điểm, nhưng anh vẫn mỉm cười. Điều đó cho thấy sự kiềm chế của anh sâu đến đâu. Trong đời thực, những người chịu đựng sự xúc phạm nhưng vẫn mỉm cười là những người đáng sợ nhất. Diệp Vô Danh thấy Lý Thừa Phong mỉm cười, nghĩ thầm có phải tên này là kẻ ngốc không, cửa hàng bị đập mà còn cười được. Anh ta không biết rằng sắp gặp xui xẻo, gây sự với ai cũng được, nhưng đừng bao giờ gây sự với thầy phong thủy. Hậu quả sẽ không thể chịu nổi, ngoại trừ bức chân dung của tổ sư gia treo trên tường, mọi thứ có thể đập trong Tùy Duyên Đường đều đã bị đập. Nhìn cảnh tan hoang, Diệp Vô Danh rất hài lòng, anh ta quay lại nhìn Lý Thừa Phong với giọng đe dọa. "Hôm nay cho mày một bài học nhỏ để nhớ đời, nhớ kỹ sau này không được tiếp xúc với Diệp Mộng Giao. Nếu không nghe lời, lần sau sẽ đánh thẳng vào mày." "Anh yên tâm, tôi nhất định sẽ nghe lời, từ nhỏ đến giờ tôi luôn rất nghe lời." Lý Thừa Phong luôn giữ nụ cười trên mặt, cố gắng làm ra vẻ nịnh nọt. Trong mắt Diệp Vô Danh, Lý Thừa Phong chỉ là một kẻ ngốc. Giờ đây mục đích đã đạt được, hắn quay người rời đi, còn để lại 2 chữ, giọng điệu đầy châm chọc: "Đồ ngu." Đúng rồi, tôi là đồ ngu, anh đi cẩn thận nhé." Nhìn 3 người lên xe phóng đi, nụ cười trên mặt Lý Thừa Phong dần biến mất. Anh quay vào Tùy Duyên Đường, bước đến ghế thái sư, dựng lại ghế rồi ngồi phịch xuống, hít một hơi sâu. Anh mỉm cười và nói: "Người không phạm ta, ta không phạm người. Người phạm ta, ta diệt cả nhà hắn." Một lát sau, Diệp Mộng Giao xuất hiện trước cửa. Lúc nãy cô ấy chưa đi xa, chỉ giả vờ lái xe rời đi, rồi quay đầu lại về Tùy Duyên Đường. Thực ra, Diệp Mộng Giao đã quay lại từ trước. Khi Diệp Vô Danh ra lệnh cho vệ sĩ đập phá Tùy Duyên Đường, cô ấy ngồi trong xe nhìn thấy hết. Khi Diệp Vô Danh rời đi, cô ấy không lập tức vào vì thấy ngại. Diệp Mộng Giao nhìn cánh cửa bị đá vỡ, cảnh tan hoang của Tùy Duyên Đường và Lý Thừa Phong đang ngồi trên ghế thái sư với vẻ mặt bực bội. Cô thấy áy náy, cô quyết định không ép Lý Thừa Phong giúp nữa. "Xin lỗi, 10 vạn này coi như tôi bồi thường cho anh. Tôi sẽ không làm phiền anh nữa." Diệp Mộng Giao không kiềm được nước mắt, hy vọng duy nhất để chữa khỏi cho cha và cô út của cô cũng tan biến. Cô lặng lẽ quay người chuẩn bị rời đi thì bị Lý Thừa Phong gọi lại. "Diệp tiểu thư, đừng vội đi, tôi đồng ý giúp cô rời cây Trắc Bá đi, chữa khỏi cho cha cô và cô út, còn cả những người thân cận của Diệp gia." Diệp Mộng Giao mừng rỡ không nói nên lời, không ngờ Lý Thừa Phong lại đồng ý giúp đỡ. Lý Thừa Phong đồng ý giúp là vì Diệp Vô Danh đã phá tan Tùy Duyên Đường của anh. Anh phải khiến hắn trả giá đắt. Lý Thừa Phong tính toán ngày tháng, chọn được một ngày tốt để đào mộ, động thổ, đó là 2 ngày sau. Anh bảo Diệp Mộng Giao chuẩn bị trước giấy tiền, nhang đèn, pháo. Sau đó tìm thêm một số người, 2 ngày sau sáng sớm đi đến mộ tổ nhà họ Diệp rời cây và mở quan tài. Lý Thừa Phong cũng dặn Diệp Mộng Giao một số điều kiêng kỵ. Nhớ kỹ, dù là di rời mộ phần hay là chuyển rời thi thể, đều phải làm vào lúc sáng sớm khi mặt trời chưa mọc. Ngoài ra, tìm người giúp rời cây, những người thuộc tuổi Dậu, Tuất, Thân, Hợi thì không nên dùng. Tốt nhất là tìm những người tuổi Thìn. Được rồi, tôi hiểu rồi. Nhìn Lý Thừa Phong nghiêm túc, cô cảm thấy anh toát lên phong thái của một bậc thầy.
Diệp Mộng Giao bắt đầu có chút thiện cảm với người đàn ông này. Với sự giúp đỡ của Diệp Mộng Giao, hai người cùng nhau dọn dẹp lại Tùy Duyên Đường. Sau khi dọn dẹp xong, Diệp Mộng Giao cười nói, tên Diệp Vô Danh thật là quá đáng. Nghe đến cái tên Diệp Vô Danh, Lý Thừa Phong cũng không kìm được cơn giận, cảm thấy không thể chờ thêm. Ngay lúc này phải khiến hắn trả giá. Anh hỏi Diệp tiểu thư, cô biết ngày tháng năm sinh của Diệp Vô Danh không? Biết chứ, tất cả đều có trong gia phả nhà họ Diệp. Lý Thừa Phong bảo Diệp Mộng Giao đi tra ngày tháng năm sinh của Diệp Vô Danh. Sau đó, anh còn bảo cô kiếm một ít tóc hoặc móng tay của Diệp Vô Danh. Tôi sẽ cho cô thấy thế nào là thuật nguyền rủa. Nghe đến nguyền rủa, Diệp Mộng Giao lập tức hào hứng. Cô vui vẻ rời khỏi Tùy Duyên Đường. Chẳng bao lâu sau, Diệp Mộng Giao mang một túi nhỏ quay lại. Lý Thừa Phong nhận lấy túi chứa tóc và móng tay của Diệp Vô Danh. Anh còn bảo Diệp Mộng Giao viết ngày tháng năm sinh của Diệp Vô Danh lên một tờ giấy. Lý Thừa Phong mở túi nhựa ra, bên trong chứa vài chiếc móng tay cắt ngắn cùng với vài sợi tóc. Lạ là những sợi tóc này đều cong cong. Anh cau mày lại, ngẫm nghĩ một chút, tóc của Diệp Vô Danh dường như không cong, sao tóc ở đây lại cong như vậy? Đột nhiên anh nghĩ ra điều gì đó, đây nào phải là tóc, rõ ràng là lông chim của đàn ông. Diệp Mộng Giao ngốc thật, lại nhầm lông chim thành tóc. Thôi, không cần nói cho cô ấy biết, nếu cô biết những thứ này không phải là tóc, mà là phần kín của đàn ông, chắc sẽ phát ói. Nhìn những sợi lông cong trong túi, Lý Thừa Phong nở nụ cười gian tà. Anh chợt nghĩ đến một cấm thuật dân gian, thuật thu rút. Thuật thu rút từng bị quan phủ và chính phái đặt là cấm thuật từ thời nhà Tống, không ai được dùng. Nhưng thuật này vẫn tồn tại trong các phái tà môn. Thấy Lý Thừa Phong nhìn chằm chằm vào túi lông, Diệp Mộng Giao hỏi với vẻ ngờ vực, "Thầy Lý, anh định nguyền rủa Diệp Vô Danh bằng cấm thuật dân gian thuật thu rút?" Nghe đến hai chữ cấm thuật, Diệp Mộng Giao càng hứng thú. Hai chữ cấm thuật mang đến cảm giác thần bí lạ thường. Trước đây cô không bao giờ tin vào những điều huyền bí này, coi chúng là mê tín. Từ khi gặp Lý Thừa Phong, cô mới nhận ra rằng thế giới này còn nhiều điều bí ẩn. Diệp Mộng Giao tò mò hỏi, "Thầy Lý, thuật thu rút là gì? Người bị dính thuật này sẽ ra sao? Con gái như cô, không nên biết những chuyện này thì hơn." "Con gái thì sao? Con gái cũng có thể biết thuật thu rút là gì chứ?" "Tôi không quan tâm nhiều như vậy, hôm nay anh nhất định phải nói cho tôi biết thuật thu rút là gì." Thấy cô kiên trì như vậy, Lý Thừa Phong đành phải giải thích về cấm thuật dân gian này. Thuật thu rút chủ yếu ảnh hưởng đến đàn ông, không có tác dụng với phụ nữ. Đàn ông bị dính thuật này sẽ mất đi khả năng làm đàn ông, chim và trứng sẽ co lại vào trong bụng, chỉ có chút xíu lộ ra ngoài để tiểu. Nghe xong lời giải thích của Lý Thừa Phong, mặt của Diệp Mộng Giao đỏ ửng. Cô không tin cái gọi là thuật thu rút này có thể khiến một người đàn ông mất khả năng làm đàn ông. Lý Thừa Phong biết Diệp Mộng Giao sẽ không tin, anh cười nói, "Hôm nay tôi sẽ cho cô tận mắt chứng kiến sự lợi hại của cấm thuật dân gian thuật thu rút. Việc nguyền rủa một người không phải chuyện dễ dàng, trước hết phải tạo một hình nhân bằng rơm. Hình nhân bằng rơm là vật trung gian của phép nguyền." Diệp Mộng Giao nhìn anh với vẻ ngờ vực, cô không hiểu tại sao lại phải dùng hình nhân rơm. Lý Thừa Phong mỉm cười, kiên nhẫn giải thích cho Diệp Mộng Giao. Bởi vì con người ăn ngũ cốc, trên người có khí ngũ cốc. Vì vậy khi làm hình nhân rơm, nhất định phải chọn rễ của ngũ cốc. Lý Thừa Phong nói rất nhiều, Diệp Mộng Giao nghe rất chăm chú. Lý Thừa Phong lấy rơm làm một hình nhân nhỏ, đặt tờ giấy ghi ngày tháng năm sinh của Diệp Vô Danh, cùng móng tay và tóc của hắn vào trong hình nhân. Sau khi làm xong hình nhân, Lý Thừa Phong tìm một khay gỗ, đặt đất trộn nước vào trong khay, rồi đặt hình nhân đã làm xong lên đất. Anh kẹp một tấm bùa bằng ngón trỏ và ngón giữa, chỉ vào hình nhân và lẩm bẩm một đoạn chú, miệng đọc chú lẩm bẩm. Khi Lý Thừa Phong đọc xong tất cả các câu chú, chỉ thấy cổ tay của anh khẽ rung lên, tấm bùa kẹp giữa ngón trỏ và ngón giữa bất ngờ bốc cháy, cho rơi xuống hình nhân rơm. Ngay khi tấm bùa cháy hết, Lý Thừa Phong thốt lên, "Xong rồi!" thì Diệp Vô Danh bỗng dùng mình một cái. Lúc này Diệp Mộng Giao mới hiểu ra, việc hạ bùa lên một người thật sự rất phức tạp, chứ không phải chỉ nói vài câu là có thể hạ bùa. Cô tò mò hỏi, "Thầy Lý, vậy là xong rồi à? Còn một bước quan trọng nhất nữa." Lý Thừa Phong cười nói, rồi cầm cây đinh quan tài bên cạnh, đóng vào giữa hai chân của hình nhân rơm. Cùng lúc đó, Diệp Vô Danh lại rung mình, nhưng anh ta không để ý, nghĩ chỉ là cảm lạnh nên tiếp tục uống rượu. Nhìn hình nhân rơm trên khay gỗ, với cây đinh đóng giữa hai chân, mặt Diệp Mộng Giao có chút ngại ngùng. Cô không dám hỏi thêm vì nghĩ đến tên của thuật này, nhưng trong lòng đầy nghi vấn. Liệu cái chim và trứng của Diệp Vô Danh có thực sự co lại không? Chuyện này không thể kiểm chứng được, chẳng lẽ bắt Diệp Vô Danh cởi quần ra cho cô xem sao? Ngay lúc đó, Diệp Mộng Giao nhận được cuộc gọi của Diệp Vô Danh, bảo cô về công ty một chuyến. Diệp Mộng Giao rời khỏi Tùy Duyên Đường rồi trở về công ty. Cô bước vào văn phòng tổng giám đốc, chỉ thấy Diệp Vô Danh ngồi trên ghế tổng giám đốc, nhìn cô với ánh mắt rơm rê. "Cởi đồ ra, nằm lên sofa đi." Diệp Mộng Giao sững người tại chỗ, không ngờ anh ta lại nói ra những lời như vậy. Theo thứ bậc trong gia tộc, cô còn phải gọi anh ta là chú. Diệp Vô Danh cười lớn, "Chỉ cần em làm tôi thỏa mãn, cha em và cô em sẽ được bình an. Ngược lại, họ sẽ gặp nguy hiểm bất cứ lúc nào." Diệp Mộng Giao nhìn Diệp Vô Danh với ánh mắt oán hận. Sinh mệnh của cha và cô đang nằm trong tay anh ta. Trong lòng đầy uất hận nhưng không còn cách nào khác, Diệp Mộng Giao từ từ nhắm mắt lại, không muốn nhìn thấy người đàn ông khiến cô căm ghét. Nước mắt lăn dài trên gò má xinh đẹp của cô, Diệp Vô Danh cười lớn đầy khoái chí. Từ lần đầu tiên gặp Diệp Mộng Giao,
Anh ta đã bị mê hoặc bởi nhan sắc của cô, tưởng tượng một ngày nào đó sẽ có thể chiếm hữu cô. Hôm nay cuối cùng cũng chờ được, nghĩ đến việc sắp chinh phục được cô, anh ta cảm thấy vô cùng hưng phấn. Diệp Mộng Giao cố gắng kìm nén nỗi nhục trong lòng, tiến đến chiếc sofa, từ từ cởi áo ngoài. Nước mắt không ngừng rơi xuống gò má. Lúc này, Diệp Vô Danh cũng hối hả cởi áo ngoài. Khi anh ta cởi hết quần áo, định lao vào như con sói đói, bỗng nhận thấy có điều gì đó không ổn. Thường khi thấy mỹ nhân là chim có phản ứng, giờ người con gái anh hằng mong ước đang đứng trước mặt, nhưng chim lại không có chút phản ứng nào. Anh ta cúi xuống nhìn một cái, chim bỗng dừng biến mất, chỉ còn lại một tổ chim trống rỗng. Chuyện gì thế này, chim của mình đâu rồi? Trứng của mình cũng không thấy đâu cả. Diệp Vô Danh nghĩ là do uống quá nhiều nên bị ảo giác, vội vàng xoa mắt rồi nhìn lại tổ chim. Đáng tiếc, tổ chim vẫn trống rỗng, không thấy chim và trứng đâu. Anh ta hoảng hốt đưa tay sờ soạn trong tổ chim, biểu cảm từ bối rối chuyển sang sợ hãi, trợn mắt nhìn vào tổ chim. Chim của mình đâu, trứng của mình đâu rồi? Sao lại không thấy đâu nữa? Diệp Mộng Giao đang nhắm mắt cởi áo, nghe thấy tiếng của Diệp Vô Danh, cô mở mắt nhìn vào tổ chim của anh ta. Không thể nào, Diệp Mộng Giao vẫn không tin vào mắt mình, vội đưa tay lên dụi mắt. Cô nhìn lại vào tổ chim của Diệp Vô Danh, tổ chim của Diệp Vô Danh trống rỗng, chim và trứng thực sự không còn. Lời nguyền mà Lý Thừa Phong đặt lên Diệp Vô Danh thật sự có tác dụng. Phép dân gian thu nhỏ thật sự có thể khiến đàn ông trở thành thái giám. Nhìn tổ chim trống rỗng không có chim và trứng, Diệp Mộng Giao giữ vẻ mặt bình thản. Khuôn mặt trước đó còn đầy sự nhục nhã, giờ lại tỏ vẻ vui mừng. Diệp Mộng Giao cười lạnh, giọng đầy mỉa mai, "Diệp Vô Danh, tôi cứ nghĩ anh là một người đàn ông, không ngờ anh lại là thái giám." Thật kinh tởm, Diệp Mộng Giao vẻ mặt thản nhiên, đầy khiêu khích, nói tiếp với giọng thách thức. "Diệp Vô Danh, anh thực sự có làm được gì không? Nếu không thì biến đi, bản tiểu thư không muốn phí thời gian với thái giám." Câm miệng lại, Diệp Mộng Giao hết lần này đến lần khác gọi anh ta là thái giám, khiến Diệp Vô Danh tức giận nghiến răng. Đây đúng là đòn giáng thêm vào nỗi đau lòng. "Diệp Mộng Giao, cô cứ đợi đấy, tôi sẽ khiến cô phải nếm mùi lợi hại của tôi." Anh ta mặc kệ lời châm chọc của Diệp Mộng Giao, vội mặc lại quần áo, nhanh chóng đến bệnh viện. Sau khi Lý Thừa Phong dùng phép thu nhỏ trừng phạt Diệp Vô Danh vì đã ngăn cản việc di rời mộ, Diệp Mộng Giao nhân cơ hội tìm Lý Thừa Phong để chuẩn bị di rời mộ. Lý Thừa Phong kiểm tra lại một lượt, xác nhận tất cả vật dụng cần thiết đều đủ. Anh ta nhìn lại đám đàn ông tuổi thìn mà Diệp Mộng Giao tìm đến, cả nhóm lên 3-4 chiếc xe, mang theo các dụng cụ, hướng về khu mộ tổ của nhà họ Diệp ngoài thành Thanh Châu. Khi đến nơi, đã là khoảng 3 giờ sáng. Vì Diệp Mộng Giao là phụ nữ, Lý Thừa Phong không cho cô vào khu mộ, mà bảo cô ở trên xe đợi. Diệp Mộng Giao không vui hỏi, "Lý tiên sinh, tại sao anh lại ngăn cản tôi?" "Vì cô là phụ nữ, đây là quy tắc tổ tiên để lại. Bất kể là di rời mộ, hay trong ngày Thanh Minh, ngày rằm tháng 7 cúng tổ tiên, phụ nữ đều không được đi. Đây là quy tắc nghìn năm qua của tổ tiên, vì phụ nữ mang khí âm, nếu vào mộ địa dễ mang thứ xấu về nhà, khiến gia đình gặp vận rủi." Diệp Mộng Giao đành ngồi chờ trên xe, trong lòng tuy không vui nhưng cũng không có cách nào. Cô vẫn nghe lời Lý Thừa Phong. Sau đó, Lý Thừa Phong dẫn theo hơn chục công nhân, mang các dụng cụ và vật phẩm tiến vào khu mộ tổ nhà họ Diệp. Người đứng đầu là Lương Đại Cường dè dặt hỏi, "Lý tiên sinh, chúng tôi tiếp theo phải làm gì?" "Đừng vội, lát nữa ta sẽ chỉ cho các cậu cách làm." Lý Thừa Phong lấy ra một dải lụa đỏ dài khoảng 50-60 cm, buộc vào cây hòe gai. Anh ta thắp hương, đốt tiền giấy trước mộ và cho đốt một dây pháo. Trong đêm yên tĩnh, tiếng pháo nổ giòn tan vang dội. Lý Thừa Phong đứng trước mộ, nói với Lương Đại Cường và những công nhân bên cạnh, "Các anh em, chút nữa dù thấy gì cũng đừng sợ nhé. Yên tâm đi, chúng tôi từng thấy nhiều thứ lắm rồi, chẳng biết sợ là gì đâu." "Đúng vậy, chúng tôi đều lớn tuổi rồi, yêu ma quỷ quái gì cũng đã thấy qua." Lương Đại Cường và mấy công nhân cười cợt đáp lại. Lý Thừa Phong cũng mỉm cười, anh nghe ra ngay, mấy người này đang châm chọc anh, coi anh như kẻ lừa đảo, nhưng anh không thèm để ý, chuyển sang nói chuyện với các ngôi mộ bên cạnh. "Các vị tổ tiên nhà họ Diệp, xin thứ lỗi cho tôi vì làm phiền, tôi là truyền nhân của môn phái Kỳ Môn, Lý Thừa Phong, đến đây để giúp con cháu nhà họ Diệp giải trừ tai họa. Mong các vị tổ tiên nhà họ Diệp hãy tạm lánh đi. Nếu có điều gì mạo phạm, xin các vị lượng thứ. Nếu các vị đồng ý, xin hãy tạm tránh đi, nếu không đồng ý, tôi sẽ rời đi ngay. Nhà họ Diệp sẽ tuyệt hậu, chắc hẳn các vị hiểu rõ hơn tôi, chuyện động thổ ở mộ phần là thế nào. Nếu có con cháu nam đến khóc trước mộ thì tốt, đáng tiếc Diệp cô thành bệnh nặng, chỉ có một đứa con gái là Diệp Lộ, nên tôi chỉ có thể xin phép các vị tổ tiên." Lương Đại Cường và các công nhân thấy Lý Thừa Phong đứng trước ngôi mộ lẩm bẩm, họ nghĩ thầm tên lừa đảo này giỏi diễn trò thật. Nhưng ngay sau đó, điều xảy ra làm họ sợ xanh mặt. Chỉ thấy từ ngôi mộ của cụ cố Diệp Mộng Giao, một đám lửa ma lớn bằng quả bóng rổ màu xanh lét bay lên. Tiếp theo là các ngôi mộ xung quanh, mỗi ngôi mộ đều có lửa ma bay lên. Những ngọn lửa ma này sau khi bay ra, tất cả đều bay về phía đồi đối diện. Có người sợ đến mức định chạy, Lý Thừa Phong vội hét lên, "Đừng chạy, chúng sẽ không làm hại các anh đâu." Lý do trong mộ có lửa bay ra là vì các vị chủ mộ biết bên cạnh có người sống nên không hiện hồn ra, mà hóa thành lửa bay ra ngoài, chỉ sợ làm người sống hoảng sợ thôi. Ai ngờ đám người này nhát gan như vậy, vẫn khiến họ sợ hãi. Lương Đại Cường gọi mọi người đang định chạy về lại,
Lúc này họ mới nhận ra chàng trai trẻ trước mặt tuyệt đối không phải là kẻ lừa đảo mà là một vị thầy phong thủy thực sự có tài. Ánh mắt họ nhìn về phía Lý Thừa Phong đã thay đổi, tràn đầy sự kính trọng. Khi tất cả ngọn lửa ma đã bay tới ngọn đồi gần đó, Lý Thừa Phong nghiêm mặt lẩm nhẩm câu chú an đất yên thần, sau đó nói tiếp: khai mộ động thổ, cát thần tránh đi, hung thần lánh mặt. Lý Thừa Phong lẩm nhẩm thêm một đoạn văn phấn dài, rồi mới bảo Lương Đại Cường và mấy người thợ bắt đầu đào cây. Đông người sức mạnh lớn, chỉ trong 20 phút mộ cụ cố của Diệp Mộng Giao đã được đào phẳng, rễ của cây gai bên trên cũng đã lộ ra hoàn toàn. Cây gai tuy chỉ to bằng cái bát, nhưng rễ của nó lại vô cùng phát triển, nhiều rễ cây quấn lấy quan tài, một số rễ đã xuyên qua vỏ quan tài mục nát, chọc vào bên trong. Lý Thừa Phong thở dài một tiếng rồi nói: rễ xuyên quan tài, con cháu gặp họa, mọi người làm việc nhanh lên. Lý Thừa Phong bước đến trước cây gai, phát hiện rễ cây có dấu vết bị chặt đứt. Nhiều rễ mới lại mọc ra, nếu cây này mọc tự nhiên, rễ sẽ không có dấu vết bị chặt. Xem ra, có người cố ý trồng cây gai này lên mộ cụ cố của Diệp Mộng Giao, là có kẻ muốn dùng bí thuật phong thủy để hại chết cả dòng họ của Diệp Mộng Giao. Lý Thừa Phong nói với Lương Đại Cường: anh Lương, hãy chặt hết rễ cây, sau đó chuyển cây gai này qua một bên. Sau đó tìm một chỗ khác để trồng lại cây. Lương Đại Cường và các công nhân làm việc rất nhanh, chỉ trong vòng hơn 10 phút, tất cả rễ cây đã bị chặt đứt. Sau đó cây gai được chuyển ra ngoài khu mộ của nhà họ Diệp. Lý Thừa Phong hiểu rất rõ chỉ di chuyển cây ra ngoài là chưa đủ, cần phải dọn sạch rễ cây trong quan tài nữa. Ông bảo Lương Đại Cường và vài người mở nắp quan tài ra. Người công nhân bên cạnh cầm đèn pin soi vào trong quan tài, sợ đến mức hét to một tiếng, đèn pin rơi xuống đất. Trong quan tài toàn là rễ cây chằng chịt và một bộ xương nằm giữa các rễ cây. Còn có 2 con chuột lớn đang chạy loạn trong quan tài. Chuột bị hoảng sợ nhảy ra khỏi quan tài, biến mất vào màn đêm. Lý Thừa Phong cầm đèn pin tiến đến gần quan tài, thấy rễ cây chọc vào khoang ngực của bộ xương, quấn lấy xương sườn, xuống dưới thì thấy rễ quấn lấy xương chân phải. Nhìn thấy cảnh này, Lý Thừa Phong rất kinh ngạc, đã hiểu rõ nguyên nhân khiến Diệp Cô Thành, Diệp Vô Song cùng các con cháu trực hệ của nhà họ Diệp mắc bệnh. Chính vì rễ cây quấn quanh hài cốt trong quan tài. Giờ đã tìm ra nguyên nhân, Lý Thừa Phong không dám chậm trễ, liền nói với Lương Đại Cường bên cạnh: anh Lương, anh có thể tìm vài người dọn sạch hết rễ cây trong quan tài được không? Lương Đại Cường lắc đầu liên tục, những người phía sau ông cũng không ai muốn vào quan tài để dọn rễ cây. Thấy không ai dám làm, Lý Thừa Phong nói tiếp: các anh em, ai sẵn sàng xuống dọn rễ cây, tôi sẽ báo với cô Diệp để mỗi người dọn rễ cây được thưởng thêm 2 vạn tệ. Người ta nói rằng, trọng thưởng tất hữu dũng phu, khi nghe đến 2 vạn tệ, một số người bắt đầu do dự. Một người công nhân lớn tuổi có chút không tin hỏi: cậu thanh niên, cậu nói có giữ lời không? Nếu tôi xuống dọn rễ cây lên mà cô Diệp không trả tiền thì sao? Anh đừng lo, nếu cô ấy không trả, thì tôi sẽ trả cho anh. Nghe xong lời Lý Thừa Phong, người công nhân lớn tuổi không nói thêm gì nữa, liền nhảy xuống quan tài bắt đầu dọn rễ cây. Tiếp theo lại có thêm một người nhảy xuống giúp đỡ. Lương Đại Cường cũng nhảy xuống theo, 3 người đứng chật kín trong quan tài, chỉ trong vài phút, rễ cây trong quan tài đã được dọn sạch sẽ. 3 người nhanh chóng leo lên. Các anh yên tâm, tôi sẽ không thiếu một xu nào của các anh. Mọi việc đã xong, quan tài được đóng lại và mộ phần được phục hồi nguyên trạng. Lý Thừa Phong nhìn về phía ngọn đồi gần đó, những ngọn ma chơi xanh xanh vẫn lập lòe nhìn rất kỳ lạ. Ông hướng về ngọn đồi, nơi có ma chơi, hô lớn: các vị tổ tiên nhà họ Diệp, chúng con đã hoàn thành xong việc rồi. Các vị có thể trở về rồi. Nghe thấy lời của Lý Thừa Phong, những ngọn ma chơi trên sườn đồi nhanh chóng bay trở lại, rồi từng ngọn một biến mất vào ngôi mộ của mình. Lương Đại Cường và những người làm việc đứng trố mắt nhìn cảnh tượng trước mặt, không nói nên lời. Thật là thần kỳ, ma chơi của ông cố nhà Diệp sau khi trở về không bay thẳng vào mộ, mà lại dừng lại bên cạnh Lý Thừa Phong. Nhìn ngọn ma chơi gần trong gang tấc, Lý Thừa Phong sợ đến xanh mặt, không biết ma chơi này định làm gì. Anh vội lùi lại 2 bước, nhìn ma chơi với ánh mắt lo sợ, lắp bắp hỏi: Ngươi muốn làm gì? Lương Đại Cường và những người khác đứng bên cạnh run cầm cập, có người nhát gan đến nỗi sợ đến tè ra quần. Lúc này, từ trong ma chơi phát ra giọng nói của một cụ ông ấm áp nhưng trống rỗng: người trẻ tuổi này, cảm ơn con đã cứu gia tộc nhà họ Diệp. Gia tộc họ Diệp nhất định sẽ đền đáp con. Nói xong, ma chơi lơ lửng trên không lại chui vào mộ rồi biến mất không dấu vết. Thấy ma chơi không có ý hại mình, Lý Thừa Phong mới thở phào nhẹ nhõm, nghĩ bụng, lão già này chỉ để nói cảm ơn mà suýt làm ta chết khiếp. Một người thợ bên cạnh thở dốc nói: quá là đáng sợ, tôi thề từ giờ không nhận công việc kiểu này nữa, dù trả bao nhiêu tôi cũng không làm. Một số người gan dạ không nhịn được mà cười phá lên, Lý Thừa Phong cũng khẽ mỉm cười. Trước khi trời sáng, anh chọn một vị trí, trồng lại cây keo gai. Diệp Mộng Giao đứng bên cạnh xe đợi nôn nóng, thấy Lý Thừa Phong thong dong đi tới, cô vội chạy tới hỏi: Lý tiên sinh, cây đã được di rời chưa? Lý Thừa Phong không trả lời, anh mệt mỏi nói: để các anh ấy kể cho cô nghe nhé, tôi buồn ngủ, muốn chợp mắt một chút. Rồi Lương Đại Cường và những người làm việc lần lượt kể cho Diệp Mộng Giao nghe về những gì vừa xảy ra. Nghe xong, Diệp Mộng Giao lên xe, nhìn Lý Thừa Phong đang ngủ ngon lành ở ghế sau. Bỗng cô nhận ra vẻ đẹp trai của anh khi ngủ, cô nghĩ nếu anh thực sự chữa khỏi cho cha và cô mình thì phải cảm ơn anh ấy thế nào đây.
chỉ tặng anh 10.000 có phải là ít quá không? Hay là nên lấy thân báo đáp? Dường như chỉ có cách đó mới báo đáp được ân huệ của anh. Bỗng nhiên, cô nhận được cuộc gọi từ gia đình. Cha Diệp Cô Thành và cô Diệp Vô Song đã hoàn toàn khỏi bệnh rồi. Các chị họ khác trong gia tộc thì lo sợ. Họ đã nếm vị ngọt của quyền lực, nên không muốn trả lại quyền lực ấy cho dòng chính của nhà họ Diệp. Tam gia nhà họ Diệp là Diệp Bắc Tông đang nằm trên giường ngủ say, bên cạnh là một cô gái xinh đẹp với thân hình nóng bỏng. Đang ngủ ngon, cửa phòng bỗng bị đẩy mạnh, Diệp Vô Cương vội vã chạy vào phòng, nói gấp gáp: "Ông nội, không ổn rồi, ông cụ Diệp Khánh Thiên dòng chính nhà họ Diệp sắp mất, và những người khác trong dòng chính hoặc bị điên hoặc bị câm, làm sao mà họ đột nhiên hồi phục được? Rốt cuộc là chuyện gì đây?" Như chợt nhận ra điều gì, anh nói: "Chắc chắn là có người động vào mộ tổ nhà họ Diệp." Anh vội lấy điện thoại, gọi cho Diệp Vô Danh. Lúc này Diệp Vô Danh đang nằm trên giường bệnh ở bệnh viện, thấy ông nội gọi đến liền nghe máy, kính cẩn nói: "Ông nội, sao ông lại nghĩ đến việc gọi cho con vậy?" "Đồ vô dụng, ta hỏi ngươi, có phải ai đó đã động vào mộ tổ nhà họ Diệp không?" Diệp Vô Danh vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra, nhưng nghe giọng giận dữ của ông nội, trong lòng cảm thấy bất an. Mấy ngày nay, Diệp Vô Danh vẫn luôn ở bệnh viện để kiểm tra và điều trị, nên hoàn toàn không biết cây trên mộ đã bị rời đi. Diệp Bắc Tuyền nghe thấy giọng ngập ngừng của Diệp Vô Danh qua điện thoại, càng thêm tức giận. Ông đã đoán ra, chắc chắn mộ tổ nhà họ Diệp đã bị động. Nghe xong cuộc gọi, ông liền tỉnh hẳn, vội mặc đồ, vẻ mặt lo lắng nói: "Nhanh lên, chuẩn bị xe cho ta phải gặp Sato đại sư." Diệp Thiên Cương lập tức đáp lại rồi đi lấy xe. Người mà Diệp Bắc Tuyền gọi là đại sư Sato là một âm dương sư đến từ Nhật, tên là Sato Kiếm Tam. Ông ta là một trong 10 âm dương sư hàng đầu của Cửu Cúc Nhất Phái. Cửu Cúc Nhất Phái, còn gọi là Cửu Cúc Nhất Lưu, là môn phái huyền thuật lớn nhất của Nhật. Cửu Cúc Nhất Phái của Nhật được thành lập dựa trên huyền thuật đạo môn của Trung Quốc và pháp thuật mật tông của Phật giáo, cũng được gọi là Chân Ngôn Tông hoặc Đông Mật Tông. Họ hợp nhất đạo pháp, phong thủy và mật tông và lấy hình hoa cúc làm biểu tượng. Đây là một giáo phái tà môn. Diệp Bắc Tuyền và Diệp Thiên Cương nhanh chóng đến nơi ở của Sato Kiếm Nhất. Dưới sự dẫn đường của vệ sĩ, họ vào trong biệt thự. Khi Diệp Bắc Tuyền bước vào biệt thự, ông thấy Sato Kiếm Nhất ngồi xếp bằng trên thảm. Trước mặt ông ta có một vũng máu đỏ tươi. "Sato đại sư, ông làm sao vậy?" Sato Kiếm Nhất không trả lời. Ông ta trông rất yếu, mặt tái nhợt, giọng điệu lạnh lùng. Ông ta hỏi: "3 năm trước, thuật quỷ hòe xuyên quan ta bố trí trên mộ tổ của nhà họ Diệp có phải đã bị người khác phá rồi không?" Tối qua, Sato Kiếm Nhất cảm thấy tâm trạng bất an. Sáng nay, ông ấy thấy đau nhói ở ngực, liên tục ho ra máu trong vài ngày. Diệp Bắc Tuyền vẫn chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của sự việc, vội giơ ngón cái lên khen ngợi: "Sato đại sư, ngài đúng là thần nhân, ngay cả việc mộ tổ nhà họ Diệp bị động tay động chân, ngài cũng tính ra được." "Câm miệng, sao ngươi không phái người canh giữ cây đó? Giờ đây, thuật quỷ hòe xuyên quan đã bị phá, ta cũng bị phản tác dụng. Ngươi muốn giết ta sao, đồ khốn? Kế hoạch đã sắp xếp 3 năm trời, nay đã đổ bể." Sato Kiếm Nhất không thể chấp nhận, ông ta cân nhắc một lúc rồi đưa ra quyết định, với vẻ mặt đầy sát khí, ông nói: "Ta sẽ đích thân đi tới Thanh Châu." Sato Kiếm Nhất muốn tới Thanh Châu, một là để tìm người đã rời cây hòe, hai là tiếp tục nghĩ cách tác động đến mộ tổ nhà họ Diệp. Diệp Bắc Tuyền cũng muốn tới Thanh Châu, nhưng còn phải ở lại kinh thành để đối phó với Diệp Kinh Thiên. Ông ta đề nghị để Diệp Phước Cương đi cùng Sato Kiếm Nhất đến Thanh Châu. Còn lúc này, Diệp Mộng Giao sau khi đưa Lý Thừa Phong về Tùy Duyên Đường, liền cảm kích nói: "Cảm ơn anh, nếu không có anh, thì nhà họ Diệp..." Chưa kịp nói hết câu, cô đã bị Lý Thừa Phong ngắt lời: "Không cần cảm ơn, giữa chúng ta chỉ là một vụ làm ăn, nhớ chuyển nốt số tiền còn lại cho tôi, nhớ lấy, đừng nói với ai rằng tôi là người đã rời cây hòe đi, đặc biệt là không để Diệp Vô Danh biết." Diệp Mộng Giao khẽ gật đầu đồng ý, cô còn định nói tiếp, nhưng Lý Thừa Phong mở cửa xe, không ngoảnh lại mà xuống xe đi thẳng. Diệp Mộng Giao nhìn theo bóng dáng Lý Thừa Phong đi vào Tùy Duyên Đường với ánh mắt u oán. Cô đập nhẹ 2 cái lên vô lăng, nói đầy hậm hực: "Đồ ngốc, tên ngố tàu này, chẳng hiểu tí gì cả. Tôi xinh đẹp thế này, muốn nói chuyện tình cảm với anh, vậy mà anh chỉ nói đến tiền." Thật là bực mình, Diệp Mộng Giao lấy điện thoại chuyển cho Lý Thừa Phong 1 triệu tệ, rồi nhấn ga rời khỏi Tùy Duyên Đường. Lý Thừa Phong nhận được tiền liền đi thẳng tới tiệm vàng, chi 800.000 mua bát vàng và lư hương vàng cho tổ sư. Nhưng khi vừa định dâng hương cho tổ sư, nhìn vào bức chân dung của ngài, anh đột nhiên sững người. Tổ sư trong bức tranh trợn mắt, mím môi, gương mặt đen tối, trông rất giận dữ. Lý Thừa Phong vội quỳ xuống, nhìn bức chân dung, cẩn trọng hỏi: "Thưa tổ sư, ngài có chuyện gì vậy? Có phải con lại làm ngài giận không?" Lý Thừa Phong vừa xin lỗi vừa cúi lạy. Tổ sư trong bức tranh dần dần dịu nét mặt, 3 nén hương trong lư hương bỗng cháy sáng lại, thấy làn khói xanh từ lư hương bay lên, Lý Thừa Phong mới thở phào nhẹ nhõm. Anh định uống một ly nước cho đỡ run, thì bỗng tổ sư trong bức tranh cất tiếng: "Đồ ngốc, ngươi có biết tại sao ta giận không?" Tổ sư đột nhiên nói làm Lý Thừa Phong giật bắn mình, suýt làm rơi ly nước. Anh lắc đầu, tổ sư trong bức tranh tiếp tục nói: "Vì ngươi đã bị người ta lừa rồi, cái bát vàng ngươi mua cho ta toàn là đồ giả. Chúng ta thuộc môn phái Kỳ môn, vậy mà lại có một thằng ngốc như ngươi, không nhận ra nổi vàng thật. Thật là quá mất mặt." Tổ sư trong bức tranh lẩm bẩm vài câu, sau đó trở lại bình thường.
Lúc này, Lý Thừa Phong mới hiểu tại sao tổ sư lại giận dữ. Anh vội bước đến bàn thờ kiểm tra lư hương, chân nến và đĩa quả bằng vàng. Nhìn bề ngoài, chúng sáng bóng như vàng thật, anh cắn thử nhưng không để lại vết. Lý Thừa Phong thấy không ổn, vội lấy con dao làm bếp dùng đầu nhọn cạo thử lên lư hương. Chỉ sau vài lần cạo, một lớp mạ vàng mỏng đã chóc ra, lộ ra màu đồng vàng bên trong giống như vàng thật. Lý Thừa Phong tức đến phát điên, tốn hơn 800.000 mà lại mua phải đồ giả. Chuyện này không thể bỏ qua được. Lý Thừa Phong tìm một túi ni lông, cho hết lư hương, đĩa quả và chân nến vào trong, phải đến tiệm vàng Thịnh Hải đòi công bằng. Lý Thừa Phong xách túi ni lông, giận dữ bước vào tiệm vàng Thịnh Hải, tìm người bán hàng từng tư vấn cho anh lúc trước, ném túi lên quầy và nói thẳng: "Đồ lừa đảo các người, tôi bỏ hơn 800.000 mua lư hương, chân nến và đĩa quả ở tiệm các người, vậy mà tất cả đều là đồ giả." Đối mặt với cơn giận của Lý Thừa Phong, nhân viên không chút bối rối, với vẻ nghiêm túc nói: "Thưa anh, tất cả sản phẩm bán tại cửa hàng chúng tôi đều là vàng thật 100%, tuyệt đối không có hàng giả." Lý Thừa Phong tức tối, thấy họ quả thật không biết xấu hổ, chỉ vào lư hương, chân nến và đĩa quả trên quầy, hét lớn: "Các người dám nói không bán hàng giả sao? Nếu các người không bán hàng giả, còn cái lư hương này thì sao?" Những khách hàng xung quanh cũng ồn ào yêu cầu nhân viên Hàn Lệ Lệ đưa ra lời giải thích. Lý Thừa Phong thấy khách hàng bênh vực mình, trong lòng cảm thấy rất đắc ý. Hàn Lệ Lệ mỉm cười kiêu ngạo đáp: "Thưa quý khách, khi chúng tôi giao hàng cho vị này, ông ấy đã kiểm tra qua, tất cả đều là vàng 999 nguyên chất. Giờ qua 2 ngày rồi ông ấy lại mang hàng đến nói là đồ giả và đòi hoàn tiền, thật vô lý quá." Nghe xong, khách hàng xung quanh im lặng, hàng mua cách đây 2 ngày giờ lại mang đến đòi trả lại, rõ ràng là lừa đảo. Lý Thừa Phong chợt nhận ra dù có lý cũng khó mà giải thích. Chỉ cần mang vàng ra khỏi tiệm, việc hoàn trả là điều rất khó khăn. Dưới sự dẫn dắt của Hàn Lệ Lệ, khách hàng xung quanh đã coi Lý Thừa Phong là kẻ lừa đảo, nhìn anh ta đầy tức giận. Hàn Lệ Lệ mỉm cười đắc ý, chuyện này cô đã gặp nhiều lần và xử lý rất thành thạo. Chỉ cần khách hàng mang vàng ra khỏi tiệm, sẽ không bao giờ được trả lại. Lý Thừa Phong ngán ngẩm, anh hiểu rõ mình đã rơi vào bẫy của họ, giờ có nói gì cũng muộn. Nếu là người khác, có thể đã chấp nhận bỏ qua, coi như chuyện đã rồi. Dù sao, đứng sau tiệm vàng Thịnh Hải là tập đoàn Thịnh Hải, một trong 10 doanh nghiệp lớn nhất ở Thanh Châu. Nhưng với tư cách là một phong thủy sư, Lý Thừa Phong không nghĩ vậy. Anh nhất định phải khiến tiệm vàng Thịnh Hải trả giá. Càng nghĩ càng tức tối, tay xách túi ni lông, anh ngạo nghễ đi trên đường. Khi đi ngang qua thùng rác, vô tình nhìn thấy một con mèo chớt bên cạnh thùng rác. Nhìn xác mèo bệnh, Lý Thừa Phong thở dài tiếc nuối, trong đầu chợt nghĩ đến một cấm thuật phong thủy dân gian, tam thi chặn tài. Tam thi chặn tài là một thuật phong thủy để ngăn chặn tiền tài, đồng thời cũng là một cấm thuật đã thất truyền. Muốn dùng thuật tam thi chặn tài để chặn đường tài lộc của người khác rất phiền phức. Trước tiên cần có đủ 3 loại thi thể, việc tìm đủ 3 loại thi thể không phải là chuyện dễ dàng. 3 thi thể bao gồm, thứ nhất là mèo chớt vì bệnh, thứ hai là chim chớt không còn lông, thứ ba là dơi chớt đói. Những thứ này tuy không phải là đại hung, nhưng lại là vật cực kỳ suy tàn, mang đầy âm khí. Lý Thừa Phong bước đến cạnh thùng rác, cầm lấy xác con mèo chớt lên. Anh lập tức đưa ra quyết định sử dụng cấm thuật tam thi chặn tài để khiến tiệm vàng Thịnh Hải phải trả giá thích đáng. Anh giấu xác mèo bệnh vào bồn cây ven đường, không dám mang về tiệm Tùy Duyên. Xác mèo bệnh vốn là vật suy tàn cực lớn, chỉ cần đến gần tiệm Tùy Duyên thôi cũng đã đủ khiến âm khí bám vào suốt 3 năm. Giờ đã có xác mèo bệnh, tiếp theo là phải tìm chim chớt không còn lông và dơi chớt đói. Chim và dơi sống đã hiếm thấy, tìm chim chớt không lông và dơi chớt đói càng khó. Hiện tiệm cũng không có khách, Lý Thừa Phong quyết định ra ngoài đi dạo, nhân tiện tìm thi thể của chim và dơi. Anh nhớ đến một người bạn thân tên là Thủ Phụ, nhà ở một vùng nông thôn ngoại ô Thanh Châu. Trước đây tôi đã từng đến nhà anh ấy cùng anh ấy lên núi lùng tổ chim, bắt gà rừng, thỏ rừng. Anh ấy chắc biết ở đâu có quạ và dơi. Lý Thừa Phong gọi cho Vương Bân một cuộc sau khi chắc chắn anh ấy ở nhà mới quyết định ghé thăm. Vương Bân nghe tin Lý Thừa Phong đến cũng rất vui mừng. Lý Thừa Phong lên xe khách đi về vùng quê, chẳng mấy chốc đã đến vùng ngoại ô nông thôn đến thị trấn Tân Trang, nơi Vương Bân sinh sống. Đến thôn Thạch Nghiêu, nơi Vương Bân ở. Khi Lý Thừa Phong xuống xe, chuẩn bị bước vào thôn, một luồng khí đèn ác độc thổi tới. Anh chợt nhận ra có gì đó không ổn, liền ngẩng đầu nhìn về phía thôn. Chỉ thấy trên con đường trong thôn khí đen ác độc tràn ngập. Toàn bộ bầu trời trên thôn cũng bị bao phủ bởi khí đen ác độc. Lý Thừa Phong tỏ vẻ nghi ngờ, thôn này đã xảy ra chuyện gì, sao lại thành ra như thế này? Nhìn thấy cảnh tượng đó, Lý Thừa Phong có chút do dự, thầm nghĩ có nên vào không? Thôn này bị bao phủ bởi khí đen ác độc, nếu vào có thể sẽ gây ra rắc rối không cần thiết. Vương Bân, người đang đợi Lý Thừa Phong ở cổng thôn, nhìn thấy người bạn học cũ đứng ở đó, vội chạy tới, mỉm cười nói: "Đã đến thì đến đi, mua cái gì chứ?" Hai người vừa trò chuyện, vừa đi vào thôn mà không để ý. Khi tiến vào thôn, Lý Thừa Phong thấy khí đen ác độc ngày càng đậm, trong lòng lo lắng, cuối cùng cũng bước vào rồi. Anh khẽ nhíu mày, giữa ban ngày lại thường xuyên nghe thấy tiếng gà kêu, chó sủa, heo giống. Lý Thừa Phong từ từ dừng bước, nghiêm mặt nói: "Bân tử, gần đây thôn các cậu có thường xảy ra chuyện gì không?" "Sao cậu biết?" "Vừa bước vào thôn, tôi đã thấy thôn các cậu bị bao phủ bởi khí đen ác độc." Nghe thấy tiếng gà gáy, chó sủa, gia súc náo loạn trong thôn. Đây là điểm đại hung điển hình.
Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì trong thôn các cậu? Vương Bân vô cùng ngạc nhiên, cảm thấy người bạn cũ này có chút tài năng. Anh bắt đầu kể lại chuyện xảy ra trong thôn. Chuyện bắt đầu từ nửa tháng trước. Ban đầu, thôn rất bình yên, nhưng rồi gà, vịt, trâu bò bắt đầu chết một cách kỳ lạ. Chỉ trong vài ngày, số lượng gia cầm và gia súc chết đã lên tới 7-8 phần, chỉ còn lại rất ít. Sau khi gia súc chết hết, tiếp theo đó là người. Những ngày gần đây, người già yếu lần lượt qua đời, thể trạng của nhiều người trẻ cũng ngày càng kém đi. Lý Thừa Phong khẽ nhíu mày, gia súc không yên, nhà cửa bất ổn, người chết, quan tài hạ thổ, đám tang ngày đêm. Đây quả thực là một niềm đại hung, nếu người trong thôn không di tản, có lẽ sẽ chết hết. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra ở thôn này? Đang suy nghĩ thì Lý Thừa Phong nghe thấy tiếng giống của hai con bò, một con bò già với một con bò non. Âm thanh dường như phát ra từ phía đông thôn, tiếng giống nghe rất đau đớn, như đang trong cơn hấp hối. Anh nghi ngờ hỏi, có phải thôn các cậu đang giết mổ? Tiếng giống nghe thật rợn người. Nghe vậy, Vương Bân ngạc nhiên hỏi, Thừa Phong, có phải cậu nghe nhầm không? Đâu có tiếng bò kêu nào, chỉ có tiếng gà và chó thôi. Đang lúc thắc mắc thì Lý Thừa Phong đột nhiên nghe thấy tiếng kêu của hai con bò phát ra từ phía đông thôn. Tiếng kêu đầy đau đớn, như đang vùng vẫy trước cái chết. Anh nghi ngờ hỏi, có phải thôn các cậu đang giết bò không? Tiếng bò kêu này nghe thật rùng rợn. Vương Hưng ngạc nhiên hỏi, Thừa Phong, cậu có nghe nhầm không? Làm gì có tiếng bò kêu nào, tôi chỉ nghe thấy tiếng gà và chó thôi. Tôi không thể nghe nhầm được, tiếng kêu mang theo nỗi sợ và hoảng loạn. Tôi tin rằng tai mình không nhầm. Lý Thừa Phong cảm thấy chắc chắn về điều đó, quả thật có tiếng bò kêu từ phía đông. Anh không rõ tại sao chỉ mình anh nghe thấy, có lẽ vì anh đã mở thiên nhãn, nghe được âm thanh người khác không nghe thấy. Lý Thừa Phong bị tiếng kêu thu hút và muốn tìm hiểu rõ ngọn ngành. Thấy Lý Thừa Phong nóng vội như vậy, Vương Bân đành dẫn anh về phía đông thôn. Họ đi không bao lâu thì tới một gốc cây ngô đồng và nhìn thấy hai bức tượng đá hình con bò, một bức lớn, một bức nhỏ, âm thanh phát ra từ chính hai bức tượng đó. Hai bức tượng đá này mỗi ngày phát ra khí đen đầy hắc ám. Lý Thừa Phong tiến đến, chạm vào tượng bò, hai bức tượng ngẩng đầu, miệng của chúng hướng về phía thôn. Lý Thừa Phong thấy nơi đây âm u, cộng thêm vị trí của tượng bò kia, đoán rằng đây không phải chỉ là những bức tượng thông thường. Nó thực ra là một trận pháp phong thủy. Anh nói, hai bức tượng bò này có thể là trận song sinh hoán canh, thượng đẳng và còn có linh khí của phong thủy nữa. Đừng có ngồi đây mà nói nhảm nữa, nhanh đi về nhà tôi uống rượu nào. Không khéo đồ ăn nguội hết bây giờ. Trong mắt Vương Bân, phong thủy chỉ là một truyền thuyết, không thể nào tồn tại thật. Anh ta càng không tin vào hai con trâu đá trước mặt là một cục phong thủy gì đó. Trong lúc Lý Thừa Phong nói chuyện, một ông lão ngoài 60 tuổi kéo nông cụ đi ngang qua đường. Nghe đến chữ song ngưu hoán canh, ông lão lập tức dừng bước. Ánh mắt kinh ngạc nhìn Lý Thừa Phong rồi tò mò hỏi, cậu trẻ, sao cậu biết hai con trâu đá này là cục phong thủy song ngưu hoán canh? Bác à, cháu là một phong thủy sư, thông thạo một số môn phong thủy kỳ lạ. Tự nhiên có thể nhận ra phong thủy nơi này. Ông vô cùng kinh ngạc, lại nhìn Lý Thừa Phong một lần nữa. Không ngờ cậu ta trẻ như vậy mà đã là phong thủy sư, lại còn nhận ra phong thủy cục này. Vương Bân cũng ngạc nhiên ra mặt, tưởng rằng cậu ta chỉ nói nhảm, không ngờ những gì Lý Thừa Phong nói lại là thật. Hai con trâu đá này quả nhiên là cục phong thủy song ngưu hoán canh. Về chuyện cục phong thủy ở đây, đa số thanh niên trong làng không biết. Chỉ những người lớn tuổi mới biết ở đầu phía đông làng có một cục phong thủy gọi là song ngưu hoán canh, bảo vệ cho cả làng. Nhờ đó mà làng luôn được mùa, người dân đông đúc. Ngọc Bân tò mò hỏi, Lục thúc, hai con trâu đá này thật sự là cục phong thủy và được gọi là song ngưu hoán canh sao? Đúng vậy, hai con trâu đá này đã ở đây hơn 200 năm rồi. Ông lão ngồi dưới gốc cây ngô đồng, kể cho Lý Thừa Phong và Vương Bân về cục phong thủy song ngưu hoán canh. Tôi cũng chỉ nghe đời trước kể lại, 200 năm trước, làng chúng ta không gọi là Thạch Phong, mà là làng Hạ Hà. Khi đó, làng ta rất nghèo, ăn bữa trước lo bữa sau, là một ngôi làng nổi tiếng nghèo nàn, hẻo lánh trong vùng. Các cô gái trong vùng đều không muốn lấy chồng về làng ta. Sau đó, làng ta mời một phong thủy sư đến. Ông ta tự xưng là truyền nhân của Tam Nguyên Nhất phái Long Môn Bát Cục và nói rằng làng ta xây dựng trên địa thế thấp. Khi Lý Thừa Phong nghe đến Tam Nguyên Nhất phái Long Môn Bát Cục, trong lòng thầm kinh ngạc. Tam Nguyên Nhất phái Bát Cục xuất hiện lần đầu tiên vào thời nhà Đường và nổi tiếng trong lịch sử phong thủy, đến nay vẫn còn lưu truyền. Ông lão rít một hơi thuốc rồi kể tiếp. Phong thủy sư bảo người ta khắc hai bức tượng trâu đá đặt ở phía đông làng và trồng thêm một cây ngô đồng bên cạnh để che mát và trú mưa cho hai con trâu đá. Sau khi hoàn thành mọi thứ, phong thủy sư rời khỏi làng Hạ Hà. Trước khi đi, ông ta còn để lại một câu, hai con trâu đá này là cục phong thủy song ngưu hoán canh mà ông ta đã bày ra, có thể bảo vệ cho dân làng an cư lạc nghiệp. Từ ngày đó, làng bắt đầu được mùa thuận lợi. Ông lão kể xong thì gõ nhẹ điếu thuốc. Vương Bân mặt đầy nghi hoặc nói, Lục thúc, hai con trâu đá này thực sự biết kêu sao? Lúc nhỏ tôi còn từng nghe chúng kêu tận tai, không biết vì sao bây giờ lại không nghe nữa. Ánh mắt kinh ngạc của Vương Bân nhìn sang Lý Thừa Phong. Lục thúc, người anh em của tôi vừa rồi cũng nghe thấy tiếng kêu của trâu đá. Ông lão quay đầu, nhìn Lý Thừa Phong với ánh mắt không tin nổi. Ông ngạc nhiên hỏi, cậu trẻ, cậu thực sự có thể nghe được tiếng kêu của trâu đá sao? Lý Thừa Phong gật đầu, rồi nhìn về phía hai con trâu đá bên cạnh. Tiếng kêu của hai con trâu đá này nghe có vẻ đau đớn lắm. Nếu tôi đoán không sai, chắc chắn tình trạng bất an hiện tại của mọi người có liên quan đến cục phong thủy song ngưu hoán canh.
hẳn là có ai đó đã tác động vào cục phong thủy này. Ông lão phấn khích gật đầu, khi trong làng liên tiếp xảy ra sự cố, ông đã nghi ngờ rằng cục phong thủy có vấn đề. Ông mang mối nghi này nói với trưởng làng, nhưng trưởng làng hoàn toàn không tin, còn cho rằng ông đang truyền bá mê tín. Nay nghe Lý Thừa Phong nói như vậy, ông lão như nhìn thấy cứu tinh. Ông không dám tin hỏi lại, cậu nói có người đã động tay vào cục phong thủy sao? Đúng vậy, gần đây có người lạ nào đến làng không? Ông lão suy nghĩ một lát rồi lắc đầu, thường ngày ông chỉ đi làm rồi về nhà ngủ, nếu có ai đến làng thì ông cũng không chắc biết được. Vương Bân bên cạnh nói, nửa tháng trước có 2 người từ nước ngoài đến làng ta, 2 người đó tìm đến gặp trưởng làng muốn mua 2 con trâu đá này, nhưng trưởng làng không bán cho họ. Lý Thừa Phong với vẻ mặt nghi hoặc, 2 người từ nước ngoài không ở yên trong nhà, sao lại đến ngôi làng nhỏ này để mua 2 con trâu đá này? Có lẽ người đã động tay vào cục phong thủy Song Ngưu Hoán Canh chính là 2 người đó. Ngọc Bân tức giận nói, làng ta không có oán thù với 2 người kia, vậy mà họ lại muốn phá cục phong thủy này. Lý Thừa Phong nghĩ đến một lời đồn trong dân gian, có một nhóm âm dương sư từ nước ngoài gọi là Cửu Cúc Nhất Lưu, đi khắp đất nước Hoa Hạ, chuyên phá các cục phong thủy, đồng thời còn bày các cục phong thủy xấu, nhằm làm suy yếu vận khí của Hoa Hạ. Dân gian còn truyền rằng, một nhóm âm dương sư thuộc Cửu Cúc Tam Lưu từng đến núi Côn Lôn, cố gắng phá long mạch chính của Hoa Hạ, hủy diệt vận khí của đất nước. Những âm dương sư của Cửu Cúc Nhất Lưu sau khi vào núi Côn Lôn, đã gặp đội hộ vệ long mạch của Hoa Hạ, và toàn bộ đều bỏ mạng trong núi Côn Lôn. Kể từ đó, âm dương sư của Cửu Cúc Nhất Lưu không dám dễ dàng vào núi Côn Lôn nữa. Ông Ngưu Búc bên cạnh giận dữ nói, ngàn năm qua, những người nước ngoài này không ngừng mưu đồ hủy hoại Hoa Hạ, thật là đáng căm phẫn. Lý Thừa Phong giờ đã hiểu rõ, những âm dương sư từ nước ngoài muốn mua 2 con trâu đá này là để phá hủy cục phong thủy Song Ngưu Hoán Canh ở đây. Khi thấy trưởng làng không bán, họ đã dùng tà thuật để phá hoại cục phong thủy này. Mục đích Lý Thừa Phong đến tìm Ngọc Bân là nhờ anh giúp tìm một con quạ trụi lông và một con dơi gầy gò. Ai ngờ lại gặp phải chuyện như thế này, có lẽ tất cả đều là ý trời. Ông nữ giận dữ, bọn người ngoại quốc đáng ghét này sớm muộn cũng sẽ gặp báo ứng. Ông nữ nguyền rủa rồi nhìn sang Lý Thừa Phong, giọng trở nên dịu dàng hơn nhưng có vẻ hơi lo lắng. Ngài Lý, ngài cũng là một phong thủy sư, có thể xem giúp những âm dương sư ngoại quốc đó đã động tay vào đâu không, giúp làng chúng tôi vượt qua tai họa này. Bác yên tâm, tôi sẽ cố gắng hết sức. Lý Thừa Phong đi vòng quanh 2 con trâu đá, bất ngờ phát hiện trên đầu, bụng và chân của trâu đá có những vết nứt nhỏ. Trong các vết nứt còn rỉ ra chất lỏng màu đỏ như máu. Ngọc Bân, người luôn theo sát Lý Thừa Phong, và cả ông lão cũng nhìn thấy cảnh này, trong lòng vô cùng chấn động. Sao trâu đá lại có thể chảy máu? Lý Thừa Phong đi quanh trâu đá vài vòng, phát hiện những chỗ trâu đá rỉ máu, máu nhỏ xuống đất rồi lập tức biến mất. Thấy vậy, anh im lặng một lát, rồi từ từ lên tiếng nói: thật độc ác, họ đã dùng đến thuật địa sát giải ngưu. Vương Bân tò mò hỏi, thuật địa sát giải ngưu là gì? Thuật địa sát giải ngưu dẫn khí của 72 phương vị địa sát, mượn khí địa sát để phá trâu đá, phá hủy cục phong thủy Song Ngưu Hoán Canh. Nếu để đến 49 ngày, 2 con trâu đá này sẽ vỡ thành 72 mảnh. Khi đó, tất cả sinh vật trong làng sẽ chết sạch không còn một ai. Ngay lúc Lý Thừa Phong nói, nhiều người dân đang làm đồng về ăn trưa, thấy mọi người đang vây quanh trâu đá, liền tò mò lại gần. Người dân vây quanh càng lúc càng đông, nhìn thấy trâu đá chảy máu, ai nấy đều vừa kinh ngạc vừa sợ hãi. Khi nghe Lý Thừa Phong nói rằng, sau 49 ngày tất cả sinh vật trong làng sẽ chết sạch, họ không dám tin, nhưng liên tưởng đến những chuyện gần đây trong làng, họ không thể không tin. Người dân làng rất tin vào những chuyện như thế này, nên ai cũng lo lắng. Lúc này, trưởng làng Vương Hỷ Lai nghe tin liền tới, nhiều người dân vây quanh trưởng làng kể lại lời Lý Thừa Phong vừa nói. Vương Hỷ Lai nghe xong thì giận dữ, bày ra vẻ quan chức, nghiêm mặt nhìn Lý Thừa Phong. Anh là ai, dám tung tin đồn hại người ở làng chúng tôi? Có tin tôi báo công an bắt anh không? Lý Thừa Phong khinh thường đáp, tôi là ai, tại sao phải nói cho ông biết? Vương Bân vội vàng bước tới giải thích với trưởng làng. Vương Bân kể cho Vương Hỷ Lai nghe về việc trâu đá chảy máu và những chuyện lạ xảy ra gần đây trong làng có thể liên quan đến 2 con trâu đá. Anh đặc biệt nhấn mạnh rằng có khả năng đó là do 2 người ngoại quốc gây ra, chính họ đã làm gì đó với 2 con trâu đá. Bạn tôi là một phong thủy sư, anh ấy có thể giúp chúng ta giải quyết vấn đề này. Vương Hỷ Lai nhìn Lý Thừa Phong với vẻ coi thường, nhưng khi nghe đến 2 người ngoại quốc thì có vẻ hơi hoảng sợ, rồi trở nên kiêu ngạo nói, chỉ là 2 con trâu đá, tôi bán cũng được, có gì đâu, việc này có gì sai pháp luật chứ? Tôi đã bán 2 hòn đá này với giá hơn 150 triệu, mọi người thấy có đáng không? Số tiền này dùng để sửa đường, xây cầu cho làng thì có lợi chứ sao? Nhiều người nghe thấy số tiền 150 triệu đều sáng mắt, nhưng cũng nghi ngờ rằng Vương Hỷ Lai có thể đã giữ hết số tiền này, ai nấy đều giận dữ. Hơn nửa tháng trước, 2 người ngoại quốc đã tìm đến Vương Hỷ Lai, nói rõ muốn mua 2 con trâu đá. Ban đầu họ đưa giá 20 triệu nhưng bị từ chối. 2 người Nhật này không bỏ cuộc, tiếp tục tăng giá, cuối cùng nâng lên đến 150 triệu. Với 150 triệu cho 2 con trâu đá, dù là ai cũng khó lòng từ chối. Vương Hỷ Lai biết rõ 2 con trâu đá là tài sản chung của cả làng. Nếu chúng bị rời đi, người dân chắc chắn sẽ phản đối, nên ông đã bày tỏ sự lo ngại này. Điều kỳ lạ là khi 2 người kia nghe lý do, họ lại đưa ra một quyết định. Họ sẽ mua 2 con trâu đá nhưng sẽ không mang đi. Họ chỉ cần quyền sở hữu trâu đá mà thôi. Vương Hỷ Lai đã nhận 150 triệu và ký hợp đồng. Ông lão tức giận, nghiến răng nói một câu,
Vương Hỷ Lai, ông thật hồ đồ, hai con trâu đá này là thần bảo hộ của làng chúng ta, sao ông có thể bán chúng đi? Tôi là trưởng làng, tôi muốn bán thì bán, ai cấm được chứ? Ngay lúc đó, từ xa, tiếng quạ đột nhiên vang lên. Khoảng 5-60 con quạ đậu trên một cái cây trong làng, gọi nhau kêu quang quác. Nhiều dân làng tò mò nhìn chằm chằm vào đàn quạ. Một người dân khác lại hốt hoảng kêu lên, mọi người mau nhìn, nhiều chuột quá, rồi từng bầy chuột chạy ra từ trong làng, các con chuột lớn tha theo chuột nhỏ, chạy trốn rất nhanh, như đang cố thoát thân. Vương Bân và những người dân đứng quanh đó đều hoảng hốt trước cảnh tượng này. Chuyện gì đang xảy ra vậy, sao lại có nhiều quạ thế này? Quạ bay vào làng ta làm gì? Nhìn đàn quạ đứng trên cành cây kêu inh ỏi và đám chuột chạy khắp làng, Lý Thừa Phong nhíu mày. Quạ kêu than, chuột dọn tổ, điềm báo xui xẻo. Loài quạ này rất kỳ lạ, chúng không bao giờ đến làng có người ở, chỉ sinh sống ở những nơi như nghĩa địa, nhà hỏa táng, nơi có âm khí nặng. Nếu một đàn quạ bay đến làng có người sống, chắc chắn là có chuyện lớn sắp xảy ra. Trong phong thủy, điều này gọi là quạ khóc tang. Ai cũng ghét loài chuột, nhưng chúng lại là loài rất nhạy cảm. Chuột có khả năng dự báo nguy hiểm và thiên tai, khi cảm nhận được mối đe dọa, chuột sẽ rời tổ, dẫn cả đàn chuột bỏ đi. Trong phong thủy, điều này gọi là chuột dọn nhà. Giờ đây, làng này đồng thời gặp phải cả quạ khóc tang và chuột dọn nhà, rõ ràng là sẽ có chuyện lớn xảy ra. Nếu không giải quyết vấn đề phong thủy này, cả làng sẽ không thoát khỏi tai họa. Nghe đến đây, người dân xung quanh đều rất sợ hãi, nhưng Vương Hỷ Lai lại vô cùng tức giận. Ông ta chỉ tay vào Lý Thừa Phong, dọa dẫm, nếu anh còn tiếp tục tung tin đồn nhảm, tôi sẽ báo công an bắt anh ngay. Lúc này, một người phụ nữ trung niên bước ra, ánh mắt ngạc nhiên nhìn Lý Thừa Phong từ trên xuống dưới. Nhìn càng lâu càng thấy quen, rồi bà nhanh chóng nhận ra anh. Người phụ nữ trung niên xúc động, buông nông cụ xuống, tiến tới nắm lấy tay Lý Thừa Phong. Tôi nhận ra anh rồi, mấy hôm trước, cháu nhà em gái tôi bị chết đuối khi tém ở hồ chứa nước. Anh đã dùng bầu hồ lô để tìm thi thể nó. Hôm đó tôi theo sát phía sau và nhìn rõ mọi việc. Nghe đến đây, dân làng xung quanh đều ngạc nhiên nhìn Lý Thừa Phong. Mọi người chợt nhớ đến tin tức đó. Người phụ nữ trung niên xúc động nắm tay Lý Thừa Phong, mắt rưng rưng nói, thầy Lý, trong làng mấy ngày nay xảy ra nhiều chuyện kỳ lạ. Gà vịt, bò, dê chết rất nhiều. Ông bà của con tôi cũng lần lượt qua đời mấy hôm trước. Chồng tôi thì ngày càng yếu đi, xin anh hãy cứu lấy làng của chúng tôi. Dù tốn bao nhiêu tiền tôi cũng sẵn lòng, họ không trả, tôi trả cho anh. Người phụ nữ trung niên nói rất chân thành. Khi biết Lý Thừa Phong chính là thầy Lý của tiệm Tùy Duyên, bà hoàn toàn tin tưởng và kính trọng anh. Dân làng xung quanh cũng bắt đầu dao động, họ không muốn tin, nhưng những sự việc kỳ lạ trong làng khiến họ không thể không tin. Mỗi ngày trong làng đều có người mất, sự việc đã phủ lên cả làng một bóng đen u ám. Không ai biết ngày mai ai sẽ là người chết tiếp theo. Mọi người đều lo sợ bất an. Giờ đây, máu chảy ra từ châu đá, quạ bay về làng kêu inh ỏi, chuột trong làng cũng chạy tán loạn ra ngoài, tất cả đều là điềm xui xẻo. Người dân trong làng sắp đối mặt với đại họa. Thấy mọi người đều tin tưởng Lý Thừa Phong, Vương Hỷ Lai tức giận vô cùng. Ông ta phẫn nộ quát lớn, bà con ơi, thời buổi nào rồi, chúng ta phải tin vào khoa học, đừng tin vào mê tín dị đoan. Hy vọng mọi người tỉnh táo, đừng nghe lời của kẻ lừa gạt. Vương Bân nghiêm nghị, giơ tay chỉ vào con trâu đá vẫn đang chảy máu, giận dữ chất vấn. Trưởng làng nói tin vào khoa học, thử giải thích khoa học xem, vì sao trâu đá lại chảy máu cái này? Vương Hỷ Lai lắp bắp, không biết phải giải thích thế nào. Chuyện trâu đá chảy máu kỳ lạ như vậy, dù các chuyên gia cũng chưa chắc giải thích được. Vương Hỷ Lai vẫn ngang ngạnh nói, hai con trâu đá này tôi đã bán cho người ngoại quốc, ai động vào chúng, tôi sẽ không để yên cho đâu. Lời của Vương Hỷ Lai khiến dân làng tức giận vô cùng. Thấy tình hình bất lợi, ông ta đi đến chiếc xe Audi, mở cửa, quay ra hét lớn với dân làng, lại đây xem nào, để xem tôi có để các người yên không. Vài người dân cầm nông cụ lao đến, khiến Vương Hỷ Lai sợ hãi vội lên xe, nhấn ga chạy trốn nhanh chóng. Sau khi đuổi Vương Hỷ Lai đi, nhiều người dân tụ tập quanh Lý Thừa Phong, ai nấy đều mong chờ nhìn anh. Người phụ nữ trung niên lo lắng hỏi, thầy Lý, xin hãy cứu lấy làng chúng tôi, chị cứ yên tâm, tôi đã gặp phải chuyện này rồi thì chắc chắn sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Lý Thừa Phong hiểu rõ, mỗi ngày chậm trễ sẽ có thêm người chết. Càng để lâu, số người chết chỉ càng tăng lên, anh phải nhanh chóng phá giải thuật địa sát giải nghiêu. Lý Thừa Phong ngước nhìn bầu trời, mặt trời vẫn chưa lặn. Anh bấm đốt tay tính toán, dù giờ hơi trễ một chút, nhưng cũng không ảnh hưởng quá lớn. Nghe tiếng rên rỉ đau đớn của châu đá, Lý Thừa Phong cũng không muốn kéo dài thêm. Anh nhờ dân làng đào vài cái hố sâu xung quanh châu đá, để khí địa sát có thể tràn vào đó, giảm bớt xung đột với châu đá. Khi các hố sâu được đào xong, Lý Thừa Phong lại đi vòng quanh châu đá, ngồi xuống mặt đất, quan sát vị trí máu trên châu đá rơi xuống đất, đồng thời xác định phương vị 72 địa sát. Do không mang theo la bàn tam hợp, anh đành bấm tay tính phương vị. Lý Thừa Phong dựa vào vị trí máu rơi để tính ra 72 vị trí địa sát. Mỗi khi tìm được một vị trí địa sát, anh sẽ đánh dấu. Chưa đến nửa giờ, anh đã tìm ra 72 vị trí địa sát. Tất cả các vị trí địa sát đều nằm quanh hai con trâu đá. Lý Thừa Phong nhờ dân làng đào xuống các vị trí anh đã đánh dấu. Người dân rất tích cực, xắn tay áo lên và bắt đầu làm việc. Khi đào xuống, họ phát hiện đất rất xốp, có vẻ như đã có người đào từ trước. Chưa đào được bao lâu, một người dân hốt hoảng hét lên, ngồi phịch xuống đất. Ôi trời ơi, làm tôi sợ chết khiếp, dưới này có thứ gì đó, chỉ thấy trong hố có một thứ gì đó lông lá, có vẻ như còn có một cán dao.
Vì dính đầy đất bùn nên chưa thể nhìn rõ đó là gì. Dân làng tò mò suy đoán, Lý Thừa Phong nhờ hai người gan dạ tiếp tục đào xuống. Chẳng bao lâu, họ đã đào được thứ trong hố lên. Khi nhìn thấy vật đó, ai cũng sợ hãi, không kìm được mà lùi lại vài bước, nhìn chăm chú thứ vừa được đào lên. Đó là một cái đầu bò, mắt trợn trừng, miệng há to, lưỡi thè ra ngoài, với một con dao mổ bò cắm giữa mắt bò. Biểu cảm của đầu bò trông rất dữ tợn, chắc hẳn nó đã chịu đựng đau đớn trước khi chết. Nhìn thấy đầu bò, Lý Thừa Phong cảm thấy xót xa, hai tên thầy âm dương của Cửu Cúp Nhất Lưu này thật quá tàn nhẫn. Con bò này bị chúng hành hạ đến chết, chỉ để gia tăng oán khí. Lý Thừa Phong nhờ dân làng đào tiếp ở những vị trí anh đã đánh dấu. Chẳng mấy chốc họ lại đào được nhiều thứ, nào là gan bò, phổi bò, móng bò, dạ dày bò và đuôi bò. Cả con bò bị cắt thành từng mảnh, mỗi mảnh đều có cắm một con dao. Tổng cộng đúng 72 mảnh và được chôn tại 72 vị trí địa sát. Mỗi phần của con bò này đều ứng với các phần của châu đá, nhằm dẫn khí địa sát đánh vào các vị trí tương ứng của châu đá, từ đó phá vỡ thế phong thủy song ngưu hoán canh. Gần con châu đá nhỏ còn đào được bộ xương của một con bê, cũng bị xử lý bằng cách thức tương tự, thủ đoạn thật sự rất tàn nhẫn. Khi tất cả xương cốt của bò được đào lên, dân làng đều trầm trồ ngạc nhiên. Ai nấy trên mặt đều lộ vẻ kính nể và tôn sùng. Vài người dân tụ tập lại bàn tán mà không hề ngại ngùng, thầy Lý thật giỏi quá, thầy ấy có thể đoán chính xác chỗ nào có phần thân của con bò. Thầy Lý tuyệt đối không đoán bừa, chắc chắn là tính toán ra. Nghe dân làng khen ngợi sau lưng, Lý Thừa Phong cũng có chút ngại ngùng, chỉ đành vờ như không nghe thấy, nhưng trong lòng lại vui mừng. Thật ra, có nhiều cách để phá thế phong thủy song ngưu hoán canh, nhưng hai thầy âm dương của Cửu Cúp Nhất Lưu này lại dùng phương pháp tà ác nhất. Vừa phá phong thủy, vừa làm cho những người được phong thủy bảo hộ tuyệt tự. Nhìn những con dao cắm trên từng phần thân bò, Vương Bân thắc mắc không hiểu, liền hỏi ra thắc mắc. Lý Thừa Phong hít một hơi sâu, nói với giọng thương cảm, những con dao này đều được cắm khi bò còn sống, mục đích là để làm tăng thêm nỗi đau của bò trước khi chết, tăng cường oán khí của nó. Oán khí của bò càng lớn, sát khí càng nhiều, như vậy có thể nhanh chóng ngưng tụ khí địa sát, để từ đó phá hủy thế phong thủy song ngưu hoán canh. Dân làng đứng xem xung quanh, cùng với Vương Bân, tức giận nghiến răng nói, hai người từ Nhật Bản này đúng là không bằng cầm thú, thủ đoạn quá tàn nhẫn. Đừng để tôi gặp lại chúng, tôi sẽ đánh nát mặt bọn chúng. Lý Thừa Phong chỉ mô tả đơn giản về thuật địa sát giải ngưu, không muốn nói quá nhiều, vì cách giết bò của hai thầy âm dương Cửu Cúp Nhất Lưu tàn nhẫn hơn tưởng tượng rất nhiều. Tất cả phần thân bò đều bị nhiễm khí địa sát, Lý Thừa Phong cho người đốt hết phần thân bò đi. Dưới sự thiêu đốt của ngọn lửa, từng luồng khói đen bốc lên từ thân thể bò, bay về hướng khu thành thị Thanh Châu. Lý Thừa Phong nhìn khói đen bay đi, vô tình đếm được tổng cộng là 72 luồng khói đen. Nhìn khói địa sát bay đi, Lý Thừa Phong biết rất rõ thuật địa sát giải ngưu đã bị phá, người bày trận chắc chắn sẽ bị phản phệ. Còn phản phệ như thế nào, mù mắt, què chân hay điếc tai thì không thể đoán trước. Khi thân bò bị thiêu rụi, bầy quạ đang đậu trên cành cây kêu quàng quạc bỗng nhiên sợ hãi bay đi hết. Thuật địa sát giải ngưu đã bị phá giải thành công, hai thầy âm dương Cửu Cúp Nhất Lưu ngay lập tức nhận ra điều bất thường. Bởi người bày trận, Sato Kenji, đã bị phản phệ. Khi đang ăn cơm, Sato Kenji không nhận ra 72 luồng khí đen đã xâm nhập vào cơ thể. Anh ta chỉ cảm thấy lạnh người, rồi bất ngờ phun ra một ngụm máu tươi, nằm lăn lộn trên mặt đất rên rỉ trong đau đớn. Anh ta gào thét trong đau đớn, Takashi, người ăn cùng anh, sợ hãi đến ngẩn người, Kenji, anh bị sao vậy, đừng làm tôi sợ. Tượng bò đá, bị phá Sato Kenji vừa đau đớn tột cùng vừa run rẩy nói. Đồng thời, trên người anh ta, bỗng nhiên xuất hiện nhiều vết thương, như thể bị đâm chém. Máu nhanh chóng nhuốm đỏ bộ kimono trắng, vết thương cuối cùng xuất hiện giữa hai mắt của Sato Kenji. Anh ta hét lên một tiếng thảm thiết rồi ngã xuống đất, hai chân co giật trên mặt đất. Cuối cùng cũng ngừng giãy giụa, ngừng thở. Takashi đã đoán được thuật địa sát giải ngưu đã bị phá. Trong lòng anh ta không hiểu ai đã phá thuật này, phải biết rằng dù có am hiểu thuật phong thủy muốn tìm ra 72 vị trí địa sát không phải ai cũng làm được. Sato Kenji là một trong những thầy âm dương giỏi nhất của Cửu Cúp Nhất Lưu. Ban đầu, để bố trí thuật địa sát giải ngưu, ông ấy phải mất 5 ngày để tìm đủ 72 vị trí địa sát. Đủ thấy việc tìm ra 72 vị trí địa sát khó đến mức nào. Nếu Takashi biết Lý Thừa Phong chỉ mất chưa đầy nửa giờ để tìm ra 72 vị trí mà không cần dùng la bàn, hoàn toàn nhờ vào việc bấm tay tính toán, anh ta có thể sẽ lập tức về nước và không dám đặt chân vào Hoa Hạ, đối địch với Lý Thừa Phong nữa. Anh ta quỳ xuống bên thi thể Sato Kenji, khóc thảm thiết, trong lòng thầm thể nhất định phải báo thù cho Sato Kenji. Lúc này, Lý Thừa Phong cũng đi quanh hai con bò đá vài vòng. Máu trên bò đá đã ngừng rỉ, nhưng vẫn còn vài vết nứt nhỏ. Nếu không có gì bất ngờ xảy ra, theo thời gian, hai con bò đá sẽ hấp thụ linh khí đất trời, tinh hoa nhật nguyệt và sớm hồi phục các vết nứt. Sau khi hoàn thành mọi việc, mặt trời đã lặn, Lý Thừa Phong cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Một số dân làng vẫn chưa an tâm, lo lắng hỏi, thầy Lý, thế này là ổn rồi chứ? Trong làng chúng tôi sẽ không còn người chết nữa chứ? Chắc là không còn nữa. Lý Thừa Phong đáp lại, rồi chợt nhớ ra điều gì đó, nói tiếp, những ngày này, tốt nhất các vị nên cắt cử người canh giữ hai con bò đá, vì hai người Nhật kia chắc chắn sẽ quay lại. Lý Thừa Phong vẫn chưa biết thầy âm dương sắp đặt trận pháp đã bị phản phệ mà chết thảm.
Dân làng đều gật đầu, họ bàn bạc một chút, quyết định phân công người canh gác 2 con bò đá ngày đêm. Tuyệt đối không để chúng xảy ra chuyện nữa. Lý Thừa Phong đã giúp làng giải quyết một vấn đề lớn, cứu sống toàn bộ dân làng ở Thạch Nghiêu thôn. Mọi người đều nhìn anh với ánh mắt biết ơn. Một đám dân làng vây quanh, cảm ơn rối rít. Sau đó, Lý Thừa Phong cùng Vương Bân đi vào trong làng. Ngôi làng vốn ồn ào bởi tiếng gà gáy, chó sủa, nay lại trở nên vô cùng yên tĩnh. Chẳng mấy chốc, họ đã về đến nhà Vương Bân. Sau khi ăn tối, Lý Thừa Phong cùng Vương Bân vào phòng ngủ của anh. Lúc này, Vương Bân mới cười hỏi, nói đi, anh đến tìm tôi có chuyện gì? Lý Thừa Phong cười, rồi kể cho Vương Bân về mục đích chuyến đi này. Khi biết Lý Thừa Phong muốn tìm một con quạ trụi lông và một con dơi gầy chớt khô, Vương Bân đầy vẻ nghi hoặc. Anh tìm mấy thứ này làm gì, gây hại cho ai à? Vương Bân nghe xong, ngơ ngác. Trong lòng anh không khỏi thắc mắc, quạ trụi lông, cả con dơi chớt khô chỉ là xác động vật bình thường, sao có thể dùng để hại người? Lần đầu tiên nghe đến điều này, anh nghĩ, hay là anh ta nghiên cứu virus gì đó. Lý Thừa Phong nói rõ việc muốn dùng thuật cấm tam thi chặn tài để dạy cho Hiệu Vàng Thịnh Hải một bài học. Nghe đến thuật cấm tam thi chặn tài, Vương Bân lập tức hào hứng. Sáng sớm hôm sau, hai người ăn uống no nê, rồi Vương Bân dẫn Lý Thừa Phong lên núi phía sau làng. Núi non ở đây rất hùng vĩ, là khu bảo tồn cảnh thiên nhiên thiên mẫu nổi tiếng trong nước. Hai người tìm kiếm chưa bao lâu, đã thấy một con quạ khô trụi lông mắc trên cây. Lý Thừa Phong bỏ xác con quạ vào túi nhựa, tiếp theo phải tìm con dơi chớt gầy. Hai người đi rất lâu nhưng không thấy bóng dáng con dơi nào. Khi lên đến đỉnh núi, nhìn xuống phía dưới, Lý Thừa Phong nhíu mày. Anh vô cùng ngạc nhiên khi nhìn thấy 3 ngọn núi ở xa. 3 ngọn núi ở xa có gốc núi nối liền nhau, hai bên cao, đỉnh ở giữa thấp hơn nhiều. Nhìn từ xa, 3 ngọn núi liền nhau trông giống như một đồng tiền vàng. Không thể tin được trong núi Thiên Mẫu lại ẩn chứa một trận phong thủy tuyệt hảo. Sau phút kinh ngạc, Lý Thừa Phong mỉm cười, anh chắc chắn đây là một trận phong thủy tuyệt hảo. Anh thốt lên, đây là đồng tử ngọa kim. Đồng tử ngọa kim là trận phong thủy thượng đẳng hiếm gặp, chủ về tài vận. Nếu an táng tổ tiên tại đây, không muốn phát tài cũng khó. Vương Bân thấy Lý Thừa Phong bất chợt đứng dậy, nhìn chằm chằm vào ngọn núi phía xa, rất khó hiểu hỏi, Thừa Phong, có chuyện gì sao? Không có gì, cảnh đẹp quá thôi. Lý Thừa Phong đáp bâng quơ, không nói cho Vương Bân biết về phong thủy trận đồng tử ngọa kim. Phong thủy bảo địa khó gặp, nếu để Vương Bân biết nơi đây có trận phong thủy, e là sẽ đem lại rắc rối cho anh ấy. Hai người nghỉ ngơi một lúc rồi tiếp tục tìm con dơi chớt gầy trong rừng. Họ mò vào vài cái hốc cây nhưng vẫn không thấy dơi. Vương Bân lớn lên ở núi Thiên Mẫu từ nhỏ, nên cũng khá quen thuộc với địa hình nơi đây. Anh ta dẫn Lý Thừa Phong đến một cái hang, cửa hang đầy cây cối mọc tùm, nếu không chú ý kỹ thì khó mà phát hiện ra. Họ dọn sạch lớp cây cối quanh cửa hang. Khi dọn xong, ở bên phải cửa hang xuất hiện một tấm bia đá. Trên đó khắc 3 chữ Bảo Động Thiên, nhìn độ phong hóa của bia đá, tấm bia này ít nhất cũng đã hơn 1000 năm tuổi. Anh thắc mắc hỏi, tại sao lại gọi là Bảo Động? Vì đây là nơi tu luyện của loài chuột nhả châu báu. Hồi nhỏ ông tôi có kể cho tôi nghe, trong hang này có chuột nhả châu báu. Nghe thấy 3 chữ chuột nhả châu báu, Lý Thừa Phong rất đỗi ngạc nhiên. Anh nói có phải là thần thú chiêu tài chuột nhả châu báu không? Sao anh biết chuột nhả châu báu là thần thú chiêu tài? Vương Bân ngạc nhiên. Không ngờ Lý Thừa Phong cũng biết về thần thú chiêu tài chuột nhả châu báu. Người đời chỉ biết đến tỷ hưu chiêu tài, ít ai biết thần thú chiêu tài chuột nhả châu báu. Chuột nhả châu báu còn được gọi là chuột cống, là một trong các thần thú cổ đại, được xem là sủng thú của hoàng thần tài trong văn hóa Phật giáo Tây Tạng, địa vị rất cao. Lý Thừa Phong biết về chuột nhả châu báu qua một cuốn sách cổ. Thật bất ngờ khi Vương Bân cũng biết về nó, khi anh bạn này chỉ lo học hành. Sao anh ta lại biết chuột nhả châu báu chứ? Lý Thừa Phong cũng không hỏi thêm, mà không biết rằng gia đình anh bạn này không phải người bình thường. Vương Bân tự tin nói rằng chắc chắn trong hang này có dơi. Lý Thừa Phong đứng ở cửa hang nhìn vào trong tối om. Trong thoáng chốc, anh hình như thấy một cái bóng vụt qua nhanh như tia chớp. Trong lòng anh dấy lên nỗi sợ vô cớ, liệu trong hang này có quái vật gì không? Vào trong liệu có nguy hiểm không? Đang cân nhắc có nên vào hay không. Vương Bân vừa nói vừa bước vào trong, mau lên, nhanh tìm con dơi khô để về nhà. Lý Thừa Phong đành đi theo sau Vương Bân vào hang. Dưới ánh đèn pin, cả hai tiến sâu vào trong hang. Trong hang có rất nhiều dơi, mặt đất đầy phân dơi. Chiếu đèn pin lên trần hang, họ thấy một con dơi đang treo ngược trên trần đá. Nhỏ tiếng thôi, đừng làm chúng hoảng loạn, Lý Thừa Phong nhắc nhở khẽ. Dù hai người nói rất nhỏ, nhưng trong không gian kín như này, âm thanh vẫn vang rất lớn. Đám dơi treo trên trần hang bị giật mình, phát ra tiếng kêu rít kỳ lạ và nhanh chóng bay ra ngoài. Cả hai nhanh chóng ôm đầu ngồi xuống đất để tránh bị những con dơi hoảng loạn cắn. Chẳng mấy chốc, cả đàn dơi đã bay hết ra khỏi hang. Khi hang động trở lại yên tĩnh, cả hai mới từ từ đứng dậy. Đây là tổ của dơi, chắc chắn có con dơi khô. Cả hai bắt đầu dùng đèn pin tìm kiếm trong hang. Trong lúc tìm kiếm, Lý Thừa Phong luôn cảm giác như có gì đó trong bóng tối đang nhìn mình. Vương Bân cũng cảm thấy tương tự, anh dùng đèn pin soi khắp nơi nhưng chẳng thấy gì. Rồi họ thấy một con dơi to cỡ nắm tay, treo ngược trên tảng đá gần đó, không nhúc nhích. Lý Thừa Phong chiếu đèn để kiểm tra con dơi. Con dơi này rất gầy, gầy đến mức chỉ còn da bọc xương. Không rõ đã chết bao lâu, chỉ còn xác khô. Vương Bân tò mò hỏi, Thừa Phong, con dơi này được không? Có lẽ được. Nhìn con dơi này chắc là già yếu không còn sức săn mồi nên chết đói.
Lý Thừa Phong lấy túi nhựa ra để bỏ xác con dơi và xác con quạ vào chung. Giờ thì xác mèo bệnh, xác dơi đều đã tìm đủ. Tiếp theo là dùng tam thi trận tài để dạy cho tiệm vàng Thịnh Hải một bài học. Lý Thừa Phong cầm túi xác, hài lòng nói, xong rồi, tìm đủ thứ rồi, mình đi thôi. Giờ thì mọi thứ cần tìm đã xong, hai người chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi hang động này vì cảm thấy hang động này thật kỳ lạ, như có gì đó trong bóng tối đang dõi theo họ. Khi hai người quay lại để rời khỏi hang, đột nhiên có tiếng động từ phía sau, như có thứ gì đó rơi từ trên xuống. Vương Bân sợ đến run cầm cập, nói với giọng run run, Thừa Phong, cậu có nghe thấy không, hình như có gì đó đang theo sau chúng ta. Tôi nghe rồi, mặc kệ đi, cứ đi tiếp. Lý Thừa Phong bình tĩnh hơn, dù gì từ khi mở lại Tùy Duyên Đường, anh cũng đã trải qua không ít chuyện. Hai người không dám quay đầu, chỉ tiếp tục đi về phía trước. Mỗi bước đi lại nghe thấy tiếng bước chân đằng sau, Vương Bân sợ hãi, khẽ hỏi, hình như có thứ gì đó theo dõi chúng ta, giờ phải làm sao? Lý Thừa Phong không trả lời, anh rất muốn biết là thứ gì đang làm trò ở phía sau. Anh nhẹ nhàng giảm tốc độ rồi đột nhiên quay lại, dùng đèn pin chiếu về phía sau, không có gì cả. Lý Thừa Phong lấy hết can đảm, rồi hét lớn vào trong hang động. Ta là truyền nhân của phái Kỷ Môn, Lý Thừa Phong. Không biết là thần thánh phương nào trú ngụ trong hang này, nếu có mạo phạm mong lượng thứ. Vừa dứt lời, trong hang liền vang lên tiếng kêu chít chít, rồi từ sau tảng đá ló ra một cái đầu tròn xoe nhỏ xíu. Bộ lông trắng muốt, bốn chân ngắn tũn, kích thước trông như con sóc. Lý Thừa Phong chiếu đèn pin vào, ngạc nhiên nói, cái quái gì đây, trông giống như con chuột. Mặc dù trông như chuột, nhưng nó khác chuột rất nhiều. Miệng của nó ngắn hơn nhiều so với chuột. Vương Bân nheo mắt lại, quan sát kỹ con vật nhỏ trước mặt, nói với vẻ nghiêm túc, có lẽ đây chính là thần thú chiêu tài chuột nhả báu vật. Lý Thừa Phong vẫn không tin, làm sao một thần thú chiêu tài truyền thuyết như chuột nhả báu vật có thể tồn tại thật? Con vật nhỏ trước mặt chắc chỉ là một con chuột biến dị, không thể nào là thần thú chiêu tài truyền thuyết. Trời sắp tối rồi, không muốn mất thời gian nữa, nói qua loa, đây chỉ là một con chuột bình thường, chúng ta mau về thôi. Vương Bân khẽ đáp lại, trong lòng nghĩ có lẽ mình đã nhìn lầm. Chuột nhả báu vật là thần thú chiêu tài trong truyền thuyết, là con vật may mắn ngàn năm khó gặp. Thế giới thực sao có thể nhìn thấy được, dù có gặp chắc cũng không ai nhận ra. Lý Thừa Phong lấy ra một cây xúc xích dở, bóc vỏ cây xúc xích, ném xuống trước mặt con chuột nhỏ, sau đó nghiêm túc nói, này nhóc, bọn ta sắp về rồi, đừng có đi theo nữa, nghe rõ chưa? Con chuột nhỏ dường như hiểu lời của Lý Thừa Phong, phản hồi 2 tiếng, rồi ngoạm cây xúc xích chạy nhanh vào sâu trong hang. Chạy rất nhanh, thoát cái đã biến mất. Thấy trời càng lúc càng tối, hai người vội xuống núi mà không nghĩ nhiều. Khi về đến nhà của Vương Bân thì trời đã nhá nhem tối. Ngày hôm sau, Lý Thừa Phong trở lại thành phố Thanh Châu, Vương Bân cũng theo anh đến tiệm Tùy Duyên. Muốn tận mắt thấy sức mạnh của cấm thuật dân gian tam thi cản tài. Hai người quay về tiệm Tùy Duyên, Vương Bân không kìm nổi hỏi, Thừa Phong, mọi thứ đã sẵn sàng, khi nào cậu dùng cấm thuật dân gian tam thi cản tài để dạy cho tiệm vàng Thịnh Hải một bài học? Lý Thừa Phong bấm ngón tay tính ngày, muốn bố trí tam thi cản tài, phải chọn một ngày phá vận. Hay hôm nay lại là ngày tam phá, tối nay chính là thời điểm tốt để thực hiện tam thi cản tài tại tiệm vàng Thịnh Hải. Vương Bân ngơ ngác, tò mò hỏi, Thừa Phong, tam phá là gì? Sao lại phải làm tam thi cản tài vào ngày tam phá? Cái gọi là tam phá, chỉ 3 thứ, phá tài, phá thân và phá vận. Ngày tam phá còn gọi là ngày đại hung, nhiều người có số mệnh gặp tam phá thường tránh ra khỏi nhà vào ngày này, hoặc đến trước chùa miếu ở vài ngày, ăn chay niệm Phật. Như vậy để tránh tai ương, xui xẻo. Lý do chọn ngày tam phá để thực hiện tam thi cản tài là vì vào ngày này thực hiện 7 bố phép thuật, không chỉ chặn tài lộc của đối phương mà còn khiến vận xui bám theo họ, thêm xui rủi, còn làm cho họ tổn thất về tài sản, mất mát và suy sụp vận may. Vương Bân nghe xong vẫn còn ngơ ngác. Lý Thừa Phong nhấp một ngụm nước, rồi bắt đầu chuẩn bị các vật dụng để thực hiện tam thi cản tài. Lấy 3 sợi dây thừng buộc vào cổ con mèo bệnh, con quạ và con dơi. Thực hiện tam thi cản tài không cần nhiều thứ, vì mèo bệnh chớt, quạ không lông và dơi chớt gầy đều là vật tượng trưng cho xui xẻo. Đêm đó, Lý Thừa Phong mang xác của 3 con vật cùng một chiếc thang gấp đến trước tiệm vàng Thịnh Hải với Vương Bân. Lý Thừa Phong đứng trước cửa tiệm, nhìn xuống mặt đất, toàn là nền xi măng, muốn đào lỗ chôn xác trước cửa là không thể. Lý Thừa Phong đã tính đến điều này, nên đã dùng dây thừng buộc xác 3 con vật để treo chúng sau tấm biển hiệu. Lý Thừa Phong ngước nhìn biển hiệu, quyết định leo lên ban công phía sau tấm biển, treo xác mèo bệnh, quạ không lông và dơi chớt gầy lên phía sau biển hiệu. Vương Bân giữ thang, thì thầm, Lý Thừa Phong cầm xác 3 con vật, leo lên ban công theo thang gấp. Sau đó quan sát bố cục trên ban công. Trong phong thủy, có 4 vị trí tài lộc, là minh tài vị, ám tài vị, bản mệnh tài vị và lưu niên tài vị. Muốn chặn tài vận của Thịnh Hải Kim Điếm, cần xác định minh tài vị, ám tài vị và lưu niên tài vị. Lý Thừa Phong lấy la bàn tam hợp đứng trên ban công, miệng lẩm bẩm, tính toán 3 vị trí tài lộc. Giáp, Ất ở đông bắc là vị trí tài thần, Bính, Đinh tìm ở tây nam, Mậu, Kỷ tọa chính bắc, Canh, Tân tìm ở chính đông, dần dần phát hiện chính nam. Đó là vị trí của tài thần, minh tài vị, ám tài vị và lưu niên tài vị. Mỗi khi Lý Thừa Phong nhắc đến một tài vị, vị trí tài lộc tương ứng liền phát ra ánh vàng rực rỡ. Tất nhiên, người bình thường không mở thiên nhãn sẽ không thấy ánh vàng của những vị trí tài lộc này. Chỉ trong thoáng chốc, 3 vị trí tài lộc đã được xác định.
Lý Thừa Phong mỉm cười, sau đó treo xác quạ lên bài vị, treo xác rơi lên âm tài vị, treo xác mèo bệnh lên lưu niên tài vị. Khi ba xác động vật được treo lên các vị trí tài lộc, ánh sáng vàng rực rỡ của tài vị ban đầu bị che phủ bởi khí xui từ xác động vật. Ba xác động vật treo tại ba vị trí, quạ không lông, rơi chớt gầy ứng với hai cánh cửa, mèo bệnh ứng với khe cửa giữa. Cái gọi là tam thi cản tài, chặn chính là tài lộc vào cửa. Thấy khí xui che khuất ba dòng tài lộc, Lý Thừa Phong nở nụ cười hài lòng. Sáng hôm sau, như mọi ngày, Thịnh Hải Kim Điếm mở cửa. Lần đầu sử dụng cấm thuật dân gian tam thi cản tài để hại người, Lý Thừa Phong cũng muốn biết liệu tam thi cản tài thật sự có thể chặn tài vận của người khác không, khiến người ta xui xẻo, vận rủi chồng chất. Vương Bân cũng vô cùng tò mò, Lý Thừa Phong vượt núi, tìm xác quạ và rơi, bày tam thi cản tài, liệu có thật sự giống như lời anh ta nói không? Rốt cuộc, tam thi cản tài là truyền thuyết mê tín còn sót lại từ thời cổ đại, hay thật sự có thể ảnh hưởng đến tài vận của con người? Để chứng kiến tam thi cản tài có phải là thật hay không, Lý Thừa Phong và Vương Bân ngồi trong tiệm gà rán đối diện Thịnh Hải Kim Điếm, nhấp một ngụm coca, cầm một cánh gà, vừa ăn vừa nói. Thừa Phong, nhưng nhớ mấy ngày trước Thịnh Hải Kim Điếm vẫn rất đông khách, sao hôm nay lại đột nhiên vắng tanh thế này? Chẳng lẽ thật sự là tam thi cản tài phát huy tác dụng, chặn tài vận của Thịnh Hải Kim Điếm? Lý Thừa Phong gật đầu, tam thi cản tài quả là cấm thuật dân gian, thật sự có thể chặn tài vận. Đối với tam thi cản tài, Lý Thừa Phong không biết nhiều, chỉ biết cách bố trí, còn việc có thể chặn tài vận hay không thì chưa rõ. Bây giờ thấy Thịnh Hải Kim Điếm ế ẩm, mới biết tam thi cản tài lợi hại đến thế. Lý Thừa Phong vẫn chưa biết cấm thuật dân gian gây hại cho người như thế nào. Vì đã là cấm thuật, ắt hẳn có mặt đáng sợ. Cảnh sau đó khiến anh phải kinh hãi, anh không ngờ rằng tam thi cản tài được bố trí vào ngày tam phá. Hai người vừa ăn gà rán, vừa uống coca, tiếp tục quan sát tiệm Thịnh Hải. Vốn dĩ doanh thu hàng ngày lên tới cả 100 triệu, Thịnh Hải Kim Điếm nay lại xảy ra vài sự cố kỳ lạ. Một nhân viên đang mang thai được 2 tháng, ngồi ở quầy, lén ăn một cái bánh quy nhỏ, bất chợt bên tai vang lên tiếng kêu của con quạ. Cô ta ngay lập tức cảm thấy khó hiểu, tại sao trong tiệm lại có quạ. Cô nhìn về hướng phát ra âm thanh, thấy một con quạ đang nhìn chằm chằm vào cô. Ánh mắt đen láy của nó nhìn chằm chằm vào bụng cô, nhanh chóng bay thẳng vào bụng cô. Chỉ thấy con quạ lao vào bụng cô sợ hãi hét lên, dùng 2 tay đập vào bụng để tìm con quạ. Bảo vệ và các nữ nhân viên khác đều nhìn cô với vẻ khó hiểu, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Lúc đó, chỉ thấy máu đỏ tươi chảy từ từ dọc theo chân cô. Một nữ nhân viên khác đứng đó, ngạc nhiên đến cứng đờ, chỉ vào chân cô, "Tiểu Thanh, cậu, chân của cậu." Cô vội nhìn xuống, thấy máu đang chảy dọc theo chân mình, lập tức sợ hãi ngất xỉu xuống đất. Bảo vệ bên cạnh nhanh chóng gọi cấp cứu 120. Ngồi trong tiệm gà rán, Lý Thừa Phong và Vương Bân nhìn thấy xe cứu thương với vẻ mặt ngạc nhiên, không biết chuyện gì xảy ra ở Thịnh Hải Kim Điếm. Vương Bân tò mò hỏi, "Xe cứu thương đến làm gì vậy?" Tò mò, Vương Bân ra ngoài một lát, nghe mọi người xung quanh kể lại rằng một nữ nhân viên của Thịnh Hải Kim Điếm vừa bị sảy thai và còn bị chảy máu nhiều. Việc nữ nhân viên bất ngờ sảy thai, Lý Thừa Phong nghĩ chỉ là một sự cố tình cờ và không ngờ đó lại là tác dụng của tam thi cản tài. Sau này nghe tin cô nhân viên đã được cứu sống, nhưng đứa bé thì không giữ được. Hàn Lệ Lệ cũng cảm thấy rất phiền lòng, kinh doanh trong tiệm vốn đã không tốt, lại xảy ra chuyện như thế này. Chẳng mấy chốc đã đến buổi chiều, Lý Thừa Phong và Vương Bân chuẩn bị trở về Tùy Duyên Đường. Họ đã ngồi cả ngày ở tiệm gà rán, từ sáng đến tối mà Thịnh Hải Kim Điếm không có một khách nào. Vương Bân không kìm được thốt lên, không hổ danh là cấm thuật dân gian, thật quá lợi hại. Lý Thừa Phong và Vương Bân vừa nói vừa cười ra đường để đón taxi. Đúng lúc đó, một nữ nhân viên bước ra từ Thịnh Hải Kim Điếm. Vừa ra khỏi cửa, cô nghe thấy tiếng kêu chít chít phía sau. Cô vội quay lại và ngay lập tức sợ đến cứng đờ. Một con dơi to bằng bàn tay vẫy cánh lao về phía cô một cách nhanh chóng. Nữ nhân viên nhìn con dơi đang lao đến và theo bản năng chạy tán loạn. Không may, cô chạy ra giữa đường, dù cố gắng né tránh, nhưng vẫn không thể thoát khỏi con dơi lạ thường này. Con dơi dường như có thể xuyên qua cơ thể cô, do cô đang đi giày cao gót, nên cô lập tức mất thăng bằng và ngã nhào xuống đất. Cùng lúc đó, một chiếc ô tô lao về phía cô. Con dơi thấy cô ngã xuống liền không tấn công nữa, mà bay thẳng vào chiếc ô tô đang lao tới. Ngay khi va chạm với xe, con dơi biến mất. Người lái xe thấy có người trên đường, theo bản năng đạp phanh. Lạ thay, chiếc xe vừa mới mua lại đột ngột bị hỏng phanh vào lúc đó. Anh ta chỉ biết trơ mắt nhìn chiếc xe cán qua chân người phụ nữ. Điều kỳ lạ là khi bánh trước đã cán qua chân của cô, thì bánh sau lại dừng ngay trên chân cô. Chiếc xe đột ngột chớt máy ngay lúc đó, lốp xe đè lên chân của người phụ nữ, người lái xe muốn khởi động lại nhưng không thể. Tiếng kêu đau đớn vang lên từ dưới xe, chẳng mấy chốc cô ấy ngất đi vì đau đớn. Lý Thừa Phong đứng không xa, nhìn thấy cảnh tượng đó rõ mồn một. Anh định chạy đến cứu người phụ nữ, nhưng tất cả diễn ra quá nhanh. Lý Thừa Phong kinh ngạc, sững sờ, ánh mắt mang chút sợ hãi hướng về bảng hiệu của Thịnh Hải Kim Điếm. Anh vừa thấy một con dơi tấn công nữ nhân viên đó, sau đó bay vào chiếc xe. Anh tin rằng mình không nhìn nhầm, lúc này anh mới nhận ra vụ sảy thai đột ngột của nữ nhân viên trước đó và việc cô này chạy vào giữa đường không phải là tai nạn. Có khả năng cao là do tam thi đoản tài thuật gây ra. Vương Bân cũng giật mình, Lý Thừa Phong cau mày, nói ra suy đoán trong lòng, tất cả đều là do tam thi đoản tài thuật. Không phải tam thi đoản tài thuật chỉ cản trở tài vận thôi sao lại có thể làm người ta phát điên? Đây không phải là phát điên, vừa rồi thực sự có một con dơi tấn công cô ấy.
Bởi vì Lý Thừa Phong đã sử dụng tam thi đoàn tài thuật vào ngày tam phá, nên không chỉ cản trở tài vận mà còn làm người ta chịu tai ương. Hiện giờ, họ đang gặp phải huyết tai, chính là phá thân. Vương Bân kinh ngạc hỏi, vậy, người trong Thịnh Hải Kim Điếm có còn gặp chuyện không? Lý Thừa Phong gật đầu, anh không ngờ rằng tam thi đoàn tài thuật lại bạo lực đến vậy, không chỉ ngăn tài vận mà còn gây nguy hiểm tính mạng. Anh chỉ muốn dạy dỗ Thịnh Hải Kim Điếm một chút, anh không hề muốn gây ra cái chết. Giờ đây đã có 2 nữ nhân viên nhập viện, không biết tiếp theo sẽ xảy ra chuyện gì. Lý Thừa Phong và Vương Bân lo lắng nhân viên của cửa hàng sẽ gặp thêm tai nạn, nên quay lại quán gà rán. Khoảng 9 giờ tối, Hàn Lệ Lệ từ Thịnh Hải Kim Điếm bước ra, sau đó đi đến chiếc xe đỗ gần đó. Cô không nhận ra, khi mở cửa xe, một con mèo gầy nhảy lên ghế phụ. Hàn Lệ Lệ lên xe và lái đi. Khi vừa vào đường lớn, cô nghe thấy tiếng mèo kêu từ trong xe, vội vàng nhìn sang ghế phụ. Một con mèo gầy đang nằm đó, khiến cô sợ hãi đến mức tái mặt. Cô vội vã xua đuổi con mèo, khiến xe mất kiểm soát và lao thẳng vào một quán trà sữa. Quán trà bị đâm tan hoang, 2 khách hàng bị thương. May mắn là tốc độ không cao, Hàn Lệ Lệ chỉ bị xây xát nhẹ. Khi bình tĩnh lại, cô phát hiện con mèo trên vô lăng đã biến mất. Ngay sau đó cảnh sát giao thông đến hiện trường, sau khi xử lý xong, Hàn Lệ Lệ mới nhớ lại con mèo, sợ hãi đến mức không dám quay lại làm việc. Trụ sở đành phải cử người quản lý mới. Những ngày tiếp theo, nhiều chuyện kỳ lạ xảy ra tại cửa hàng, nhiều nhân viên gặp tai nạn bất thường. Mỗi đêm trăng tròn, nhân viên bảo vệ thường nghe thấy tiếng mèo, quạ và rơi kêu kỳ dị ngoài cửa. Sợ hãi, các bảo vệ lần lượt nghỉ việc. Gần đây Thịnh Hải Kim Điếm xảy ra quá nhiều chuyện, cửa hàng buộc phải đóng cửa để kiểm tra. Sự việc này cũng đến tai ông chủ Đặng Tứ Hải. Hiện tại Thịnh Hải Kim Điếm đã phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Nhiều nhân viên bị thương, một số thậm chí tàn tật. Lý Thừa Phong quyết định phá bỏ thuật 3 thi cản tài. Vương Bân cũng đồng ý với ý kiến của anh. Tối hôm đó, khi đường phố đã vắng lặng, Lý Thừa Phong mang theo thang gấp cùng Vương Bân đến trước cửa Thịnh Hải Kim Điếm. 2 người nhanh chóng dựng thang dựa vào tường. Lý Thừa Phong leo lên thang tiến đến ban công. Vương Bân rất tò mò, cũng muốn xem thuật 3 thi cản tài được bày trí thế nào, nên anh leo theo thang lên ban công. 2 người tiến đến chỗ những xác động vật, định gỡ chúng xuống. Nhưng vừa chạm tay vào sợi dây thừng, những xác chết đột nhiên cử động. Chúng còn phát ra những âm thanh kỳ lạ, khiến cả hai hoảng sợ, vội rụt tay lại và lùi lại vài bước. Họ sợ hãi nhìn vào những xác động vật bị trói trên dây thừng. Vương Bân tái mặt, kinh hãi kêu lên, ôi trời, không thể tin nổi, những xác chết đã lâu vẫn còn cử động. Lần đầu tiên chứng kiến cảnh tượng kỳ quái như vậy, Vương Bân lạnh cả người, run rẩy hỏi, Thừa Phong, sao những xác chết này lại sống lại? Lý Thừa Phong nhíu mày, giờ mới hiểu tại sao thuật 3 thi cản tài bị xếp vào hạng cấm kỵ. Nếu đã bị coi là cấm thuật, chắc chắn có lý do đáng sợ của nó. Không chỉ cản tài hại người, mà còn luyện ra yêu quái. Những xác chết của quạ và rơi đã khô kiệt, được nuôi dưỡng bởi ba khí, đã hóa thành yêu quái. Nếu để chúng chạy thoát, chắc chắn sẽ gây tai họa cho nhân gian. Cần phải tìm cách phá hủy 3 xác động vật này ngay lập tức. Ngay khi Lý Thừa Phong đang suy nghĩ cách xử lý, các xác treo trên dây đột ngột ngừng đung đưa. Sau đó anh thấy từng hồn phách từ xác của quạ bay ra từng cái một, vững vàng đáp xuống ban công. Khi chạm đất, chúng lập tức phát ra tiếng hét chói tai về phía Lý Thừa Phong và Vương Bân. Dù Vương Bân không có thiên nhãn, nhưng anh vẫn thấy cảnh tượng đó. Nghe tiếng kêu của chúng, anh sợ hãi đứng bất động. Lý Thừa Phong nhận ra tình hình không ổn, vội vàng hét lên với Vương Bân. Vương Bân, chạy mau! Vương Bân choàng tỉnh khỏi cơn sững sờ. Lý Thừa Phong và Vương Bân không kịp leo thang xuống, cả hai nhảy thẳng xuống từ ban công cao gần 3 mét. Sau lưng vang lên tiếng mèo kêu chói tai, 2 người cảm thấy lạnh toát phía sau, vội bò dậy trên mặt đất, bỏ cả thang lại, chạy thục mạng. Cùng lúc đó, một cơn gió lạnh rít lên từ sau, đôi khi có tiếng mèo kêu vang vẳng, thỉnh thoảng còn có tiếng quạ và rơi. Vương Bân ngoái lại nhìn, thấy một con quạ và một con rơi bay lượn trên không, còn con mèo bệnh hoạn kia thì bám sát ngay phía sau. Nhìn thấy cảnh đó, Vương Bân hoảng sợ hét lên, chạy nhanh hết sức về phía trước. Không biết đã chạy bao lâu, Lý Thừa Phong quay đầu lại nhìn phía sau. Thật kỳ lạ, con mèo bệnh và tất cả những thứ đó đều đã biến mất. Tiếng kêu chói tai cũng đã tan biến. Vương Phi cũng quay lại nhìn phía sau, trông đầy vẻ nghi hoặc, 3 thứ quái vật đó đâu mất rồi. Sau đó anh nằm bệt xuống đất, nhắm mắt nói, chắc chắn mình đang mơ thôi, những gì vừa thấy đều là giả cả. Lý Thừa Phong lúc này cau mày, nghĩ cách phá giải tam thi đoàn tài thuật. Nếu không nhanh chóng tiêu hủy 3 cái xác đó, hậu quả thực sự khó lường. Vì biển hiệu của tiệm vàng Thịnh Hải đã chặn ánh sáng mặt trời, ánh sáng không chiếu đến các xác động vật, nên chúng đã hóa thành yêu quái. Muốn phá giải tam thi đoàn tài thuật, phải tháo biển hiệu vào giữa trưa, để cho các xác động vật bị phơi dưới ánh nắng, sau đó dùng lửa trộn với bột chu sa đốt chúng. Chỉ có cách đó mới hóa giải được tam thi đoàn tài thuật. Lý Thừa Phong thở dài, nói với vẻ bất lực, về nhà thôi. Lý Thừa Phong mang tâm trạng nặng nề, xác quạ và rơi đã hóa thành yêu quái, khiến anh vô cùng đau đầu. Anh không ngờ rằng xác đã hóa linh sau đó, từ vật xui rủi lại biến thành vật hung hiểm. Anh thầm thề trong lòng, sau này dù gặp chuyện gì, cũng sẽ không dễ dàng sử dụng dân gian cấm thuật. Giờ mới hiểu, những cấm thuật đó thật đáng sợ, hoàn toàn không thể kiểm soát được. Về đến Tùy Duyên Đường, Lý Thừa Phong nằm trằn trọc trên giường, không tài nào ngủ được. Anh cảm thấy hối hận vì lúc trước quá nóng vội, không nên tùy tiện dùng cấm thuật hại người. Thật là hại người hại mình.
Sáng hôm sau, Lý Thừa Phong và Vương Bân chuẩn bị một ít chu sa và đưa cho Vương Bân một cuộn dây thừng. Sau khi sắp xếp đồ đạc, họ chuẩn bị đến tiệm vàng Thịnh Hải. Vương Bân cầm cuộn dây thừng trong tay, vẻ tò mò hỏi, Thừa Phong, sao lại mang theo nhiều dây thừng thế này để buộc chặt ba thứ ô uế đó, phòng khi chúng trốn thoát. Nhìn cuộn dây thừng trong tay, Vương Bân hơi lo lắng. Dùng dây thừng để buộc mấy thứ ô uế đó, có đùa không vậy? Thừa Phong, dây thừng không đủ chắc đâu, chúng ta đi mua dây ni lông đi, chắc chắn hơn mà. Lý Thừa Phong lắc đầu, nghiêm túc nói, đừng coi thường dây thừng này. Để đối phó với mấy thứ ô uế đó, dây thừng là tốt nhất. Tại sao? Vương Bân đầy vẻ nghi ngờ. Lý Thừa Phong mỉm cười, bắt đầu kể cho Vương Bân nghe câu chuyện về dây thừng. Nhiều người có lẽ đều biết, khi trong làng có người qua đời, người ta sẽ dùng dây thừng buộc hai chân của người chết, còn gọi là dây cột chân, để ngăn ngừa việc xác chết đội mổ sống lại. Ở các vùng như Sơn Đông, Hà Nam, Giang Tô, An Huy, Hà Bắc và nhiều nơi khác, vẫn còn lưu truyền phong tục này. Lý Thừa Phong nghiêm túc nhắc nhở, hãy nhớ, không bao giờ được tùy tiện để dây thừng trong nhà. Đặc biệt là dưới giường, tại sao không thể đặt ở đó, để ở đó thì sẽ như thế nào, vì để dây thừng trong nhà không tốt lành, sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của người lớn tuổi trong nhà. Lý Thừa Phong kể cho Vương Bân nhiều điều, anh nghe rất chăm chú. Hai người ngồi trên xe taxi, cả tài xế taxi cũng nghe rất chăm chú. Rất nhanh chóng, xe taxi đã dừng gần tiệm vàng Thịnh Hải. Lý Thừa Phong và Vương Bân bước xuống xe, Vương Bân cầm dây thừng loạng choạng bước về phía tiệm vàng Thịnh Hải, nhưng bị Lý Thừa Phong gọi lại từ phía sau. Đợi đã, có chuyện gì vậy? Vương Bân quay đầu nhìn Lý Thừa Phong, mặt đầy vẻ nghi hoặc hỏi, trước cửa tiệm vàng Thịnh Hải có nhiều người thế, anh không thấy à? Lúc này, Vương Bân nhìn kỹ mới thấy điều gì đó bất thường. Trước cửa tiệm vàng Thịnh Hải có ít nhất hơn 20 người, trong đó có cả Hàn Lệ Lệ và mấy nữ nhân viên bán hàng. Phó hội trưởng hiệp hội huyền thuật Thanh Châu, Hồ Nham Tùng cũng có mặt, cạnh anh ấy là một ông lão này chính là hội trưởng hiệp hội huyền thuật Thanh Châu, Hồ Thiên Chính, cũng là chú hai của Hồ Nham Tùng. Lý Thừa Phong còn thấy chủ tịch tập đoàn Thịnh Hải, Đặng Tứ Hải. Khi Đặng Tứ Hải nghe nói nhân viên liên tiếp gặp chuyện không may, ông cảm thấy sự việc không đơn giản như vậy. Ông đã mời cố vấn phong thủy của tập đoàn Thịnh Hải, cũng là hội trưởng hiệp hội huyền thuật Thanh Châu, Hồ Thiên Chính, tới kiểm tra, để xem có chuyện gì đang xảy ra. Khi Hồ Thiên Chính đang cúi đầu kiểm tra, bỗng nghe thấy tiếng mèo kêu từ trên đầu. Tiếng kêu này trống rỗng và chói tai, nghe rất khó chịu, khiến ông nghiêm mặt lại. Ông hỏi những người bên cạnh có nghe thấy tiếng mèo kêu không, họ đều lắc đầu. Người khác không nghe thấy, chỉ có ông là nghe thấy. Hồ Thiên Chính ngay lập tức đoán ra, vấn đề có lẽ nằm ở phía trên cửa chính. Ông Đặng, ông có thể tìm ai đó trèo lên sân thượng, xem có con mèo nào ở trên đó không? Dạ, được, Đặng Tứ Hải nhẹ nhàng đáp, rồi cho một vệ sĩ trèo lên sân thượng. Lý Thừa Phong và Vương Bân đứng từ xa, quan sát mọi chuyện diễn ra ở cửa tiệm vàng Thịnh Hải. Vệ sĩ leo lên sân thượng bằng thang, Lý Thừa Phong nghĩ tình hình không ổn, việc dùng dân gian cấm thuật tam xích chặn tài để hại người có lẽ sắp bị lộ. Nghĩ đến đây, Lý Thừa Phong toát mồ hôi lạnh, lần này thực sự gặp rắc rối lớn rồi. Nếu bị bắt, chắc chắn sẽ bị xé xác ra từng mảnh. Lý Thừa Phong còn chưa biết, một rắc rối lớn khác là Sato Kenichi cũng đã đến Thanh Châu. Vệ sĩ trèo lên sân thượng, nhìn thấy xác con mèo bị trói bằng dây thừng, xác con quạ và xác con dơi. Ba xác động vật đã biến thành xác chết, trông vô cùng quái dị. Vệ sĩ cảm thấy lạnh sống lưng, giọng run rẩy nói với người phía dưới, thưa chủ tịch, phía trên có một con mèo, còn có một con quạ và con dơi, chúng đều đã chết. Bị ai đó dùng dây thừng buộc vào khung sắt sau biển hiệu. Hồ Thiên Chính nghe đến đây đã đoán ra, tiệm vàng Thịnh Hải gặp rắc rối chắc chắn liên quan đến những xác chết treo trên kia. Ông quay sang nói với Đặng Tứ Hải, ông Đặng, có thể tháo cái biển hiệu này ra không? Tôi muốn xem tình hình bên trên. Được, Đặng Tứ Hải lại cho ba vệ sĩ khác leo lên. Khi biển hiệu của tiệm vàng Thịnh Hải bị đập vỡ hoàn toàn, hiện ra trước mắt mọi người là xác con mèo bị bệnh được buộc bằng dây thừng, xác con quạ và xác con dơi. Khi Hàn Lệ Lệ nhìn thấy xác con mèo đó, ánh mắt cô ấy lộ vẻ sợ hãi tột độ. Chính là con mèo này, nó đã nhảy lên vô lăng của tôi. Một nhân viên khác đứng bên cạnh, chỉ vào con quạ và con dơi treo trên cửa, giọng run rẩy nói: con quạ không có lông đó, chính là con đã chui vào bụng tôi. Hồ Thiên Chính đứng bên cạnh nghe vậy, cau mày lại, đã nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Hồ Thiên Chính bước lên vài bước, quan sát kỹ các xác chết treo trên cửa, lẩm bẩm nói: quạ không lông, dơi chết gầy, con mèo này nhìn qua có vẻ là mèo bệnh mà chết. Đây đều là những vật mang vận rủi, treo chúng lên cửa, chắc chắn là một loại tà thuật. Ông ấy biết đây là một thuật pháp tà đạo, nhưng lại không rõ là loại nào. Phép cấm dân gian, phép phù thủy, phép tà ma, phép lỗ ban, có rất nhiều loại. Ông không biết cũng là bình thường. Hồ Thiên Chính nhìn chằm chằm vào xác con mèo bệnh, nghi hoặc nói: rốt cuộc đây là thế trận gì, sao tôi chưa từng thấy qua bao giờ? Ông hít một hơi, sống đã mấy chục năm, không ngờ tôi không thể nhận ra đây là thế trận gì. Hồ Nham Tùng nhìn các xác chết, đầy nghi hoặc hỏi: treo ba xác động vật lên cửa có ý nghĩa gì? Hồ Thiên Chính bất lực lắc đầu, sau đó nói nghiêm nghị: chụp vài tấm ảnh gửi cho tam thúc của con, chắc ông ấy sẽ biết đây là thế trận gì. Hồ Nham Tùng vội lấy điện thoại, chụp liên tục vài tấm ảnh, sau đó gửi ảnh cho tam thúc Hồ Thiên Cương. Hồ Thiên Cương vừa trở về từ núi Côn Lôn đến kinh thành, nghe thấy âm báo tin nhắn, liền mở điện thoại ra xem. Thấy ảnh cháu trai Hồ Nham Tùng gửi, ông rất đỗi ngạc nhiên, liền gọi điện hỏi chuyện gì đã xảy ra.
Hồ Thiên Chính nghe điện thoại, liền nghe giọng của tam đệ Hồ Thiên Cương. Hãy tính toán phương vị, xem ba xác động vật đó có treo ở ba đại tài vị không. Hồ Thiên Chính lấy la bàn tam nguyên ra, tính toán ba tài vị trước cửa tiệm vàng Thinh Hải. La bàn phong thủy chủ yếu chia làm 3 loại, gồm tam nguyên la bàn, tam nguyên tam hợp la bàn. Lý Thừa Phong sử dụng tam hợp la bàn, trong khi Hồ Thiên Chính dùng tam nguyên la bàn. Sau khoảng hơn 20 phút, Hồ Thiên Chính mới tìm ra ba tài vị, sau đó vô cùng kinh ngạc. Vị trí treo ba xác động vật đúng là ba tài vị, gồm minh tài vị, ám tài vị và lưu niên tài vị. Ông vội vàng gọi điện báo cho tam đệ Hồ Thiên Cương về việc này. Hồ Thiên Cương ngồi chờ bên bàn, nghĩ thầm, tìm ba tài vị mà cũng cần thời gian lâu như vậy. Chờ đợi rất lâu, cuối cùng chuông điện thoại cũng reo lên, ông vội vàng bắt máy. Khi biết vị trí treo ba xác động vật chính là ba tài vị, Hồ Thiên Cương đột nhiên trở nên nghiêm túc, giọng nói rất nghiêm trọng. Nhị ca, đây có thể là cấm thuật dân gian tam xích chặn tài. Tỳ cơ, cậu nói đây là cấm thuật dân gian tam thi chặn tài đã thất truyền từ lâu, đúng vậy. Hồ Thiên Chính vô cùng kinh ngạc, rất nhiều cấm thuật dân gian cổ xưa đã thất truyền từ lâu, lưu lại một cái tên cấm thuật thôi cũng đã là may mắn. Nay lại tận mắt chứng kiến cấm thuật dân gian tam thi chặn tài đã thất truyền từ lâu, sự ngạc nhiên trong lòng thật không kể xiết. Thật không ngờ trên thế gian vẫn còn người tinh thông cấm thuật dân gian cổ xưa, còn dám sử dụng cấm thuật để hại người, quả thật gan to tay trời. Đồng thời trong lòng cũng rất tò mò, người bày tam thi chặn tài trước cửa tiệm vàng Thinh Hải là một người như thế nào. Hồ Thiên Cương cầm điện thoại, giọng nói nghiêm khắc, cậu hãy lấy ba xác động vật xuống, dùng lửa địa hỏa hoặc lửa pha chu sa đốt đi, tuyệt đối không được để chúng chạy thoát. Nghe rõ chưa? Hồ Thiên Chính đáp lời, nhưng trong lòng nghĩ ba xác này đã khô quắt lại, làm sao mà chạy được, cần gì phải dùng lửa chu sa hay lửa gỗ đào, chỉ cần đốt bừa là xong. Nếu Hồ Thiên Cương biết ý nghĩ này của Hồ Thiên Chính, ắt sẽ nổi giận đùng đùng. Ông tiếp tục nói, cần phải tìm ra tên khốn nạn đã dùng tam thi chặn tài để hại người, giới nghệ thuật hoa hạ chúng ta tuyệt đối không cho phép loại người bại hoại này tồn tại.